có hiệu chỉnh là hiệu năng với update thêm một cái phiên bản mới của web á. Kiểu như hôm bữa là kiểu như cái công nghệ web đúng không, công nghệ web thì mình sẽ có nhiều cái phiên bản. Thì ngay cả thằng Microsoft nó cũng vậy. Cái phiên bản mà trước giờ mà hồi giờ em làm quen á, hồi giờ mà với chủ em làm quen á, thì đó chính là cái WinForm. Thì cái phiên bản tới thì có thể sẽ update thêm một phiên bản nữa liên quan tới, còn nó gọi là web MVC á, thì nó có thể nó sẽ đẹp hơn xí. Chẳng hạn giống như hôm bữa em có làm đối với cái thằng webform đúng không, thì em coi ở trên giao diện điện thoại cũng như coi trên giao diện của máy tính thì nó cũng giống nhau hết đúng không. Thì khi chuyển sang phiên bản web mới này á thì nó sẽ có một chút khác biệt, tức là giả sử như là nó sẽ có cái chế độ responsive á, trên giao diện web thì nó sẽ hiển thị kiểu khác, còn trên điện thoại thì nó sẽ hiển thị một giao diện khác cho dễ nhìn hơn. Anh Ừ. Chắc độ trong khoảng tầm hiện tại đang test ở công ty, chậm chứ khoảng tầm 1 đến 2 tuần tới gì đó. Ừ. Nói chung thì khi nào mà có anh thì Nam ơi. anh sẽ báo Ừ. người anh nghe. Đấy. Em xin lỗi vừa nãy mạng của em nó bị out ra ấy, thì anh nói lại cho em những cái chức năng mới của cái phiên bản mới với ạ. Nói chung thì cái này thì cũng chỉ là hiện tại đang trong giai đoạn test nội bộ thôi. Chẳng hạn như là mình sẽ có Vâng. thêm một số cái tool mới. Chẳng hạn như là trước là cái phiên bản cái liên quan đến cơ sở dữ liệu của mình đúng không, thì mặc Vâng. định của mình chỉ có sử dụng đến MySQL thôi. Thì một Vâng. số phiên bản tới thì mình có thể mở rộng ra đối với SQL của Microsoft, SQL Server á, hoặc một Rồi số rồi. cái hệ cơ sở khác, rồi thêm một cái phiên bản mới cho web nữa. Chẳng hạn như cái dự án mà trước giờ em đang làm là dành cho web form đúng không, Vâng. đó làm web form thì bây giờ sẽ có một cái web khác, nó gọi là AP.NET MVC. Nói chung là lúc Rồi lúc rồi. em lúc em mò mò á, lúc kiểu mà em add một cái project á, em chọn được web á, Ừ. em sẽ thấy vào đó nó có rất rất nhiều là cái công nghệ web luôn đúng không. Web theo kiểu web Vâng. form này, web MVC này, thì cơ bản với cái nền tảng của nó thì cũng y chang nhau thôi. Có web server đây, có client HTML gì gì đó, chỉ là nó khác nhau À. về cái framework thôi. Nói chung là Vâng. chỉ là mở rộng thêm, em có hai hình thức thì cái phiên bản này là phiên bản mở rộng thêm cho khách hàng À thế có nhiều cái lựa chọn. Ừ. thế anh Nam ơi, thế những cái chức năng mà được trước kiểu như là ở trong WinForm cũng như web thì có một số tool bị lỗi ấy, thì có phiên bản này anh có update lại luôn không nhỉ? Có anh sẽ ghi nhận là chẳng hạn như trong quá trình sử dụng này có những cái lỗi gì thì anh sẽ ghi nhận lại. Về kể cả giống như trong lúc em đang làm dự án á, có cái đề xuất hoặc Vâng. là có một số tính năng gì đó cần điều chỉnh á, thì anh cũng sẽ điều chỉnh cập nhật lại luôn. Vâng. Nói chung thì khi nào có thì anh sẽ báo cho bên em sớm nhất có thể luôn. Dạ vâng ạ. Ừ. Mà cho em hỏi thì hiện tại ấy, thì bên anh đã từng làm một cái dự án lớn nhất thì là tầm bao nhiêu tab rồi anh nhỉ? Nói về cái dự án mà phân theo lớn hay bé á, thì đôi khi dựa theo cái số lượng tác thì nó cũng không khách quan như lắm. Vâng. Ví dụ Phải. anh lấy ví dụ đơn giản như là một cái dự án mà lên tới cả chục ngàn tắc đi, cái này bên anh cũng có làm rồi, Vâng. khoảng tầm 20.000 tắc ạ. Nhưng mà đơn Vâng. thuần nó chỉ là giám sát thôi, tức là mình đọc tín hiệu từ các inverter solar hoặc là từ đồng hồ điện năng về á, rồi mình giám sát ở trên cái giao diện thôi. Nó mặc dù số lượng rất là lớn lên đến khoảng tầm 20.000 tắc, nhưng mà nó chỉ là giám sát, nên thành ra cái dự án À. này nó lại được xếp vào dạng là đơn giản, bình thường thôi, tầm Vâng. trung thôi. Nhưng mà có cái kiểu dự án khác nó chỉ khoảng tầm vài chục tắc thôi, nhưng mà Dạ. cái quy trình xử lý cũng như là cái thao tác của nó rất là phức tạp. Anh để ví dụ như là có một số dự án bên anh triển khai như là liên quan tới quản lý sản xuất trong nhà máy chẳng hạn đi. Người ta muốn tính cái thời gian máy chạy, muốn tính thời gian máy ngừng, rồi thao tác của công nhân thông qua là có cái barcode á, chẳng hạn như là người ta quét cái mã này thì phải ghi nhận là cái sản phẩm này là mã bao nhiêu, rồi đếm cho người ta là số lượng sản phẩm là bao nhiêu, rồi sau khi đếm xong mình chỉ có một quy trình quản lý, rồi sau đó điều khiển xuống các thiết bị dưới. Ví dụ như là máy đang chạy thì phải cho đèn nó màu xanh, rồi máy chạy quá thời gian hoặc là máy bị lỗi thì điều khiển đèn màu đỏ. Thì lúc này thì cái dự án này mặc dù số lượng tắc rất là nhỏ, nhưng mà cái quy trình cũng như là các logic mà mình thiết lập á, thì nó lại phức tạp. Thì cái dự án này lại được xếp vào cái nhóm là dự án lớn, dự án phức tạp. À. Ừ, ừ, thế ừ. thế anh ơi, ví dụ như là những cái dự án như thế mà mình có cả điều khiển đấy thì mình phải code đúng không anh, hay là em thấy Đúng các rồi, tab ở của mình chính xác. Thì giống như anh nói luôn, cái dự án mà anh nói khoảng tầm 20.000 tắc kia
nó chỉ đơn thuần là giám sát không thôi, thì em có thể sử dụng các tool cơ bản trong gói iTool của chúng ta, giống như kéo thả là iText Box, kéo label, rồi thêm vài cái gao gao gì đó, vậy là xong dự án rồi. Nhưng mà cái dự án mà phức tạp như anh nói á, liên quan tới quy trình sản xuất, như là điều khiển máy chạy, máy dừng, rồi quét barcode, rồi liên quan tới báo cáo, rồi liên quan tới kết nối đến cái hệ thống của khách hàng nữa, thì dự án phức tạp này đa phần là mình phải code. Nhưng mà nền tảng của mình là cũng dựa trên cái lõi của AT Ekada hết. Có là mình cũng có sử dụng AT Driver Server để kết nối đến thiết bị device. Rồi. Mình cũng sử dụng cái thằng iDriver để kết nối. Và sau đó thì mình coi như là mình có cái core, mình có cái bể, sau đó mình sẽ phát triển đi lên. Thì mà cái kiểu anh Nam ơi, anh nghe. Anh nói tiếp đi ạ. Thì cái kiểu cái dự án này thì cũng coi như là cái quá trình mà cái khả năng kỹ sư của chúng ta tận dụng vận dụng được cái AT Ekada thành thạo như nào. Chẳng hạn như là ở cái mức mà cơ bản thì chúng ta sẽ làm những dự án nhỏ khoảng tầm vài chục tắc thôi, là sử dụng các tool có sẵn, rồi sau đó chúng ta nâng cấp lên làm một cái dự án cỡ tầm trung đi, khoảng tầm vài chục ngàn tắc, nhưng mà cũng chỉ đơn thuần là giám sát sử dụng các tool cơ bản luôn. Rồi đến cái cấp mà nâng cao hơn, tức là lúc này là chúng ta có thể tùy biến dựa trên cái nền tảng của AT Ekada, bởi vì AT Ekada là một cái nền tảng mở mà, em sẽ sử dụng cái core, cái bể đó, rồi sau đó phát triển đi lên, tự xây dựng ra những cái tính năng mới, tự xây dựng ra những cái tool mới của mình để tích hợp phục vụ cho cái dự án của chúng ta. Alo Nam ơi, mình nhân tiện đây vâng, mình hỏi luôn một chút này. Nghe đây bạn. Vâng. Vừa rồi thì bạn có nói là phần mềm AT SCADA thì mình có hỗ trợ bên mình là kiểu như là phát triển các tính năng mới, rồi tự người lập trình có thể là đưa ra, đúng không? Thế thì mình muốn hỏi thêm một chút là ví dụ như là chẳng hạn như một cái button chẳng hạn, mình muốn cập nhật thêm các cái dữ liệu hoặc là các tính năng thì mình tự code. Đấy, sau khi code xong ấy thì mình muốn là đóng gói kiểu như là các cái tool như bên bạn ấy thì có làm cách nào không? Trong buổi hôm nay thì lát nữa có gì nếu được mình sẽ demo cho mọi người một cái quy trình mà làm dự án mình sẽ custom như thế nào. Có thể mình sẽ hướng dẫn mọi người cách tạo làm cái tool luôn, có thể code trực tiếp trên live như này cho mọi người luôn. Đúng rồi. Nên thành ra vâng. Còn nếu như mà mọi người muốn mà đi thêm những kiến thức nâng cao hơn, chẳng hạn như là cách mà làm sao để tạo ra, sử dụng cái core iDriver, cái core của AutoCAD của mình, sau đó tự build ra một cái gói tool dành riêng cho mình luôn. Ví dụ như là bên công ty của mình là Hino Syntax đi, thì mình có thể tạo ra một cái gói tool như là Hino Tool như thế chẳng hạn. Cái này thì nói chung cái thời gian buổi hôm nay cũng không được, nếu được thì trong một số chương trình, những cái buổi sau á, hoặc là trong một cái chương trình đào tạo nâng cao á, thì mình sẽ hướng dẫn chuyên sâu cái này hơn. Bởi vì liên quan đến tính năng tool mà liên quan tới Ekada á, thì nó có rất là nhiều phần bạn, nó không chỉ đơn thuần là cái hiển thị display đâu, mà nó còn có nhiều cái là display này, alarm này, xử lý các sự kiện đấy, đúng rồi report này, rồi log data này. Ít nhất thì nó cũng phải có tối thiểu những 4 cái thằng đó. Đúng rồi. Liên quan thêm là cả mấy thằng chạc nữa. Đôi khi đối với một số dự án á, thì cái vấn đề mà liên quan tới log data với report á, thì người ta lại yêu cầu phức tạp, yêu cầu rất là nhiều. Thì lúc này thì mình cần phải custom hơn. Thì những nội dung này thì chắc là mình sẽ để buổi sau thôi. Còn buổi hôm nay thì chính là mình chia sẻ về một số kiến thức phần mềm, với là gần khoảng tầm giữa cuối buổi mình sẽ live rồi code trực tiếp cho mọi người luôn, cách tạo ra một cái tool luôn. Mình chỉ cần gọi là cách tạo một cái thôi, đơn giản thôi, chứ mình cũng không đúng rồi. Mình sẽ làm liên quan tới button, đổi màu, đổi chữ, hoặc là một cái label gì đó. Tại vì là vừa rồi bên mình có làm một cái dự án, thì bên mình sau khi có cái đoạn đấy thì bên mình cũng phải tự thêm nhờ bên bạn code một đoạn ấy, thì ví dụ là cứ tạo một cái nút bấm mới thì mình cứ lại thêm một đoạn code, nó rất là đúng rồi. phức tạp. Mình hiểu. Thêm cái đấy cho nhanh. Đúng rồi. Nam ơi, mình hỏi em nghe anh Tuyền ạ. Lúc nãy thì Nam có nói là cái đoạn gì nhỉ? Ví dụ như một dự án nhỏ khoảng 20 tác, nhưng mà vì là quy trình trong nhà máy ấy, thì mình phải điều khiển khá phức tạp ấy. Thì cái điều khiển đấy thì bên Nam là dùng PLC hay là làm trực tiếp code bằng C trên bằng code trên AT SCADA luôn, hay là thế nào? Thường những dự án như em nói vừa chia sẻ lúc nãy anh Tuyền, thì mình sẽ có thể chia ra nhiều cấp anh.
Tức là POC thì mình sẽ lúc mà trong thiết kế dự án á, mình sẽ chia nhỏ ra cái nhiệm vụ nào là POC sẽ xử lý, còn cái nhiệm vụ nào thì SCADA sẽ xử lý. Em lấy ví dụ một cách đơn giản như vậy đi, em sẽ ví dụ nhé, chẳng hạn như mình có một cái project có bao gồm là yêu cầu khách hàng yêu cầu là sẽ cầm barcoder để quét các sản phẩm. Mình sẽ dùng các mã barcoder để quét sản phẩm. Rồi khi quét barcoder này á, thì yêu cầu phần mềm SCADA của chúng ta cần phải kiểm tra là cái mã này có hợp lệ hay không. Nếu hợp lệ thì điều khiển đèn sáng màu xanh. Còn nếu không hợp lệ thì cho đèn màu đỏ rồi báo còi chẳng hạn. Thì đối với cái project này thì chúng ta sẽ chia ra những nhiệm vụ nào là POC sẽ xử lý và nhiệm vụ nào là SCADA xử lý. Sau đó chúng ta sẽ kết nối hai cái thằng này với nhau. Rồi như cái project mà em vừa chia sẻ chẳng hạn đi, thì cái quy trình điều khiển đèn xanh, điều khiển đèn đỏ và điều khiển còi là do POC sẽ xử lý. Lúc này chúng ta sẽ lập trình một cái phần mềm và sẽ cho ra các vùng nhớ và cho phép từ bên ngoài điều khiển vào. Ví dụ như là vùng nhớ M, ví dụ như là vùng nhớ Q1 là điều khiển đèn xanh, vùng nhớ Q2 là điều khiển đèn đỏ, Q3 là điều khiển điều khiển còi. Thì lúc này chúng ta sẽ lập trình POC tương tự như thế. Sau đó sẽ chúng ta đem lên phần mềm AT-SCADA. Có thể sử dụng OPC hoặc là AT Driver Server để kết nối tới POC. Sau đó từ AT Driver Server chúng ta sẽ đưa lên SCADA. Thì SCADA lúc này chúng ta sẽ có hai thành phần. Một thành phần á, là chúng ta sẽ kết nối đến POC thông qua AT Driver Server để chúng ta điều khiển cũng như là thu thập dữ liệu. Rồi sau đó chúng ta còn phải viết thêm một cái tool, viết thêm một đoạn chương trình để làm các tác vụ là đọc mã barcode và check xem là cái mã này có hợp lệ hay không. Sau khi xử lý xong thì chúng ta sẽ điều khiển ngược lại POC. Vâng. Bởi vì bên mình thì cái phần mà như lúc nãy Năm chưa nói đến cái phần POC thì bên mình hay dùng gọi là nếu mà điều khiển để POC điều khiển thì nó sẽ an toàn và nó ổn định hơn. Chính xác. Mình sẽ chia ra. Tức là thường lúc em làm á, em sẽ chia nhỏ ra nhiệm vụ nào là POC làm, nhiệm vụ nào là SCADA. Những cái nào mà có thời gian đáp ứng mà cần phải nhanh, ví dụ như là dưới 1 giây á, thì gần như chắc chắn sẽ POC. Hoặc là điều khiển những cái nào mà liên quan tới on, off, run gì đó, liên quan tới analog hoặc digital một cách đơn giản vậy á, là POC. Còn những cái nào mà phức tạp liên quan tới như là kết nối tới cơ sở dữ liệu, kết nối tới thiết bị như là máy đọc barcode hoặc là một cái phần mềm của bên thứ ba thì mình sẽ dành cho POC, mình sẽ dành cho SCADA. Dạ. Rồi, thì chắc bây giờ mình sẽ bắt đầu vào cái chương trình buổi đào tạo hôm nay nha mọi người. Thì chương trình nội dung hôm nay của chúng ta thì mọi người đợi xíu để em share cái màn hình luôn. Đây, nội dung của chương trình đào tạo AT-SCADA trong tháng 12 này chúng ta sẽ liên quan tới cài đặt và triển khai dự án AT-SCADA. Thì trong cái buổi hôm nay thì em sẽ chia ra làm 3 cái mục lớn để trình bày với mọi người. Đó là chúng ta sẽ đi bước đầu tiên là cài đặt gói phần mềm AT-SCADA. Chúng ta sẽ trình bày về một cái quy trình triển khai dự án như nào. Từ những bước cơ bản đầu tiên là sau khi cài đặt xong thì chúng ta sẽ tạo một cái dự án trên WinForm như nào. Rồi giới thiệu một số về kiến thức liên quan tới kiến thức phần mềm cũng như kiến thức hệ thống của AT-SCADA. Thì trong cái nội dung này em cũng sẽ demo ra một số cái app ví dụ đơn giản nhỏ cũng như là hướng dẫn mọi người cách tạo ra một cái tool hoặc là tạo ra một tính năng custom để chúng ta có thể tính kế thừa, chẳng hạn như là gói iTool hoặc là iWebTool chẳng hạn, để sử dụng vào các dự án của chúng ta. Và trong một nội dung cuối thì chúng ta có thể thảo luận, trao đổi một số cái giải pháp liên quan tới tự động. Nói chung thì vấn đề giải pháp thắc mắc này thì các anh và các bạn có thể đặt câu hỏi xuyên suốt trong buổi trình bày của chúng ta luôn. Chẳng hạn như là em đang trình bày vấn đề này, các anh có thắc mắc nào thì mọi người có thể đặt câu hỏi ngay luôn, thì lúc đó em sẽ giải đáp. Về phần cài đặt chúng ta thì thường khi mà cài đặt bắt đầu á, tức là giả sử như chúng ta có một cái máy tính mới hoàn toàn, giờ chúng ta có nhu cầu cài đặt
ATCADA thì chúng ta sẽ cần đi qua những bước nào. Thì ở đây thì em có list ra trình tự 3 bước mà chúng ta thường phải làm. Đó là đầu tiên chúng ta sẽ cài gói ATCADA. Gói core này thì sẽ gồm có một số cái phần thành phần chính, chẳng hạn như là phần mềm iTask Builder. Đây là một cái công cụ, một phần mềm hỗ trợ cho chúng ta tạo ra cấu trúc tắc file. Chúng ta có AT Driver Server là một cái phần mềm real time data server kết nối tới thiết bị thông qua các chuẩn truyền thông. Rồi, sau khi đã cài xong gói ATCADA Core này thì chúng ta sẽ đến bước tiếp theo là phân quyền dành cho security và service. Bước này cũng rất là quan trọng bởi vì kiến trúc của ATCADA là một kiến trúc mở, giao tiếp với nhau dựa trên các service, nên thành ra khi mà chúng ta chạy trên Windows á, thì sẽ rất gặp các vấn đề liên quan tới phân quyền security, tức là do Windows nó chặn á, nên thành ra chúng ta cần phải có thao tác phân quyền cho phép phần mềm được chạy. Nếu không thì sẽ bị Windows chặn. Sau khi thực hiện xong bước phân quyền thì chúng ta sẽ đến bước tiếp theo là cài đặt cơ sở dữ liệu. Thì đây là đối với những dự án nào mà chúng ta có liên quan tới logger hoặc report thì chúng ta sẽ cài. Đối với phiên bản mặc tỉnh, hệ cơ sở dữ liệu mặc tỉnh của ATCADA phiên bản 2.5.0.1 hiện tại á, thì đó là hệ cơ sở dữ liệu MySQL. Thì đây là một hệ cơ sở dữ liệu mở và miễn phí. Ở cái phần này thì em sẽ trình bày một số cái nội dung chính là bao gồm có cài đặt, kết nối từ xa và có một số cái nội dung cũng khá là quan trọng. Ở đây mọi người có thể để ý. Đó là cái phần tạo user và phân quyền. Phần này cũng khá là quan trọng đấy. Hai phần này, tạo user và phân quyền. Tức là giả sử trong một số dự án chúng ta cần yêu cầu những quyền cấp cao. Ví dụ như chúng ta có 3 cái trang. Ví dụ như vậy, chúng ta có 3 cái trang. Gồm có đó là chẳng hạn như là trang layout. Layout là cái trang mà chung cho mọi người xem. Chúng ta có cái trang là report. Rồi chúng ta có trang setting. Thì yêu cầu cái này là chúng ta cần phải user. Mỗi user sẽ có một cái quyền. Và mỗi quyền này là sẽ được vào một trang. Ví dụ như là chúng ta có 2 quyền là admin và operator chẳng hạn. Thì đối với vào cái trang layout này á, thì tất cả đều được xem. Nhưng mà report setting này á, chỉ có admin mới được vào coi thôi. Thì lúc này chúng ta có thể thực hiện các bước phân quyền trong user và trong này. Một vấn đề nữa là khi chúng ta còn có thể liên quan tới vấn đề bảo mật của SQL. Bởi vì khi chúng ta sử dụng liên quan tới SQL hệ cơ sở dữ liệu, tức là chúng ta sẽ có logging. Lúc này sẽ có liên quan tới các report, báo cáo các dữ liệu lịch sử của chúng ta. Mà chúng ta chỉ cấp cái quyền coi này cho một số cái người thôi. Ví dụ như có quyền admin hoặc là super admin gì đó thôi. Còn người coi bình thường á, thì hoặc chúng ta chỉ cho phép xem, không cho phép chỉnh sửa, hoặc là không cho phép coi luôn. Thì cái bước mà tạo user phân quyền này đối với MySQL thì lát nữa em sẽ trình bày chi tiết mọi người luôn. Để có thể tạo được cái này thì chúng ta cần phải viết một số cái đoạn mã phân quyền cho nó. Rồi, đến bước thứ hai thì ở cái nội dung mà triển khai dự án này thì mình sẽ giới thiệu đi chi tiết hơn về tính năng của các phần mềm. Nó kết nối logic trình tự, cái process nó kết nối với nhau thông qua trình tự nào. Và có một cái nội dung mà lưu ý ở đây. Trong buổi hôm nay em sẽ trình bày thêm là chúng ta sẽ nói rõ nhiều hơn đối với các iDriver. Bình thường nếu như chúng ta mới làm quen ban đầu với ATCADA thì khi sử dụng thì chúng ta chỉ cần gắn cái iDriver thôi. Mà hầu như chúng ta sẽ không quan tâm là trong cái iDriver này nó có cái gì. Nhưng khi mà chúng ta muốn phát triển một cái dự án custom riêng như chúng ta thì chúng ta cần phải biết về các cấu trúc, các thuộc tính và các hàm mà iDriver này hỗ trợ. Bởi vì là từ iDriver này các bạn có thể coi iDriver này là như là một cái core. Sau đó từ cái core này thì chúng ta sẽ phát triển đi lên, tạo ra các custom dự án riêng chúng ta. Chúng ta có thể tạo ra các custom, các tool riêng dựa trên cái nền tảng core là iDriver này. Ở đây thì chúng ta sẽ tìm hiểu thêm một số thuộc tính quan trọng là từ iDriver này làm sao chúng ta sẽ lấy ra được cái cấu trúc status. Trong iDriver này nó sẽ chứa các stat và tag của chúng ta.
thì làm sao chúng ta có thể lấy ra được. Thì trong phần trình bày sau thì em cũng sẽ nói chi tiết hơn. Rồi các property, tức là các thuộc tính high level nó sẽ có những thuộc tính nào và ý nghĩa của nó ra sao. Và một phần rất là quan trọng nữa là một cái event. Bởi vì giao tiếp giữa các component, giữa các service ở trong AT Driver ở trong AT SCADA nó sẽ thông qua cái event. Chúng ta sẽ có các event là báo cho chúng ta biết là khi nào thì cái cấu trúc data chúng ta được khởi tạo xong. Chúng ta sẽ có các event là cho chúng ta biết là khi nào giá trị của tắc thay đổi. Rồi cho chúng ta biết là khi nào cái status, cái trạng thái của tắc thay đổi, nó chuyển từ good thành bad hoặc là từ bad thành good. Thì trong phần này em cũng sẽ trình bày chi tiết luôn. Và xuyên suốt trong các nội dung ở phần 1 và phần số 2 và kể cả phần cuối phần số 3 này thì các anh và các bạn có bất cứ một cái câu hỏi nào thì có thể đặt ra, em sẽ trình bày và giải đáp. Nam ơi, cho mình hỏi là cái gọi là cái lịch của mình ấy, thì trong ngày hôm nay thì 3 cái nội dung này thì giờ khoảng đến mấy giờ là mình kết thúc Nam nhỉ? Nói chung thì nội dung hôm nay là em cần dành sẽ cả ngày hôm nay luôn đấy. Giả sử như là anh em mình mà có sức chiến đấu thì có thể nguyên ngày cũng được, còn giả không thì mệt quá thì mình cố gắng trong buổi sáng. Vâng. Ok. Bây giờ cho mình hỏi là ở đây thì mình mấy cái tính năng này thì mình cũng tương đối là cũng nắm được rồi, thì mình muốn có là cái bên mình cũng xem rất là nhiều clip bên Nam ấy, Vâng, rất là nhiều clip hướng dẫn, thì mình muốn có một cái clip mà mình hướng dẫn chi tiết làm một cái dự án về web ấy. Tại vì web ấy thì tính năng về web ấy mình thấy là mình kéo thả nó cũng khi mình kéo thả thì là một chuyện, nhưng mà khi mình build nó lên ấy thì thường là cái hình nó cũng không được là giống như kiểu là mình thiết kế, mà chủ yếu là mình phải code bên trong ấy, thì như vậy nó cũng khá là mất thời gian ấy. Mà thì không biết là có lúc nào thì bên mình có ra cái clip mà làm chi tiết một cái dự án web cho bên mình, nó kiểu là cho nó dễ thao tác ấy. Dạ vâng, cái này thì chắc chắn là sẽ có bạn, bởi vì là sắp tới đây thì cái kiểu chương trình đào tạo của chúng ta sẽ có đi theo kiểu một số cái kiểu là chuyên đề á. Chúng ta sẽ đi theo kiểu chuyên đề, nên thành ra là cái buổi hôm nay chúng ta sẽ đơn giản gói gọn ở trong là triển khai cài đặt dự án thôi. Còn trong một số chương trình đào tạo tới sẽ có thêm một số chuyên đề khác, chẳng hạn như là cách tạo dự án liên quan tới Cloudbase, rồi cách triển khai một dự án web. Thì trong các nội dung này thì chúng ta sẽ trình bày chi tiết hơn, bởi vì nội dung của nó cũng rất là nhiều, nên thành ra bên mình mới chia ra từng phần nhỏ như thế. Cái nội dung như là bản yêu cầu thì chắc là chúng ta sẽ để trong một chương trình đào tạo ở tháng kế tiếp sau đó, liên quan tới là tạo dự án ATS web. Ok nào. Rồi, ở đây thì chắc sẽ không mất thời gian mọi người, chắc em sẽ đi vào cái phần luôn ha. Ở đây thì em sẽ đi cái mục đầu tiên, chúng ta là cài đặt một dự án ATCADA, bắt đầu từ đầu tiên luôn. Ở đây thì trên cái máy này của em thì đã có cài đặt đầy đủ hết rồi, nên thành ra để có thể trình bày được cái phần này thì em sẽ có thể tìm view qua một cái máy khác, một cái máy trống hoàn toàn luôn, để chúng ta coi như là bắt đầu từ một cái máy mới luôn ha. Ở đây em sẽ tìm view vào một cái máy khác. Đây thì chúng ta sẽ rồi. Ở đây là em đang có sử dụng phần mềm Ultra để vào một cái máy mới hoàn toàn luôn, thì chúng ta sẽ thực hiện từng các bước cài đặt đối với phần mềm. Đây thì em đã download sẵn cái gói phần mềm ATCADA phiên bản chúng ta đây. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ install ra ha. Ở đây thì em sẽ trình bày đi từng bước
Bởi vì trong quá trình cài đặt cũng như cấu hình phần mềm á, thì có rất là nhiều điểm ý, cũng như là sẽ có những cái lỗi nào đó. Thì ở đây em sẽ hướng dẫn mọi người cách trình tự để xử lý các vấn đề đó luôn. Rồi, sau khi cài đặt gói xong á, ở đây thì chúng ta sẽ tiến hành cài. Thì đối với cái gói cài ATKDA phiên bản 2.5.0.1 thì so với cái phiên bản trước thì có một số khác biệt. Một số cái dòng phiên bản cũ chẳng hạn như phiên bản 2.2 thì lúc cài thì sẽ có hai gói riêng biệt để cho chúng ta lựa chọn, là một cái gói cài là có MySQL và một gói cài là không có. Thì đối với phiên bản 2.5.0.1 này thì chúng ta sẽ tích hợp là một, là trong một cái gói lớn luôn. Nhưng mà lúc này chúng ta sẽ có một cái phần mềm hiển thị ra một số các phần mềm con cũng như là một số cái tool hỗ trợ cho phép chúng ta lựa chọn là có cài hay không. Cái gói cài tổng của chúng ta là có tất cả các tính năng, các tool cần thiết. Nhưng mà lúc cài đặt trên máy chúng ta thì sẽ cho phép chúng ta là sử dụng những cái nào mà chúng ta cần thiết. Thì đó là có sử dụng một cái phần mềm tên là Installation Manager. Đây. Cái gói cài của ATKDA sẽ có sẵn thì cái phần mềm là iTask Loader đây. Còn lúc mà chúng ta chạy cái phần mềm mà để cài đặt lên thì nó sẽ hiển thị ra một list khoảng tầm 17 cái gói cài. Từ những cái phần mềm cơ bản như là AT-Driver Server, MySQL cho tới những cái phần mềm cũng như là các tool hỗ trợ như là iSymbol, iLink, iFTP, một số cái tool này. Ở đây thì sau khi cài xong cái ATKDA thì chúng ta sẽ cài đến cái server chúng ta là AT-Driver Server. Thường thì đối với những dự án custom cơ bản chúng ta thì chúng ta chỉ cần cài hai cái gói phần mềm đầu tiên là AT-Driver Server và MySQL. Rồi, bước tiếp theo chúng ta sẽ cài là MySQL. Thì lúc mà chảy MySQL lên thì nó sẽ cho chúng ta rất là nhiều tùy chọn. Đó là chúng ta có thể cài mới hoàn toàn, chúng ta có thể repair, tức là ghi đè lên một cái gói phần mềm đã có sẵn. Đó, cài mới hoàn toàn. Ở đây chúng ta sẽ cần là cài mới hoàn toàn luôn. Đây là một số cái license. Ở đây thì cho chúng ta tùy theo nhu cầu chúng ta mà chúng ta sẽ có gói cài. Đây là gói cài mặc định. Gói cài này là chỉ có cái server thôi. Gói cài này chỉ có client hay là gói full, hoặc là cái tùy chỉnh. Ở đây thì chúng ta sẽ cài full luôn. Rồi, sau khi cài xong thì cái phần mềm cài này nó sẽ kiểm tra trong cái máy tính chúng ta là thiếu những cái nào. Ở đây giả sử như cái này là nó thiếu cái gói cài như thế này, Microsoft Visual C cộng như này. Thì thường thường mà khi mà cài thì chúng ta nên để kết nối internet. Tức là giả sử cái gói nào mà chưa có thì phần mềm này nó sẽ tự động tải về để cài cho chúng ta. Sau khi đến đây thì chúng ta nhấn Execute để tiến hành download cũng như là tải về. Trong một số trường hợp, một số máy thường thì từ Win 10 trở lên thì ít khi lắm. Một số cái Win đời thấp chẳng hạn như Win 7 lúc cài thì có thể sẽ xảy ra tình trạng lỗi. Thì thường lỗi này thường là lỗi bị thiếu gói cài Chẳng hạn như đây là chúng ta đang cài cái gói là Microsoft Visual C cộng đi, nhưng mà trong quá trình cài bị lỗi, sau đó nó không cài được thì lúc này chúng ta sẽ cần phải cài tay. Mà để thực hiện biết cài tay này thì chúng ta sẽ kiểm tra xem là cái gói cài chúng ta là đang thiếu cái nào thì chúng ta tự cài tay. Đối với một số cái dòng Win thấp chẳng hạn như Win 7 gì đó thôi chúng ta mới gặp. Còn thường thì trên Win 10 mà Win mới thì chúng ta rất ít gặp lỗi. Rồi, gói cài đã xong. Chúng ta sang bước kế tiếp. Đây là một số cái phần mềm hỗ trợ cho chúng ta.
Đây là MySQL Server, là cái thằng server mà để chúng ta kết nối. MySQL Workbench thì đây là một cái client cung cấp cho chúng ta một cái GUI, một cái đồ họa, một cái giao diện để chúng ta có thể kết nối tới server. Còn đây là một số các phần mềm tiện tích như là thông báo notify, thông báo về các phiên bản cập nhật, thông báo lỗi, rồi cung cấp chúng ta một số cái connector. Connector là sao ạ? Tức là kiểu như là một cái login mà cho phép chúng ta kết nối từ một phần mềm thứ ba vào. Chúng ta có sẵn là một cái phần mềm gốc của nó là chỉ có là MySQL Server thôi. Rồi, nhưng mà khi mà chúng ta triển khai dự án để có thể từ một phần mềm thứ ba vào, ví dụ như là ATSCADA cũng là một phần mềm thứ ba, có thể truy cập tới, thì chúng ta đòi hỏi là cái thằng MySQL Server này phải cung cấp một cái connector cho phép từ bên ngoài kết nối vào. Thì ở đây thì nó sẽ hỗ trợ chúng ta một số cái connector trên cái nền tảng như là cái connector dành cho C++, hoặc là connector dành cho .NET, tức là ngôn ngữ C# đấy. Mỗi một cái hệ điều hành, mỗi một cái ngôn ngữ khác nhau thì sẽ có các connector khác nhau. Thì thường thường những cái này là đã có mặc định hết, thì chúng ta cứ tự cho nó sẽ tự động cài. Ở đây thì chúng ta đang cài gói full, tức là sẽ đầy đủ tất cả các tính năng luôn. Khi cài thì mọi người nên còn lưu ý là chúng ta nên có kết nối internet nhé. Để giả sử gói nào mà chưa có thì phần mềm chúng ta nó sẽ tự động tải download về. Rồi, nhấn nét. Rồi, đến bước này tiến hành cài. Ở đây thì có một số lưu ý này cho chúng ta là liên quan tới vấn đề này. Kết nối đối với MySQL Server sẽ thông qua TCP/IP, tức là nó sẽ liên quan đến hai yếu tố. Thứ nhất là xác định cái địa chỉ IP là bao nhiêu, và cái thứ hai là cái port. Thì đối với MySQL cái port cố định của chúng ta là port 3306. Cái port này là dành riêng cho MySQL luôn và đã được cấu hình định sẵn ở trong Windows của chúng ta. Chế độ mặc định của chúng ta là port 3306. Còn nếu như giả sử mà chúng ta bị vấn đề bảo mật hay một vị vấn đề liên quan nào đó mà chúng ta muốn chuyển sang port khác, hoặc là đơn giản là Windows nó đã sử dụng cái port đó rồi, chúng ta muốn chuyển sang cái port khác thì chúng ta sẽ khai vào đây. Chúng ta có thể chuyển một cái port khác. 3306 là port mặc định. Giả sử như chúng ta cài mới hoàn toàn thì tốt nhất nên cứ để port 3306 này đi. Bởi vì cái port này là Windows nó đã dành sẵn cho cái phần mềm MySQL của chúng ta rồi. Khi mở port thì chúng ta sẽ để chế độ mặc định luôn là sẽ cho phép network access, là cho phép truy cập, không bị chặn bởi cái tường lửa của chúng ta. Rồi, chúng ta sẽ để tất cả ở chế độ mặc định ha. Mọi người lưu ý cái port 3306 nhé. Nếu như không có một cái lý do nào khác thì tốt nhất là chúng ta cứ để cái port mặc định này là port 3306. Và cũng lưu ý luôn là nhớ luôn cả cái port này. Bởi vì chúng ta sẽ có một số cái nhu cầu đơn giản như sau. Ví dụ như là chúng ta cài MySQL trên một cái máy khác nằm trong cái mảng LAN của chúng ta. Rồi, bây giờ chúng ta muốn kết nối từ xa, từ một cái mảng bên ngoài vào. Thì mảng LAN là mảng nội bộ mà. Thì làm sao để có thể cho phép từ bên ngoài kết nối vào? Thì một cái giải pháp đơn giản nhất này là nếu như mà cái router của chúng ta có IP tỉnh thì chúng ta sẽ tiến hành NAT port. Và để NAT port được thì chúng ta cần phải biết hai yếu tố. Thứ nhất là cái địa chỉ IP, và thứ hai là cái port của cái phần mềm mà chúng ta muốn truy cập tới là port bao nhiêu. Thì lúc này chúng ta cần phải nhớ tới cái port mà chúng ta đã khai báo. Chế độ mặc định của chúng ta là port 3306. Rồi, ở đây thì chúng ta sẽ khai báo ra các tài khoản. Chúng ta sẽ có hai cái tài khoản. Tài khoản cấp quyền cao nhất, tài khoản có thể coi như là super admin đó. Thì trong MySQL nó còn gọi là tài khoản root. Đây là tài khoản duy nhất, là có quyền cao nhất luôn. Thì khi nào thì chúng ta nên cài cái phần mềm này? Ở đây thì chúng ta sẽ cài cho nó một cái mặc định. Và mọi người lưu ý là chúng ta cần phải nhớ cái mật khẩu này nhé. Bởi vì mà chúng ta đã quên luôn cái tài khoản root này thì cái việc mà cài lại hay là set up lại cái phần mềm là cực kỳ khó khăn. Đôi khi là cần phải support từ bên hãng, còn không tệ nhất là có khi phải gửi đi cài lại từ đầu. Nên thành ra lúc mà cài cái tài khoản root này thì chúng ta nên để ý phải nhớ được cái mật khẩu này. Và mật khẩu của tài khoản root này là cái tài khoản có cấp cao nhất luôn. Nên thành ra đối với những dự án mà có cái security cao thì chúng ta nên
chọn một cái mật khẩu có độ phức tạp cao để tránh tình trạng là có người khác biết. Bởi vì khi mà đã có cái tài khoản root và đã có cái password này á, thì chúng ta sẽ có toàn quyền truy cập vào luôn, xem, chỉnh sửa, xóa, exit, thậm chí giống như là xóa toàn bộ cũng được luôn. Rồi, chế độ mặc định của nó là chỉ có một tài khoản duy nhất là tài khoản root thôi. Giả sử ở đây chúng ta muốn tạo thêm các tài khoản nào á, thì chúng ta có thể add trực tiếp vào đây luôn. Phần này thì chúng ta có thể tạo ra trong lúc chúng ta cài đặt luôn, hoặc không thì lát nữa vào trong cái phần mềm Workbench thì chúng ta cũng có thể tạo tay bằng các mã lệnh. Thì ở đây tạm thời thì em sẽ không tạo thêm, mà lát nữa vào trong phần mềm MySQL Workbench Client á, thì em sẽ hướng dẫn mọi người là cách tạo mới một cái user như nào bằng mảng code. Rồi, mặc định mật khẩu thì tạm thời là không có thêm user nào, chúng ta net. Rồi, phiên bản chúng ta mặc định đối với Atekada phiên bản 2.5.0.1 là MySQL phiên bản 5.6. Rồi, sau khi cấu hình xong thì chúng ta có thể mặc định cho nó tự động cài. Đây, đã có một cái service đã được thêm vào đây. Rồi, net. Rồi, vậy là coi như là chúng ta đã hoàn thành xong cái bước cài đặt cho MySQL. Đây, mặc định của chúng ta là tài khoản root, localhost bọc 3306, IP localhost đây chính là địa chỉ IP. Rồi, chúng ta sẽ nhập vào. Rồi, kiểm tra ok. Ở đây thì lúc cài đặt vào thì sẽ có 3 cái database này. Trong này sẽ có một số cái tính năng. Cái này là cái database. Thì có một lưu ý ở đây là lúc triển khai dự án thì để cho dễ quản lý thì một cái dự án, một cái project của chúng ta là một cái database. Ở trong database này sẽ có các table. Thì chúng ta sẽ khai báo ra các table phục vụ nhận hàng. Cái hạn đối với dự án Ekada chúng ta thì chúng ta sẽ có 4 cái table cơ bản là data log để lưu trữ dữ liệu, alarm log để lưu sự kiện, alarm setting đã lưu trữ là để lưu trữ cấu hình cài đặt alarm, rồi user account là cài đặt các tài khoản user chúng ta có 4 cái table mặc định này. Thì toàn bộ các table đó sẽ nằm trong cái mục là table này. Một dự án chúng ta là một cái database. Trong một database sẽ có nhiều table. Thì cách mà chúng ta phân hoạch ra cái cấu trúc cơ sở như vậy thì sẽ khoa học hơn, và sau này khi chúng ta muốn check lại cũng dễ dàng hơn. Nói chung thì lúc làm là mọi người tránh cái trường hợp là tạo database một cách lung tung không có hệ thống á, thì sau này một lúc quá trình quản lý dự án chúng ta rất là khó. Ở đây thì em có một cái đề xuất là như vậy. Một cái dự án là một database. Trong cái database đó sẽ có nhiều table, và mỗi cái table này sẽ phục vụ một cái mục đích khác nhau. Ở đây thì trong một cái database như thế này thì ngoài cái mục table này thì nó có thêm một số cái tính năng nâng cao hơn, chẳng hạn như là view, rồi stock procedure, rồi các function. Thì cái này thì mọi người có thể coi đây như là một số cái hàm hỗ trợ. Tức là chẳng hạn giống như là chúng ta sử dụng Atekada, chúng ta có sẵn cái gói tool mặc định là iTool hoặc là iTool Web chẳng hạn đi. Thì tương tự như ở trên MySQL Server như vậy, bên cạnh một số các hàm mà do cái thằng SQL cung cấp thì chúng ta hoàn toàn có thể tự viết riêng ra một cái hàm dành cho chúng ta, và đây có thể tính kế thừa. Thì đó là tính năng của hai cái thằng là function hoặc là stock procedure này đây. Tức là chúng ta tự viết ra một cái hàm, tự viết ra một câu lệnh dành riêng chúng ta, và chúng ta sẽ kế thừa để sử dụng sau này. Kiểu như là chúng ta đang tự phát triển ra một cái custom tool riêng dành chúng ta. Thì đây là những tính năng nâng cao. Cái này thì em cũng chỉ giới thiệu sơ qua thôi. Từ phần này sẽ không đi sâu. Nếu có thời gian thì trong một số chương trình đào tạo nâng cao á, em sẽ có giới thiệu hơn về phần này. Bởi vì thực sự mà khi mà chúng ta đi chuyên sâu vào cấu trúc của database á, liên quan tới logging hoặc report hoặc là xác thực gì đó, thì mấy cái tính năng liên quan tới view rồi procedure hoặc function này cũng rất là hay. Tạm thời thì khi tìm hiểu về Ekada thì ở mức cơ bản thì chúng ta chỉ cần quan tâm cái table thôi.
tức là nó chỉ là nơi để lưu trữ thôi. Nhưng mà bên cạnh vấn đề lưu trữ thì MySQL về cơ bản nó là một cái ngôn ngữ, nó sử dụng ngôn ngữ SQL, mà nếu đã là một ngôn ngữ lập trình thì nó sẽ cái đó thực hiện được đầy đủ tất cả tính năng luôn. Tính năng chẳng hạn như là thống kê, rồi truy vấn, sao chép, rồi ngay cả xử lý data, dữ liệu lớn gì đó thì SQL nó đều làm được hết. Thì đó là những tính năng tăng cao. Tạm thời thì trong cái nội dung cơ bản ngày hôm nay chúng ta chỉ cần quan tâm đến cái thằng table thôi. Rồi, tạm thời thì chúng ta đã xong cái bước cài đặt nhé. Tiếp theo đây sẽ đến một số cái vấn đề mà em muốn trình bày hơn để mọi người lưu ý, là chúng ta đến một bước đó chính là phân quyền security dành cho gói phần mềm của chúng ta. Đấy, ở đây thì để có thể dễ dàng hơn á, thì em có thể chạy một cái phần mềm lên để mọi người thấy xem là nếu như không phân quyền thì nó sẽ bị gì đấy ạ. Đây, mọi người thấy không ạ? Khi mà chưa phân quyền lên thì nó sẽ báo ra một cái lỗi liên quan tới cái service của chúng ta. Đây, ở đây là cái process của các bạn là không được truyền truy cập vào. Đây, your process does not access right, đây, không có quyền truy cập vào. Thì vấn đề này là do Windows chặn chúng ta. Cái để thực hiện bước này á, thì sẽ có một số bước sau. Đây là em sẽ trình bày đầy đủ các bước luôn. Và khi triển khai một dự án thì chúng ta nên làm. Thì khi gặp lỗi này ấy, thì thường thường thì phần mềm chúng ta nó sẽ bị đơ lại. Thì chúng ta sẽ mở tab user, tắt nó đi. Rồi. Và sau đó chúng ta sẽ vào cái thư mục cài đặt gốc, chúng ta phân quyền hoàn toàn luôn. Và thường thì khi phân quyền á, thì mặc định cái gói cài đặt phần mềm AT-Scada nó sẽ nằm ở cái folder là ổ C, program file, AT Pro. Thì trong AT Pro này nó sẽ chứa toàn bộ cái gói cài đặt của chúng ta. Nên thành ra khi phân quyền á, thì chúng ta sẽ phân quyền dành nguyên cho gói AT Pro này luôn. Để có thể phân quyền á, thì chúng ta sẽ vào property, cài đặt trong security. Chúng ta sẽ cung cấp cho nó là thường thường thì chúng ta sẽ cung cấp cho toàn quyền luôn. Em sẽ thao tác lại nhé. Mọi người nhấn chuột phải, property, security, exit, add. Ở đây thì chúng ta sẽ phân cho nó một cái quyền cao nhất luôn là every. Rồi allow luôn, cung cấp đầy đủ các quyền như là read, write, modify, rồi điều khiển luôn. Apply, rồi ok. Rồi, vô đây chúng ta sẽ kiểm tra lại. Alo Nam ơi. Vâng, nghe đấy ạ. Mà mình cũng đang làm cái đoạn này mà làm chậm lại một chút được không? Cái đoạn này từ đầu lại cái đoạn phân quyền. Đây ạ. Lúc mà cài xong này không ạ, thì cái folder AT Pro này nằm trong cái đường dẫn ổ C, program file AT Pro. Chúng ta nhấn chuột phải, property, được chưa? Vào tab security. Ở đây thì nếu có everyone rồi thì thôi, còn nếu chưa có thì chúng ta nhấn vào exit. Rồi add thêm một cái quyền mới. Ở đây thì chúng ta sẽ cho nó một cái quyền cao nhất, quyền tức là sẽ cho phép toàn quyền ấy. Chúng ta sẽ check name. Hoặc là gõ chữ everyone, hoặc không thì gõ ra cái gợi ý đi ạ. Rồi sau đó nhấn vào check name và nhấn ok. Sau đó chúng ta sẽ tích cho nó full quyền luôn và nhấn apply. Ok. Ok. Được đấy phải không ạ? Vâng. Rồi sau khi phân quyền xong ấy, chúng ta sẽ vào cái thư mục cái gói phần mềm này. Chúng ta kiểm tra thêm một lần nữa. Đây, đã có phân quyền đây. Rồi, sau khi phân quyền xong á, sau khi phân quyền xong gói cài ha. Ở đây chúng ta mới phân quyền xong gói cài thôi. Đây, chúng ta đang phân quyền sang gói cài ổ C đây. Trong AT Pro này sẽ có hai cái gói cài chính là AT Driver Server, AT-Scada cung cấp cho chúng ta toàn bộ các tool cơ bản. Rồi, đây là cái phần mềm cài đặt. Sau khi đã set security cho folder, chúng ta thử chạy lên xem sao nhé. Nó vẫn báo lỗi. Thì khi mà đã phân quyền dành cho folder á, mà nó vẫn báo lỗi như thế này á, thì có một cái bước tiếp theo mà chúng ta cần phải làm.
Tức là ở cái chế độ mà khi chạy như thế á, thì một cái đòi hỏi nữa là sau khi phân quyền xong á, thì chúng ta cũng phải set cho nó chạy ở quyền run admin. Nếu không chạy run admin thì chúng ta nó hay bị lỗi. Mà thành ra ở đây thì chúng ta lúc này chúng ta vừa click chuột vào là chạy ở chế độ thường chứ không phải run admin. Bây giờ chúng ta để thực hiện xử lý cái vấn đề này á, thì chúng ta cần thêm một bước nữa là set cho nó khi chạy lên á, là sẽ chạy ở chế độ run admin luôn. Thì chúng ta sẽ vào trong cái folder cài đặt gốc, file location đây, chúng ta sẽ trỏ vào cái file application này, nhấp chuột phải, chúng ta sẽ vào cái compatibility đây và tích chọn cái ô là run this program admin, tức là chạy cái chương trình này ở chế độ admin. Bước này rất là quan trọng nha mọi người nên tích cái chế độ này. Giả sử như một số dự án mà chúng ta có liên quan tới auto run gì đó thì phải chọn bước này. Tức là khi mà chúng ta chạy lên á, thì mặc định sẽ set cái thằng này chạy ở chế độ là admin. Rồi chúng ta nhấn apply. Ngay cả cái thằng shortcut này chúng ta cũng nên để như vậy. Security là cái này chúng ta có thể xóa đi, do đó là cái shortcut mặc định á, chúng ta sẽ xem lại. Đây mọi người thấy không, thường mà khi đã phân quyền đầy đủ á, thì nó sẽ có cái khiên như vậy này, sẽ có cái khiên như vậy. Đó. Khi mà cài mà đầy đủ nó sẽ có cái khuyên như vậy. Chúng ta kiểm tra lại nhé. Security là có full quyền này. Ở đây thì có một số cái quyền mặc định của nó là này cũng được, system này cũng được, là có full quyền rồi. Để cho an toàn thì mọi người có thể thêm vào đây thôi, cũng không sao. Rồi kiểm tra ở cái ô compatibility đây, run admin. Rồi, vậy là ok. Chạy lên chắc chắn không sao. Nhưng mà còn vấn đề nữa. Lúc mà chạy lên nó sẽ hiển thị cái thông báo này. Thế bình thường chúng ta nhấn Z thì nó sẽ chạy vô thôi, không sao. Nhưng mà đôi khi cái dự án mà chúng ta không muốn cái đó. Ví dụ như là chúng ta chạy mặc định auto run đi, tức là lúc mà cắm máy vào, lúc cắm máy vào là chúng ta muốn nó chạy lên ngay. Nhưng mà giả sử lúc chạy lên nó hiển ra cái thông báo đó thì chúng ta cần phải làm sao? Thì để tắt đi cái thông báo như vậy. Đây, tắt cái thông báo là user account control này, thì chúng ta sẽ làm cái bước như sau. Mọi người cái phải vào cái ô tìm kiếm này, gõ cho em cái dùng từ là change user account. Đây, change user account control setting. Đây. Ở đây là một cái tính năng liên quan tới phần mềm, một cái tính năng security của Windows. Tức là khi mà phát hiện ra một cái phần mềm lạ thì nó sẽ đòi hỏi chúng ta quyền phải xác nhận. Thì khi mà thực hiện chế độ chạy tay bình thường thì không sao. Nhưng mà khi một phần mềm của chúng ta có tính tự động thì chúng ta cần phải tắt tính năng này. Bởi vì khi chúng ta đã tự động là chúng ta sẽ không có người giám sát. Khi máy tính vừa cắm vào nó phải chạy lên ngay. Mà khi mà chạy lên ngay nó hiển ra cái thông báo như thế thì tức là phần mềm của chúng ta không chạy được. Nên thành ra chúng ta cần phải tắt, hạ mức về thấp nhất. Tức là sẽ không hiện lên cái pop-up thông báo. Rồi, nhấn OK. Rồi, bây giờ thử chạy lại nhé. Đó, mọi người thấy không? Phần mềm đã OK. Không có vấn đề gì hết. Và cũng không có thông báo luôn. Thì đó là một số tình từ các bước cơ bản mà mọi người lúc làm. Cái lỗi này rất là hay gặp mà khi chúng ta cài với AT Driver Server luôn. Chúng ta sẽ trình đủ đến bước hiện tại thì chúng ta đã qua bước trình tự 3 bước phân quyền. Đầu tiên là phân quyền security cho gói cài AT Pro. Thứ hai là chúng ta set cái phần mềm AT Driver Server này chúng ta chạy ở chế độ run admin. Và thứ ba, nếu cái dự án chúng ta có chạy ở chế độ auto run, tức là tự khởi động, tự chạy, thì chúng ta cần phải tắt cái chế độ check user account của Windows. Chúng ta vào cái thằng user changer, chúng ta sẽ chào vào làm change user account. Change user account. Đó. Chúng ta kéo cái thằng này về mức thấp nhất. Đến lúc chạy lên nó sẽ không có cái notify thông báo.
Rồi, có một số máy, có một số trường hợp lúc mà chúng ta đã làm xong đầy đủ tất cả các bước này nhưng mà vẫn không chạy được, nó vẫn báo lỗi. Thì khi mà đã thực hiện qua đầy đủ 3 bước như vậy, đã đầy đủ có 3 bước là phân quyền cho gói cài AT Pro, phân quyền chạy run admin và tắt cái chế độ Change User Account mà vẫn không chạy được, vẫn báo lỗi, thì cái vấn đề này nó sẽ nằm ở cái thằng firework, tức là tường lửa. Thì giờ chúng ta sẽ đến cái bước tiếp theo là phân quyền cho tường lửa. Exit. Đây. Chúng ta sẽ vào cái firewall này. Sau khi đã thực hiện đầy đủ 3 bước trên á, mà AT Driver Server vẫn không chạy được, hoặc là thực hiện được rồi, chạy được rồi nhưng mà từ một máy tính khác không truy cập được tới, chúng ta kết nối IP tới nhưng nó không connect được, thì vấn đề đây gặp phải là do tường lửa. Thì để xử lý vấn đề này á, thì chúng ta sẽ mở cái tường lửa lên. Chúng ta sẽ gõ firewall. Chúng ta sẽ vào cái tường lửa này. Rồi, vào cái mục Advanced Setting. Đó. Rồi, nếu như mà thường bị chặn từ một máy khác không truy cập á, thì liên quan đến tường lửa, thì mọi người sau khi vào Advanced Setting chúng ta sẽ vào Property. Ở đây thì mọi người thấy ngay là cái chế độ, các chế độ đây: Domain, truy cập thông qua domain; Private, chế độ kết nối ở trong mạng nội bộ hoặc là kết nối public. Thì ở đây tường lửa đang bật on hết. Thì trường hợp mà nó bị chặn không kết nối trên trực tiếp máy local chúng ta, hoặc là một từ phần mềm khác, máy khác truy cập tới không kết nối được, thì chúng ta sẽ tắt hết cái tường lửa này đi. Đây là bước thứ tư, kiểm tra tường lửa. Rồi, sau khi đã tắt tường lửa mà vẫn không chạy được nữa, thì chúng ta đến bước cuối cùng là vào đây. Chúng ta sẽ kiểm tra xem là nó có bị chặn hay không. Nó có bị chặn hay không. Thì nhìn vào đây mọi người thấy ngay xem là kiểm tra xem là cái AT Driver Server chúng ta có bị chặn hay không. Thì nhìn vào đây mọi người thấy ngay này, inbound này đang bị chặn. Đây. Mọi người thấy kìa, bình thường nếu như mà cho phép á, thì nó sẽ có tích màu xanh. Còn nếu như mà có tích màu đỏ như này là đang bị chặn. Cái trường hợp này thì trên một số máy, trường hợp mà khi đã bị block như vậy này trên AT Driver Server á, cái này là do phân quyền security của Windows thôi. Khi mà AT Driver Server mà bị block như vậy á, thì thường thường là một số máy từ bên ngoài kết nối tới á, là sẽ không kết nối được. Thì để xóa block này đi á, thì chúng ta chuột phải delete nó đi. Rồi, sau khi xóa block này đi á, thì chúng ta nên thực hiện một bước nữa là cung cấp một cái roller cho nó cho phép truy cập tới. Thì ở đây thì chúng ta sẽ cho phép truy cập tới cái port. Anh cho đi cái phím công tác ở phần đó rồi nhé, đi xong thì con em ra. Dạ anh, dạ. Được chưa? Thì thường thường đối với khi vào đây á, em thực hiện lại bước này nhé. Chúng ta vào inbound rule này, chuột phải new rule. Thì ở đây chúng ta cần phải cho phép mở cái port. Cho phép mở port. Port là TCP. Rồi port nằm trong cái giải nào. Đối với AT Driver Server phiên bản 2.5.0.1 á, thì phần mềm này chúng ta sử dụng hai port là 8000 và 8001. Thì chúng ta sẽ cho phép nó mở access tới hai port này. Chúng ta gõ 8000 tới 8001, tức là hai port đấy. Đây, chúng ta có hai port là 8021 đây. Next. Allow, tức là cho phép tất cả các kết nối tới truy cập vào. Được chưa? Trong một số trường hợp mà khi chúng ta muốn có cái tính năng cao cấp hơn, tức là cho phép connect nhưng mà với một số cái phân quyền, thì chúng ta có thể chọn cái chế độ custom này. Trong customize này thì nó sẽ cho phép một số cái IP truy cập tới thôi.
Còn trong đại đa số trường hợp á, thì chúng ta chỉ cần là allow connection, cho phép là được hết. Lúc này thì các máy khác có thể truy cập tới mà không bị chặn. Allow the connection net. Rồi nhấn next. Đặt tên cho nó là gì? AT driver server. Yeah, finish. Rồi, mọi người xem ạ. Lúc này là cái AT driver server chúng ta là đã được cho phép rồi đó. Chúng ta có thể thêm một số tính năng nâng cao hơn. Chẳng hạn như là cái protocol cho phép ở đây là TCP. Thì chúng ta có thể cho phép any luôn. Apply. Ok. Rồi. Sau khi thực hiện đầy đủ trình tự 5 bước này thì chắc chắn AT driver server chúng ta kết nối được. Còn trường hợp mà không kết nối được á, thì chỉ có 2 trường hợp thôi. Thứ nhất là cài lỗi gửi ra cài lại. Thứ hai là cái mạng của chúng ta là bị chặn, tức là liên quan tới cái router á, là có cái bộ phận IT người ta sẽ chặn cái mạng này, không cho phép truy cập. Thì cái lỗi này là liên quan tới cái phần mềm thứ ba, liên quan bên ngoài rồi, chúng ta không nói tới. Còn trong mà trường hợp mà mọi thứ đều ok hết, chỉ liên quan đến vấn đề cài đặt á, thì chúng ta sẽ thực hiện đầy đủ 5 bước như thế thì chắc chắn là đảm bảo vấn đề kết nối là thông suốt hết. Bước thứ nhất là phân quyền cho folder của C program file AT Pro. Bước thứ hai là chọn chế độ chạy lên của nó mặc định là ở chế độ root admin. Ở cái bước 1 mà khi phân quyền cho folder á, thì mọi người lưu ý giúp em là chúng ta sẽ cài ở cái chế độ là everyone, hoặc là một cái user nào đó mà cho phép chúng ta là phân quyền, tức là cho full cái control, full access. Bước 1 là full set user full access cho folder AT Pro. Bước thứ hai chúng ta là chạy chế độ root admin. Bước thứ ba là chúng ta sẽ tắt cái change user account để không xuất hiện cái notify thông báo khi chương trình chạy lên. Bước thứ tư, sau khi thực hiện 3 bước trên mà không được á, thì chúng ta mới đến hai bước cuối là thứ tư và thứ năm. Bước thứ tư của chúng ta là vào property đây, tắt hết các tầng lửa. Rồi, đến bước thứ tư này vẫn bảo không được á, thì chúng ta sẽ vào đây, vào cái inbound rule này, kiểm tra xem là AT driver server chúng ta có bị chặn, có bị block không. Nếu block thì chúng ta xóa nó đi, sau đó add lại một cái rule mới dành cho nó và cho phép 2 port mặc định đối với AT driver server phiên bản 2.5.0.1 là port 8000 và port 8001. Vài người để ý nhé, port 8000 và 8001 nhé. Đây, cho phép port 8000 và 8001. Rồi, sau khi thực hiện đầy đủ tất cả 5 bước như trên á, thì chắc chắn kết nối chúng ta được. Còn không được là do cái lỗi hoặc là do cái vấn đề liên quan đến router mạng, là trên chỗ IT quản lý ấy, người ta chặn IP, chặn port thôi, chứ không liên quan gì đến phần mềm của chúng ta hết. Rồi, ok đấy ạ. Bây giờ coi như là cái phần mềm chúng ta là xuyên suốt rồi đấy. Chúng ta thử kết nối thử nhé. Ở đây thì ở đây em có hướng dẫn mọi người thêm một cái bước nữa. Bình thường mà nếu như chúng ta chạy chương trình lên á, thì tức là khi chúng ta test á, thì vấn đề này có thể không quan tâm, nhưng mà khi triển khai dự án á, thì chúng ta nên quan tâm một cái bước khá là quan trọng, đó là cấu hình IP cho máy chạy. Bởi vì mọi người để ý một bước là đối với phần mềm AT driver server á, kết nối giữa các phần mềm với nhau là thông qua service, và cụ thể ở đây là dựa trên nền tảng TCP/IP, tức là nó sẽ quan tâm đến 2 yếu tố là địa chỉ IP và port. Đối với AT driver server phiên bản 2.5.0.1 thì port mặc định của nó là port 8000 và 8001. Khi sử dụng chúng ta tuyệt đối nên tránh 2 port này. Và đến thứ hai chúng ta còn quan tâm nữa chính là cái địa chỉ IP. Khi mà chạy AT driver server lên á, thì chúng ta nhìn ở góc trái phía dưới màn hình sẽ thấy một thông số sau này. Thông số này khá là quan trọng nha mọi người. Thứ nhất là cho chúng ta biết là server đang chạy ở chế độ IP nào. Cho phép chúng ta biết server đang chạy ở chế độ IP bao nhiêu. Được chưa ạ? Và đến thứ hai là cho phép chúng ta biết là có bao nhiêu client đang kết nối. Thì chúng ta cần phải biết cái IP này. Rồi trong xuyên suốt trong quá trình mà chúng ta đang sử dụng á, thì cái IP này nó phải là cố định. Nếu xảy ra cái tình trạng mà IP nó bị nhảy, nó bị mất đi á,
thì lúc này phần mềm của chúng ta gần như là nó sẽ báo lỗi, tức là nó sẽ hiện thêm một cái lỗi là cái IP này đã thay đổi, chúng ta cần phải khởi động lại AT Driver Server. Mà khi mà chạy dự án thực tế thì vấn đề này là cũng khá là nghiêm trọng, nên thành ra chúng ta cần phải quan tâm là khi chạy phần mềm ATCADA trên một máy tính á, thì chúng ta cần phải set cho nó một cái địa chỉ IP cố định. Điều này đặc biệt quan trọng khi mà chúng ta có liên quan tới kết nối phân tán, tức là từ một máy client khác chúng ta kết nối tới máy server. Thì để có thể kết nối đến máy server được á, thì máy server bắt buộc phải có một IP tỉnh. Nếu không có IP tỉnh, nếu không có một IP cố định thì kết nối của chúng ta là sẽ thất bại. Tức là không có IP tỉnh là tức là lần kết nối này là nó cung cấp một cái IP khác, lần sau một cái IP khác, kiểu IP đồng ấy. Nên thành ra mọi người để ý rất là quan trọng nhé. Rồi, ở đây thì còn có một số lưu ý nữa là đây là một số kiến thức mà ngoài cũng khá là nâng cao ha. Tức là khi mà chúng ta chạy process á, ở đây thì mọi người vào trong cái folder AT Driver Server này, trong project file này có hai file mà mọi người để ý xem giúp em nhé. Đây là hai file cấu hình, tức là file init ấy, chạy lên lần đầu á. Thứ nhất là một cái file tên là init.dfi đây, file init default đây. Thì mọi người thử mở nó, chuột phải mở cái phần notepad. Thì mục đích của cái file này nghĩa gì ạ? Mục đích của cái file này là lưu cái đường dẫn của cái project mặc định của chúng ta. Tức là sao? Khi AT Driver Server nó khởi động lên á, thì bắt buộc nó phải chạy cái project mà lần cuối mà nó bị tắt. Tức là vừa mở lên là tự động kết nối, tự động kết nối đến thiết bị, tự động cung cấp khởi tạo ra cấu trúc tắt luôn, không cần chúng ta phải thao tác nữa. Cũng tương tự giống như là các anh chỉ và các bạn là sử dụng OPC á. OPC cũng vậy mà, khi chúng ta tắt đi rồi chúng ta mở lên lại thì nó sẽ loát ra đúng cái project lần cuối mà chúng ta tắt đi. Thì tương tự AT Driver Server cũng vậy. Thì cái đường dẫn của cái project mà chúng ta muốn chạy lên ở chế độ mặc định á, nó sẽ nằm trong cái folder init đây. Tức là khi vừa chạy lên nó sẽ chạy cái folder là cái đường dẫn như vậy. Cái cấu trúc tắt file của AT Driver Server nó sẽ được định dạng vào file XML. Nó sẽ tìm tới cái folder này, nó tự động loát lên. Nếu không có thì giả sử cái file đó không tồn tại. Đây, giả sử cái file này chúng ta thử tìm nhé, project file internal file energy. Đây, không có thì nó sẽ loát lên một chương trình trắng thôi. Nó sẽ loát lên một cái chương trình trắng. Đó, mọi người để ý cho em ha. Rồi cái thứ hai là một cái stock IP. Stock IP đây là một cái kho IP. Tức là sao ạ? Là ở khi mà chúng ta cấu hình ở đây á, thì nó sẽ cho phép xem là AT Driver Server này nó sẽ nhận những cái IP nào. Tức là bình thường một máy sẽ có rất nhiều IP, thì mặc định xem thì cái IP thì cái máy chúng ta là nó sẽ nhận cái IP nào. Đó. Thì cái IP đó nó sẽ được lưu ở trong đây. Ở đây ví dụ như là cái IP mặc định ở đây vắng lưu là 192.168.1.30. Chúng ta kiểm tra cái IP này nhé. Hiện tại cái máy tính này đang có là một IP. IP của nó là 201 đây. Được chưa? Đó. Mà cái stock IP này chẳng 130, tức là IP này không có, thì nó sẽ hiện lên. Nó sẽ tự động loát ra cái chế độ mặc định là một IP. Rồi. Còn trong trường hợp mà có nhiều IP thì sao? Thì trong trường hợp có nhiều IP á, thì nó sẽ cho chúng ta lựa chọn là IP nào. Thì ở đây thì chắc em sẽ cấu hình ra một cái máy đi, có nhiều địa chỉ IP để giải thích chỗ này để mọi người nắm rõ nhé. Mọi người đợi xíu nhé, để em cấu hình thêm một cái máy cắm cho nó thêm một cái lớp màng nữa. Rồi, để liên quan cái vấn đề mà cài đặt IP tỉnh cũng như là xem IP của nó thì chúng ta sẽ vào cái phần là network connection đây. Đây, nhìn vào đây thì sẽ cho chúng ta biết là cái máy tính chúng ta đang kết nối tới bao nhiêu cái cổng mạng.
Ví dụ ở đây thì nó đang cung cấp đến 3 cái là 2 cổng Ethernet và 1 cổng Wi-Fi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra IP của nó nhé. Hiện tại đang có 2 cái địa chỉ IP, một cái là 224 và một cái là 201. Rồi để kiểm tra IP thì mọi người sẽ vào đây ha. Cái bước này em cũng sẽ hướng dẫn mọi người là cài IP tỉnh luôn. Đây. Cái network này chúng ta ở đây nó đang định dạng là network 10 Ethernet 10 đấy ạ. Đang có cài IP tỉnh đây là 201. Rồi, cái mảng thứ hai này. Đây, mọi người thấy đấy ạ. Cái chế độ đây là đang cấp IP động. Bây giờ chúng ta cần phải cấp cho nó một cái IP khác. IP bao nhiêu? Ví dụ như đây là cái thằng trên cái máy tính của em là 200. Thằng này là IP của nó là 201. Rồi. Giờ cái cổng này em sẽ cấp cho nó một cái IP là 203 nhé. Trước khi cái IP tỉnh thì chúng ta cần phải kiểm tra xem là cái port đó là cái IP đó đã có máy nào kết nối chưa. Chúng ta ping. Ping không được tức là chưa có. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cài IP tỉnh. Em làm lại từng bước nhé. Chúng ta sẽ vào View Network Connection. Này. Rồi chuột phải Property, chọn IPv4 đây. Ở đây đang chế độ là mặc định là auto cung cấp IP động. Giờ chúng ta sẽ cung cấp cho nó cái IP tỉnh luôn. Chúng ta sẽ nhập là 192.168.1.203. Subnet mask tự động luôn. Default gateway đấy chính là cái IP của thằng router đấy ạ. Lúc mà mọi người gõ CMD rồi IP config để kiểm tra mạng á, thì sẽ thấy cái địa chỉ của cái router là default gateway đây là 192.168.1.1 thì chúng ta sẽ điền như thế luôn. Bình thường mà khi chúng ta kết nối ở trong cái máy local á thì không sao, nhưng mà khi muốn kết nối nhiều máy với nhau trong cùng mảng LAN thì chúng ta cần phải khai báo cái default gateway, bởi vì là để giữa các máy kết nối với nhau á, nó sẽ đi qua cái thằng trung gian là default gateway. Nên thành ra chúng ta cần phải khai báo đó. Kiểu subnet mask này thì chúng ta có thể để auto cũng được, còn không thì chúng ta có thể điền một cái DNS nào đó chúng ta bất kỳ, chẳng hạn như đây là DNS của Google chẳng hạn. Thường chúng ta sẽ quan tâm cái này thôi ha. Vấn đề này thì cũng không quan trọng lắm, chỉ khi nào mà chúng ta liên quan tới cái domain thôi thì chúng ta mới xài. Rồi, để một lát để nó cấu hình lại ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra là cái IP của nó. Đây, mọi người xem ạ. Lúc này cái máy tính của chúng ta đã có cái 2 cổng IP rồi. Là 201 và 203. Đấy không ạ? 201 và 203. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chạy AT Reverse Server lên lại nhé. Nó bị mất cái giao diện logo này. Chắc này là do vấn đề liên quan tới chúng ta remote thông qua Ultra.
Đây, khi mà chạy AT driver server lên lần đầu á, nếu như mà cái máy tính của chúng ta là có nhiều cái card mạng, tức là sẽ có nhận nhiều cái cổng IP á, thì nó sẽ hiện ra một cái bảng chọn cho chúng ta, cho phép chúng ta biết lựa chọn là chúng ta sẽ lựa chọn IP nào là IP chạy của AT driver server. Chúng ta chỉ chọn một thôi, và IP này phải là cố định, bởi vì sau này mà khi chúng ta muốn kết nối từ một client vào á, thì chúng ta sẽ trỏ tới IP mà để có thể trỏ được như thế thì bắt buộc IP của AT driver server nó phải cố định. Trường hợp máy tính của chúng ta có nhiều card mạng, tức là sẽ có nhiều IP á, có thể nhận nhiều IP, thì chúng ta phải lựa chọn một cái IP. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ lựa chọn giữa 201 và 203, chúng ta lựa chọn 201, nhấn OK. Đó. Thì lúc này AT driver server chúng ta sẽ chạy tên 192.168.1.201. Đồng thời lúc này trong cái folder init stock IP nó sẽ lưu cái địa chỉ này chúng ta. Đúng chưa? Rồi, mọi người để ý nha. Rồi sau đó trở đi sao? Khi chúng ta tắt đi thì cái bảng khi chúng ta tắt đi á, thì nó sẽ tự động loát cái địa chỉ hai này cho chúng ta. 19.2.8.2.1. Rồi, chúng ta thử tạo một cái project thử nhé. Internal memory. Rồi tạo ra một cái tag. Được chưa? Rồi chúng ta sẽ lưu đi. Đây chúng ta sẽ lưu là training chẳng hạn. Đây là cái đường dẫn này, project file training. Chúng ta lưu xong rồi chúng ta exit. Rồi vào lại cái folder này kiểm tra nhé mọi người. Project file đây, init đây. Thì lúc này cái folder init này sẽ lưu cái đường dẫn của cái file mặc định của chúng ta. Cái file mặc định này là cái file mà của cái file XML của cái project lần cuối mà chúng ta chạy. Rồi, khi mà chúng ta chạy AT driver server lên lần nữa thì nó sẽ tự động, khi chạy AT driver server lần nữa thì nó sẽ tự động loát cái project này. Đây. Và tự động loát cái địa chỉ 201 này. Mọi người thấy không ạ? Rồi, giả sử mà bây giờ chúng ta muốn tùy chỉnh ra một cái project khác cũng như tùy chỉnh sang một cái IP khác thì làm sao ạ? Ở đây giả sử anh em sẽ tạo ra copy ra cái file khác đi. Tên là copy ha. Một đi. Training và training 1. Bây giờ chúng ta muốn chuyển sang chạy cái project training 1. Đồng thời muốn chạy sang cái địa chỉ là 203. Thì vào đây chúng ta sẽ chỉnh sửa như vậy. 200 training 1 stock IP 203. Rồi, chạy lên lại nhé. Mọi người thấy không ạ? Lúc này cái project mặc định chúng ta là training 1. IP mặc định là 203. Đây là cách mà để chúng ta đổi IP khi trường hợp máy chúng ta có nhiều địa chỉ IP, và cách để chúng ta cấu hình cái project nào là project mặc định khi mà trong file cài đặt cái chạy của chúng ta là có nhiều cái project. Chúng ta không nhất thiết là phải mở AT driver server lên rồi mới lưu lại mà chúng ta có thể thực hiện một bước nhanh. Kiến thức này cũng khá là chuyên sâu ha mọi người, để giúp em ha. Cái file init này là sẽ lưu cái project chạy mặc định. Cái file stock IP này là sẽ lưu ra cái IP. Nó sẽ lưu là cái IP mặc định của chúng ta là IP nào. Được chưa? Và khi chạy lên thì nó sẽ hot trên đúng cái địa chỉ IP đó và chạy trên đúng cái project mà chúng ta cài đặt. Trường hợp mà cái project chúng ta không có thì nó sẽ loát ra chương trình trắng. Trường hợp stock IP mà không có thì nó sẽ tiếp tục hiện ra cái bảng thông báo chúng ta lựa chọn IP nào. Hoặc là trong cái danh sách đó nó sẽ tự động chọn cái IP đầu tiên. Sẽ có hai trường hợp như vậy. Rồi, trên đây là toàn bộ về các bước phân quyền dành cho AT driver server cũng như là một số kiến thức mà liên quan tới cái bước ban đầu là cài đặt cấu hình. AT driver server thì chúng ta sẽ đi qua bước là phân quyền security, phân quyền pop trong từng lửa. Rồi bước tiếp theo là chúng ta có thể cài đặt ra là cho phép cái AT driver server chúng ta chạy trên địa chỉ IP nào. Rồi chúng ta có thể cấu hình xem là cái project, cái file cấu hình XML
là mặc định là file nào, thì chúng ta chỉnh sửa trong cái folder trong hai cái file là init và stock IP như em vừa trình bày. Rồi, về cái phần phân quyền cũng như cấu hình cài đặt ban đầu cho AT Driver Server thì đến đây thì như em vừa trình bày á, thì không biết có anh mà có bạn nào có thắc mắc, có câu hỏi gì thì chúng ta có thể đặt câu hỏi đây, thì chúng ta sẽ cùng thảo luận và giải đáp luôn nhé. Mọi người có thắc mắc gì thì chúng ta có thể bật mic lên để chúng ta thảo luận luôn. Rồi, phần trên đó là em vừa trình bày tất cả các bước mà chúng ta liên quan tới phân quyền, cài đặt phân quyền cũng như là cấu hình cái chế độ mặc định default dành cho AT Driver Server. Đối với AT Driver Server thì mọi người để ý giúp em một số cái. Đầu tiên là chế độ mặc định, cái project là project nào thì chúng ta sẽ quan sát ở đây. Rồi quan sát xem là AT Driver Server đang chạy trên cái địa chỉ IP bao nhiêu là chúng ta quan sát ở đây. Điều này khá là quan trọng khi chúng ta muốn kết nối thông qua hệ phân tán, kết nối từ một máy khác từ xa. Và cái thứ ba là chúng ta cần quan tâm là chúng ta xem là có bao nhiêu client đang kết nối tới. Điều này cũng khá là quan trọng để chúng ta biết thử xem là hai phần mềm của chúng ta là có kết nối với nhau hay không. Rồi sau khi kết nối xong, phân quyền xong AT Driver Server á, thì chúng ta còn có một gói phần mềm khác nữa là phần mềm iTask Builder, là cái phần mềm tạo ra cấu trúc tắc file á. Thì cái phần mềm iTask Builder này á, thì nó sẽ tự động kết nối tới AT Driver Server hoặc là OpenSea Server để tạo ra cấu trúc tắc file. Thì khi chạy lên á, thì tốt nhất thì chúng ta cũng thực hiện các bước phân quyền như vừa làm với AT Driver Server, nhưng mà nó cũng không cần phức tạp lắm, bởi vì đa phần thì thường thường là cái AT Driver Server này, iTask Builder này ấy, chúng ta thường chạy trên máy thiết kế thôi, tức là iTask Builder chỉ sử dụng khi thiết kế thôi, chứ nó sẽ không sử dụng trong quá trình runtime cũng như trong quá trình release dự án. Nên thành ra thì về vấn đề phân quyền cũng như là liên quan tới security của nó thì cũng không cần yêu cầu cao. Có chăng thì chúng ta cũng chỉ cần thực hiện các bước cơ bản là phân quyền cho gói cài, rồi chạy run admin, rồi sau đó cho nó set quyền everyone, vậy là được. Không cần phải cài các bước là set security ở trong firewall, trong tường lửa. Khi mà socket ra có cái khiên như thế này á, là coi như là chúng ta đã ok đấy ha. Rồi sau khi cài xong thì chúng ta có thể mở lên, rồi thử xem kết nối nhé, để xem thử xem là có bao nhiêu client kết nối đây. Kết nối từ localhost. Thường ở đây có một lưu ý mọi người để giúp em, nếu như mà máy tính chúng ta chỉ có một card mạng, tức là chỉ có một cổng LAN hoặc là một cái đường kết nối wifi duy nhất thôi, nếu chỉ nhận một cái IP á, thì chúng ta có thể để localhost. Nhưng mà trong trường hợp máy có nhiều IP á, thì tốt nhất chúng ta nên set cho nó một cái IP, mà IP đó chính là IP của AT Driver Server này, cái serving on này, 192.168.1.201. Cái địa chỉ localhost chỉ khi nào mà chúng ta giữa iTask Builder, cái phần mềm AT Ekada chúng ta và AT Driver Server cùng chạy trên một máy thì chúng ta mới khai báo localhost. Còn giữa máy này với máy khác thì chúng ta phải khai báo địa chỉ IP. Rồi chúng ta nhấn connect. Mọi người thấy không ạ? Lúc này client chúng ta đây là 1. Lúc này client chúng ta đây là 1 đấy. Đó. Chúng ta thử kết nối thì xem sao. Trình tự tạo ra cái bước này thì mọi người cũng là quá quen trong một cái số chương trình trước á, em cũng đã hướng dẫn rất là kỹ rồi.
Value 1 đây. Hello. Đó. Rồi, khi chúng ta tắt đi no thì client bị không lại. Thì dựa vào quan sát client này thì sẽ cho phép chúng ta biết xem là có bao nhiêu client đang kết nối tới, kết nối có thành công hay không. Nếu giả sử chúng ta vừa mở Explorer lên rồi chúng ta kết nối nhưng mà client này vẫn bằng không, tức là không có kết nối được, kết nối chúng ta không thành công, thất bại. Nên thành ra hai cái thông tin là serving on, tức là cho phép chúng ta biết là cái địa chỉ IP của ATLS server đang chạy và số client kết nối tới là bao nhiêu, thì rất là quan trọng. Rồi, về cái phần cài đặt gói cài ATSCADA và ATLS server như em trình bày thì không biết đến đây có anh hoặc có bạn nào có thắc mắc câu hỏi ha, mình có thể đặt ha. Về một số cái lỗi có thể gặp khi kết nối tới đó thì em cũng đã trình bày rất chi tiết rồi, thì mọi người có thể thêm. Đến đây thì còn có thêm một cái lưu ý nữa, mọi người để ý cho em này. Khi chúng ta mở AT-Driver Survey lên á, thì hiện tại đối với phiên bản AT-SCADA phiên bản 2.5.0.1 thì khi mà chúng ta tạo ra một cái project mới, khi chúng ta đây thì nó sẽ chọn chúng ta là add driver, tức là sẽ cho phép cái phần mềm SCADA của chúng ta kết nối tới những cái driver nào, kết nối tới, chính xác hơn là kết nối tới những server nào. Thì phiên bản hiện tại thì mặc định chúng ta sẽ cho phép kết nối tới hai cái phần mềm. Phần mềm thứ nhất là AT Driver Server. AT Driver Server thì khi chúng ta kết nối tới thì bản thân phần mềm chúng ta là một client, nên chúng ta sẽ chọn cái driver là AT Driver Client. Khi muốn kết nối tới AT Driver Server thì chúng ta sẽ sử dụng cái thư viện là driver là AT Driver Client. Còn trong trường hợp khi chúng ta muốn kết nối tới OPC, AT-SCADA có thể kết nối tới đồng thời hai server như mọi người. Thứ nhất là AT Driver Server thì chúng ta sử dụng thư viện là AT Driver Client. Nếu chúng ta muốn kết nối tới một cái OPC server, ví dụ như là Cap server chẳng hạn, thì chúng ta sẽ sử dụng cái thư viện là OPC Client. Thì ở đây sẽ có một cái lỗi mà mọi người cũng khá là hay gặp. Vấn đề này thì nó cũng liên quan tới phân quyền security của Windows thôi. Khi mà add driver này, chúng ta chọn OPC Client. Khi mọi người chọn lên á, thì thấy nó trắng tóc như vậy. Khi mà mở lên á, thấy nó trắng xóa như vậy này, không có cái gì hết. Thì khi chạy lên á, thì vấn đề này á, là do Windows chặn, chúng ta chưa đăng ký cái service của OPC. Khi mà chạy lên như thế á, thì hiển thị lên cái form trắng xóa. Đây, như vậy. Thì vấn đề này á, là do Windows chặn, chúng ta chưa đăng ký được cái OPC service để kết nối tới các OPC. Thì để thực hiện bước này á, thì chúng ta sẽ thực hiện bằng tay. Tự động không được, do Windows chặn thì chúng ta sẽ thực hiện bằng tay. Các anh và các bạn vào trong ổ C. Ở đây thì mọi người có thể làm ha. Giả sử như một số máy nào mà hiện tại chúng ta sử dụng rồi mà chưa thử kết nối với OPC á, thì chúng ta có thể mở lên. Nếu gặp cái lỗi như em vừa làm thì chúng ta sẽ vào đây AT Pro SCADA Request Site. Cái request site này là một cái kho chứa toàn bộ các gói cài của AT SCADA. Thì trong gói cài này mọi người để giúp em là có hai cái thư viện như vậy. Một cái là OPCDA Auto. Đây là cái thư viện để kết nối tới chuẩn OPC. Mọi người có thể coi như đây nó là một cái trung gian để kết nối giữa OPC Client của chúng ta để kết nối tới các phần mềm OPC. Và thứ hai là một cái phần mềm nó có tên, nó thuộc về cái nhóm là Windows Best File, tức là đây là cái phần mềm mà nó sẽ chạy các service, chạy các CMD của chúng ta, chạy các command. Ở đây chúng ta có thể exit nó lên. Rồi, giờ chúng ta sẽ đăng ký bằng tay. Thử chạy nhé. Khi mà chạy lên thì chúng ta chọn Run Admin. Chạy lên nó báo lỗi như vậy đấy. Tức là chúng ta chưa được đăng ký á, thì chúng ta sẽ copy hai cái thằng này
vào trong ổ C program file, ổ C Windows, trở tới system 32, chúng ta dán nó vào. Rồi, tức là đây là bước để chúng ta thao tác bằng tay, đăng ký bằng tay á. Chúng ta chạy lại coi. Nếu vẫn báo lỗi tiếp, chúng ta lại copy hai thằng này tiếp, bỏ vào Windows System. Rồi, chạy readme lại. Lúc này nó sẽ báo thành công như vậy đây. Là cái thư viện chúng ta đã được đăng ký service thành công. Hiện ra một success như thế này, tức là cái quá trình đăng ký OPC service chúng ta đã thành công. Rồi, chúng ta mở chạy lại OPC nhé. Driver list. Đây, lúc mà đã đăng ký thành công á, thì nó sẽ hiển ra một cái bảng chọn cho chúng ta như vậy. Khi mà bấm vào nó sẽ hiển ra một cái form như thế này, là cho chúng ta remote từ đâu, chọn cái OPC cần kết nối. Là coi như là cái quá trình mà đăng ký service của OPC chúng ta đã thành công. Lỗi này thì cũng khá là bị thường xuyên. Này thì nó cũng không liên quan gì đến phần mềm đâu. Chẳng qua là do cái khi chúng ta cài trên Windows á, thì cái Windows chúng ta là cái quyền security của nó khá là cao. Thì khi cài như thế thì quá trình mà đăng ký service đó thì bị Windows chặn. Quá trình tự động auto không thực hiện được thì chúng ta bắt buộc phải thực hiện bằng tay. Nó cũng na ná như các bước mà chúng ta phân quyền security cho AT Driver Server vậy đó. Rồi, vậy là coi như là chúng ta đã thực hiện xong các bước phân quyền cài đặt cho gói cài AT Driver Server chúng ta. Bao gồm là cài phân quyền cho cái folder AT Pro, cài phân quyền security cho AT Driver Server, cách để lựa chọn cái IP cũng như cái project mặc định default trong lần chạy đầu tiên, rồi cách mà chúng ta có thể fix lỗi khi mà gặp sự cố, khi gặp cái lỗi mà không thể đăng ký được cái OPC, không thể kết nối được tới các OPC server. Rồi, đến đây thì không biết có ai hoặc có bạn có thắc mắc, có câu hỏi nữa không? Mọi người chúng ta có thể đặt câu hỏi nhé, em sẽ giải đáp. Nam ơi, cho mình hỏi một chút được không? Vâng, em nghe ạ. Cái phần mềm, hai phần mềm này cũng là lần đầu tiên mình sử dụng ấy. Vâng. Thì không biết là nên là cũng thấy chương trình hơi nhanh một chút. Thì nếu mà không biết là sau đây thì ví dụ khi mình hỏi đáp các thứ thì có thể là sẽ chậm lại hay là vâng em hiểu. Có cái gì mà có kiểu như là hướng dẫn riêng không nhỉ? Dạ được anh, bởi vì cái này là em cũng trình bày kiểu như là đi từng bước anh, tức là đến bây giờ chúng ta mới xong bước cài đặt thôi, còn lát nữa là trình tự kết nối ra sao, demo ra sao thì em sẽ trình bày từ từ luôn. Ok. Vâng anh cứ yên tâm ha. Anh có hỏi thêm một chút nữa là trong cái phần iTask Builder ấy, thì khi mà mình ấn vào Open ấy, thì cái ví dụ như cái tab lúc nãy mà mình lưu ấy thì nó ở đâu nhỉ, hay là cái này để em hướng dẫn luôn ha. Nói chung anh cứ yên tâm là coi như cái phần trình bày hôm nay của em á, là coi như chúng ta sẽ đi từng bước cơ bản luôn, là cài đặt rồi sau đó cấu hình, phân quyền, sau đó chúng ta mới build những cái dự án ha. Thì đối với AT Driver Server cũng như là iTask Builder á, thì toàn bộ cái project của nó là nằm trong cái thư mục là ổ C program file AT Pro nhé. Trong này thì nó sẽ có hai cái folder. Thì AT Driver Server á, thì cái file cấu hình của nó sẽ nằm trong cái thư mục là project file. Đây. Cái training 1 để training rồi init stock IP của chúng ta đây. Còn đối với iTask Builder á, là cái cấu trúc tắt file để lên ATKDA của nó sẽ nằm trong thư mục là ATKDA rồi project file. Ok. Dạ, tức là hiện tại chúng ta sẽ có hai cái project hoàn toàn tách biệt nha. Một cái project là của AT Driver Server và một cái project là của ATKDA. AT Driver Server chúng ta là một real time data server dùng để kết nối đến thiết bị. Còn cái iTask Builder là tạo ra cấu trúc tắt file để chúng ta kết nối lên phần mềm SCADA. Thì lát nữa em sẽ có trình bày chi tiết hơn phần này. Hiện tại là chúng ta đang đi ở cái bước là cài đặt và phân quyền. Dạ. Vâng.
Không biết thì có anh có bạn nào có câu hỏi gì chúng ta có thể đặt bật mic lên rồi cùng thảo luận rồi đặt câu hỏi nhé, em sẽ giải đáp chi tiết luôn. Sẵn tiện đây thì em sẽ giới thiệu về một cái số cái cấu trúc file của trong này luôn ha. Đây, đầu tiên driver đây á, thì cái folder này là sẽ cho chúng ta biết là AT driver server hiện tại đang hỗ trợ bao nhiêu driver. Nó có hỗ trợ đến các driver là MCO MQTT, tức là hỗ trợ cái giao trúc truyền thông mở MQTT đối với cái gateway MCO. Thì đây là một cái sản phẩm độc quyền của bên AT-Cada. Internal memory, đây là một cái driver là sử dụng là tắc nổi. Driver Mitsu Ethernet và Mitsu Serial kết nối đến PLC Mitsu. Modbus RTU, Modbus TCP kết nối tới PLC Omron qua chuẩn truyền thông là Hotlink. S7 Ethernet Client là kết nối tới cái dòng PLC S7 của Siemens. S7 MQTT Client là kết nối tới cái PLC S7 như là S7N2, S7N5 thông qua chuẩn truyền thông MQTT. SQL Open tức là kết nối tới hệ cơ sở dữ liệu database. Ở đây là mặc định là Microsoft SQL Server. Anh Nam ơi, đến Dạ vâng, chỗ em này nghe. mình hỏi một chút được không? Dạ vâng, em nghe ạ. Ở trong cái đây là cái list các driver mà AT-SCADA có driver. support đấy. Dạ vâng. Thì mình có thấy là Modbus RTU với Modbus TCP. Đấy thì ví dụ như ở ngoài ngoài local ấy, mình có một cái con meter Dạ. và nó có nó truyền thông là Modbus RTU. Vâng. Thế thì cái SCADA của mình này nó kết nối thẳng được với cái con meter đấy đúng không? Dạ chính xác anh. Ở đây là nó có hỗ trợ thì có thể kết nối trực tiếp luôn. Vâng, chúng ta sẽ sử dụng cái phần mềm AT Server này kết nối. Thì lát nữa em sẽ có một cái demo luôn. Em sẽ sử dụng là cái phần mềm này kết nối tới một cái phần mềm Modbus Layer mô phỏng. Coi như là chúng ta đang làm dự án thực luôn. Dạ. Ok. Dạ vâng. Thì ở đây thì đây là một cái số mà AT Driver Server có hỗ trợ. Thì đây là những cái driver mà phổ biến nhất, thường hay dùng nhất. Mà trong đó có thể sử dụng nhiều nhất là 3 thằng. Modbus RTU, Modbus TCP hoặc là S7 Ethernet Client. Trong một số trường hợp nếu như mà cái driver này mà chúng ta muốn kết nối tới một số dòng PLC nhưng mà AT Driver Server không hỗ trợ, ví dụ như là muốn hỗ trợ tới cái dòng Ethernet của Omron hoặc là kết nối tới một số PLC như là AOB chẳng hạn, không kết nối thông qua một số cái driver có sẵn của AT Driver Server, thì chúng ta có thể sử dụng OPC. Bởi vì AT-SCADA có thể kết nối tới AT Driver Server và OPC Server mà. Thì chúng ta có thể đi trung gian qua bước là OPC. Thì lát nữa trong cái phần demo trình bày á, em cũng sẽ sử dụng phần mềm AT-SCADA chúng ta để kết nối tới đồng thời AT Driver Server và OPC. Rồi, quay lại cái vấn đề em vừa trình bày á, là về một số cấu trúc folder của gói cài. Trong gói cài AT Driver Server đấy á, thì cái folder driver này á, là để chúng ta lưu các driver và chúng ta hỗ trợ. Cái project file là cái folder mà để chúng ta cái folder mà chúng ta lưu các project mà chúng ta đang build. Rồi, có một cái folder khá là mới, nó tên là internal memory. Internal memory là sao? Ở đây thì trong AT Driver Server này á, nó sử dụng có một cái driver nó có tên là internal memory. Thì cái driver này là một cái driver rất là hay. Nó không kết nối tới một thiết bị, không kết nối đến một cái driver thông qua chuẩn truyền thông nào hết, mà nó là một cái tắc nổi, là một cái biến nổi sử dụng vùng nhớ của máy tính. Mọi người cứ coi kiểu như là nó là một cái máy nổi để liên quan lúc chúng ta muốn tính toán, khi chúng ta muốn lưu trữ trung gian gì đó, không kết nối được một cái thiết bị nào hết, mà đây là một cái tắc nổi chạy thôi. Nên thành ra là có vấn đề là khi mà chúng ta chạy như thế này á, chạy ở chế độ real time, thì nó sẽ có một giá trị. Mọi người có thể coi như là cái driver này là chúng ta đang kết nối trực tiếp tới RAM của máy tính. Đối với sử dụng driver này, mọi người cứ coi thì driver này là chúng ta đang kết nối đến một thiết bị, đó chính là RAM của máy tính. Thì đối với RAM á, thì nó có đặc điểm là khi mà tắt đi, tức là khi chúng ta tắt phần mềm đi, chạy lại á, thì RAM là một cái vùng nhớ tạm, nó sẽ bị reset, không lưu được giá trị. Mà trong một số trường hợp, ví dụ như chúng ta muốn cài đặt ngưỡng cao, ngưỡng thấp gì đó mà bị reset đi á, thì không được. Thì đòi hỏi đặt ra chúng ta cần phải có một cái cách nào đó để lưu trữ lại các tắc này.
thì cái folder internal memory này nó sẽ lưu trữ cái giá trị này cho chúng ta. Đây, lưu trữ xem bao nhiêu. Cái cấu trúc của nó sẽ có tên là internal memory, tắt internal memory tắt, rồi sau đó cái cấu trúc ở phía sau tên của nó chính là cái project, là cái channel mà chúng ta khai báo đây. Ví dụ như cái channel chúng ta đang khai báo đây có tên là new channel, thì nó sẽ lưu trong cái folder là internal memory cộng cái tên project đó. Chúng ta mở lên nhé. Đây, hello đây. Đây đấy. Đó. Rồi, bây giờ em thử tắt đi nhé. Rồi, chúng ta thử gọi làm cái tên khác thử coi. Mọi người có thể coi như là đây là một cái file lưu cái giá trị default khi chúng ta sử dụng AT driver server đối với driver là internal memory. Đây, mọi người thấy không ạ? Này. Ban đầu là hello mà sau đó chúng ta chỉnh sửa này. Chúng ta chỉnh sửa trong này này. Đây, nó chỉnh sửa đây. Thấy không ạ? Rồi. Thử thêm lần nữa nhé. Đó, AT Pro. Đó. Cái driver internal memory này rất là hay luôn. Thường thường chúng ta sẽ sử dụng driver này khi mà chúng ta muốn cài đặt hoặc là thông qua một biến trung gian nào đó. Ví dụ như là khi chúng ta muốn giám sát một cái tắc nào đó, một cái tắc analog mà chúng ta muốn giám sát trên phần mềm là cái ngưỡng cao ngưỡng thấp, khi mà nó quá ngưỡng cao hoặc là xuống dưới ngưỡng thấp nó sẽ báo ở LAN. Mà cái ngưỡng cao ngưỡng thấp này là không có trên thiết bị mà chúng ta sẽ cài trên phần mềm, thì lúc này cái tắc ngưỡng cao và cái tắc ngưỡng thấp này chúng ta sẽ sử dụng là internal memory. Một ví dụ thứ hai, ví dụ như là chúng ta sẽ có nhiều cái đồng hồ meter. Mỗi cái đồng hồ như này á, thì cho chúng ta là biết được cái công suất tiêu thụ P là bao nhiêu. Một câu hỏi đặt ra ở đây là chúng ta cần phải tính xem là tổng công suất của các đồng hồ này bao nhiêu. Thì chúng ta cần thực hiện các phép tính là P sẽ bằng P1 cộng P2 cộng P3 cho đến Pn. Thì cái giá trị tổng này để có thể đưa lên được cái giao diện phần mềm SCADA chúng ta hiển thị thì chúng ta cần phải đẩy vào tắc. Thì cái tắc này là tắc nào ạ? Chính là internal memory tắc. Sau khi tính toán được cái tắc tổng P bằng P1 cộng P2 cộng Pn thì chúng ta sẽ ghi cái giá trị tắc tổng này vào tắc nội. Và cái tắc này nó sẽ hiển thị lên phần mềm chúng ta. Nó sẽ đóng vai trò như là một tắc trung gian. Được chưa? Hai cái ứng dụng phổ biến nhất của AT driver server, của internal memory tắc. Thứ nhất đó chính là một tắc để chúng ta hỗ trợ cho chúng ta cài đặt setting cấu hình hệ thống. Cái thứ hai là để cho chúng ta biến nó trở thành một cái tắc trung gian khi mà chúng ta muốn tính toán xử lý một cái cấu hình gì đó, chúng ta muốn lưu giá trị gì đó, hoặc là một cái tắc trung gian thì chúng ta sẽ sử dụng internal memory. Ở đây em có giới thiệu thêm bởi vì cái internal memory ấy, thì nó là một tắc driver khá là đặc biệt, khá là hay của AT driver server. Được chưa? Đó là giới thiệu về một số cái điểm đặc biệt lưu ý của AT driver server. Rồi, còn đối với AT SCADA sao ạ? Thì trong này á, thì mấy cái phần dưới này này, mấy cái mà DOL này á, đuôi DOL này á, là các thư viện, các tool hỗ trợ đi kèm. Trong cái cài mặc định của AT driver server á, thì nó sẽ có hai cái phần mềm. Thứ nhất là iTask Builder. Thì cái phần mềm này là hỗ trợ chúng ta kết nối tới AT driver server hoặc là OPC server để tạo ra cấu trúc tắc file sử dụng cho phần mềm AT SCADA kết nối lên. Phần mềm thứ hai là MySQL Backup Restore. Tức là khi mà chúng ta muốn thiết kế một cái phần mềm mà có liên quan đến chức năng logging hoặc report thì bắt buộc chúng ta phải sử dụng database. Thì sau khi chúng ta thiết kế xong, database được tạo trên máy chúng ta. Bây giờ chúng ta muốn release dự án, chúng ta muốn triển khai dự án qua máy khách, chúng ta muốn cài qua máy khách. Thì bên cạnh gói cài phần mềm, chúng ta cần phải backup luôn cả gói cài database. Thì để có thể backup database, tức là lấy database từ máy chúng ta chuyển sang máy khách. Thì để có thể thực hiện được quá trình backup ở máy chúng ta và restore trên máy khách thì chúng ta sẽ sử dụng phần mềm này. Được chưa? Rồi. Trong cái phần mềm này thì nó sẽ chứa một số một cái folder có sẵn này á, thì bao gồm có Signify.
Designer file này là sẽ cho phép chúng ta biết là cái tag file này là cái project nào là đang được thiết kế. Thì lát nữa đến cái phần này á, em sẽ trình bày chi tiết hơn. Lát nữa demo á, thì em sẽ nói rõ hơn. Designer file là cái folder cho chúng ta biết là cái project nào đang được thiết kế ở thời điểm hiện tại. Tag file nào, tag file của project nào đang được thiết kế. Driver là cho chúng ta biết là AT-SCADA có thể kết nối tới những driver nào. Mặc định ở đây là AT Driver Client và OPC Client. Graphic Library, tức là đây là một cái folder hình ảnh. Đây là một cái folder hình ảnh được cung cấp sẵn bởi AT-SCADA Lab, cung cấp cho chúng ta những cái file hình ảnh của SCADA cơ bản. Đầy đủ. Nói chung thì cái thư viện hình ảnh này cũng khá là đầy đủ, cung cấp chúng ta là gần như đầy đủ các cả symbol mà chúng ta có thể gặp trong việc triển khai một cái dự án ha. Button này, COVO này, motor này, piper này, pump này, tăng này, van này, đầy đủ hết luôn ha. Đây là một số cái file hình ảnh đồ họa mặc định có sẵn. Ở đây thì chúng ta có thể tự thiết kế, tự phát triển thêm ha. Thì ở các số đào tạo trước, trong một số chương trình đào tạo thì có một số thì em cũng đã hướng dẫn về việc là triển khai thiết kế đồ họa sao cho chuyên nghiệp đối với AT-SCADA. Thì ở số trước thì trong số đó em cũng khá trình bày chi tiết là chúng ta sẽ sử dụng cái phần mềm là phần mềm Inkscape để tự thiết kế, tự vẽ ra cái giao diện đồ họa chúng ta. Còn trong trường hợp mà khi chúng ta không tự thiết kế thì chúng ta có thể sử dụng các file hình ảnh có sẵn này do AT-SCADA cung cấp, hoặc là chúng ta có sẵn, hoặc chúng ta kiếm trên mạng, hoặc là chúng ta tự vẽ đều được hết ha. Rồi, project file là cái folder để lưu cái dự án của chúng ta. Report thì đây là cái folder. Report thì đây là cái folder mà để chúng ta lưu cái báo cáo của chúng ta. Thì báo cáo mặc định chúng ta sẽ được lưu mặc định trong file report này. Request size thì như lúc nãy em có trình bày, request size đây là cái folder kho cung cấp tất cả các file cài. Thay vì sử dụng cái phần mềm Installation Manager thì chúng ta có thể cài trực tiếp ở trên đây. Chúng ta sẽ cài trực tiếp trên này. Giả sử như chúng ta muốn cài cái phần mềm Simulator đúng không? Chẳng hạn như vậy đi. Trong gói cài AT Pro chúng ta chỉ có 3 phần mềm thôi. Bây giờ chúng ta muốn cài thêm một phần mềm thứ tư là một cái phần mềm mô phỏng. Thì thay vì mở cái phần mềm này, thay vì mở cái phần mềm này lên rồi chọn là Driver Simulator, chúng ta có thể chạy trực tiếp ở trong cái thư mục này luôn. Đây, chuột phải run. Đây, lúc này mình thấy đã, nó đã tự động cài đấy. Request size đó là một cái folder mọi người ha. Đó là về trình bày của em về một số cái phần mềm cấu trúc folder cũng như là cấu trúc của các phần mềm trong gói cài của AT-SCADA. Rồi, sau đây thì bước tiếp theo chúng ta sẽ được bước cái là phân quyền cài đặt cho database chúng ta. Anh lịch trình ha. Đến đây thì trước khi bước sang phần này thì không biết là có anh hoặc các bạn có câu hỏi nào về cái phần trình bày của em vừa rồi ha, về cái phần cấu hình rồi cài đặt phân quyền dành cho gói cài của AT-SCADA. Ở đây thì chúng ta chú trọng vào hai cái phần mềm chính là iTask Builder và AT Driver Server. Nếu như không có câu hỏi nào thêm thì em sẽ đi tiếp cái phần tiếp theo chúng ta nhé. Đó là cấu hình dành cho MySQL Server. Ở đây thì chúng ta sẽ cấu hình là cấu hình phân quyền cho phép truy cập cũng như là cấu hình user. Bạn cho mình hỏi chút. Vâng, em nghe ạ. Cái vấn đề mà vừa lúc mà cái internal tab ấy là cái mà mình sẽ lưu ở trên máy biến nội ở trên máy tính đúng không? Dạ đúng rồi, nó là một cái tắc nổi, một cái biến nổi nha anh. Mà mình nhưng mà cái đấy là mình vẫn phải kết nối từ dưới cấp thiết bị qua cái driver AT driver để lấy về AT-SCADA xong mới cho vào cái biến nội đấy đúng không? Không cần anh. Nó là biến nổi, tức là nó sẽ sử dụng cái RAM của máy tính chúng ta thôi, không liên quan đến thiết bị ấy. Không, nhưng mà vấn đề cái dữ liệu của mình muốn lấy, mình phải có dữ liệu lấy lên để mình tính toán chứ. Đúng rồi anh. Thì tức là những cái nào mà mình muốn
muốn lấy từ thiết bị thì mình lấy lên rồi mình tính toán. Giống như cái ví dụ em vừa trình bày lúc này á, giả sử như chúng ta có nhiều cái đồng hồ đi, thì mỗi cái đồng hồ này là chúng ta sẽ kết nối lên thiết bị thông qua chuẩn truyền thông. Thì Đúng mỗi rồi. đồng hồ như vậy là sẽ có một cái biến công suất. Ví dụ như là có 5 đồng hồ đi, thì có 5 công suất là P1, P2, P3, P4, P5. Bây giờ chúng ta cần tính tổng của 5P này là lấy P1 cộng P2 cho đến P5 rồi hiển thị lên phần mềm. Thì cái trong cái chỗ cái biến tổng này á, thì chúng ta có thể gắn cho nó là một cái tắc nổi, là cái tắc internal memory đấy ạ. Sau khi tính xong thì chúng ta tính tổng xong chúng ta ghi lại cái tắc đó, ghi xuống lại. Đúng rồi, có nghĩa là bây giờ mình sẽ phải lưu về cái internal đúng không? Dạ Sau đó vâng, là đúng mình rồi. phải viết code tính toán, xong mình lại lấy từ cái internal ra để hiển thị lên Chính xác, ATS SCADA. Dạ chính xác này. Cái kiến trúc của mình là như thế. Tức là cái giao tiếp thông nhau là thông qua tắc hết. Thì tất nhiên anh có Đúng thể rồi. tự code, nhưng mà thông qua tắc thì nó sẽ tiết kiệm cái thời gian cho mình hơn. Đúng rồi, tại vì mình thấy là nó sẽ tiết kiệm thời gian cho mình hơn rất là nhiều. Nhưng mà Dạ. như cái đang làm ấy thì nó sẽ tiết kiệm thời gian nhiều, nhưng mà chính vì cái mà mình chưa biết được về cái internet internal biến nội đấy, nên thành ra là cái việc tính toán của mình nó sẽ vất vả hơn. Vâng đúng anh. Thì Mình lát nữa không em lấy sẽ được, trình bày. Dạ. mình không lấy giá trị từ cái iTab đấy để mình lấy ra để tính toán mà. Vì cái đấy là cái tool của bên mình là nó là real time, nên là mình không thể lấy được, nó chỉ hiển thị lên thôi. Chính xác anh. Nên thành ra bây giờ dùng cái giải pháp này á, là thao tác thông qua tắc hết. Nên thành ra cái vấn đề hiển thị là anh ok rồi. Anh chỉ cần code cái bước là lấy P1 cộng P2 cộng P3, P4, P5, sau đó ghi lại xuống cái tắc P là nó tự động hiển thị cho mình luôn. Đấy, chính xác. Tí nữa bạn tụ lại cái vấn đề, cái demo lại trong Vâng. Lát nữa em sẽ có cái demo tương tự như thế. Dạ. Nói chung thì liên quan đến cái tắc nổi trong ATKDA thì nó sẽ có hai cấp, là chúng ta có thể sử dụng tắc nổi ở trên AT Driver Server, hoặc chúng ta có thể sử dụng tắc nổi của chính ATKDA. Nếu sử dụng tắc nổi trên AT Driver Server thì chúng ta sử dụng driver là internal memory. Còn khi lên phần mềm trên kia muốn sử dụng tắc nổi của ATKDA, chúng ta có một loại tắc khác là internal tắc. Thì lát nữa mà lúc demo trình bày em sẽ giới thiệu chi tiết hơn về phần này. Tắc của ATKDA chúng ta sẽ có hai cái nhóm tắc nhé. Ở đây em giới thiệu một cái tổng quan sơ qua. Đây, mọi người thấy đây. Đấy, như mọi người thấy đây. Rồi. Trong cái ATKDA chúng ta thì sẽ có hai cái stack là external và internal. External tức là những cái task và tắc kết nối tới thiết bị bên ngoài. Còn internal task và internal task là những cái tắc nội. Chúng ta sẽ có hai cấp nha mọi người. Này, trên AT Driver Server, trên AT Driver Server và cả ở trên ATKDA. Thì về bản chất cái thằng internal task này á mới chính là tắc nổi này. Còn cái driver internal memory chúng ta là một cái mẹo mà coi như là chúng ta, tức là chúng ta về bản chất là AT Server chúng ta là bắt buộc chúng ta phải kết nối đến một thiết bị. Bắt buộc chúng ta phải kết nối thiết bị, chứ về bản chất nó vẫn là tắc ngoại. Mà trả qua ở đây là chúng ta mô hình hóa nó đi. Thay vì kết nối đến một thiết bị thực thì chúng ta đang kết nối đến một cái thiết bị ảo. Mà cụ thể ở đây chính là cái thằng RAM của cái máy tính, của cái CPU chúng ta. Thay vì kết nối đến một thiết bị thực thì chúng ta kết nối đến một thiết bị ảo. Và cái ảo này chính là cái bộ nhớ, là cái RAM CPU của máy tính chúng ta. Đúng không ạ? Này thành ra là gọi nó là internal memory, nhưng thực chất khi kết nối lên ATKDA thì nó vẫn là tắc ngoại. Chả qua là cái thiết bị chúng ta đây là thiết bị ảo mà thôi. Thì lát nữa thì lúc mà trình bày một cái demo dự án thì em sẽ vẽ ra một cái flow chart, một cái flow data, một cái hình dung để mọi người rõ hình dung hơn ha. Rồi, quay lại cái vấn đề mà chúng ta đang trình bày tiếp là sau khi cấu hình cài đặt xong Attack Header và AT Server thì đến bước tiếp theo là phân quyền dành cho database. Thì phân quyền dành cho database thế này á, thì chúng ta sẽ có hai bước. Đầu tiên là phân quyền là access right. Phân quyền access right tức là sao ạ? Tức là khi mà chúng ta kết nối lên á, cài đặt xong ở chế độ mặc định á, thì phần mềm này nó chỉ chạy được từ trong cái server local của chúng ta mà thôi.
nếu từ một máy tính khác. Ví dụ như là chúng ta ở đây đang có hai cái máy tính đúng không? Ở đây em đang có hai cái máy tính này. Đây, một cái máy tính mà đang sử dụng thông qua Ultra và một cái phần mềm, cái máy tính chính của em. Từ một máy tính khác truy cập tới thì chế độ mặc định là nó sẽ bị chặn. Mà để có thể cho phép mà từ một máy tính khác truy cập tới máy tính cái MySQL Server trên máy tính này thì chúng ta sẽ thực hiện cái bước phân quyền. Thì để thực hiện cái bước phân quyền đó thì mọi người có thể search một cái từ khóa ở trên mạng đi em, nó có tên là grant MySQL, tức là phân quyền để cho MySQL. Vào cái trang tổng của nó luôn. Đây, nó có tên là grant private đây. Thì đây chính là hướng dẫn của cái trang tổng này về các cái bước mà trình tự các bước mà chúng ta để phân quyền. Đây, grant các quyền mà chúng ta có phép. Trong MySQL thì nó sẽ có một số cái quyền cơ bản hơn, chẳng hạn như là insert. Insert là sao? Insert là thêm data vào database, thêm dữ liệu. Update là sao? Update là cập nhật dữ liệu. Còn delete là xóa. Về thao tác về một cái quy trình mà liên quan tới database nó sẽ có 4 bước cơ bản. Thứ nhất là select. Select là chúng ta get data về, lấy dữ liệu. Insert là thêm dữ liệu vào. Update là cập nhật dữ liệu. Còn delete là chúng ta xóa dữ liệu luôn. Chúng ta có 4 thao tác như thế. Thì khi mà phân quyền như database thì chúng ta sẽ phân quyền chi tiết luôn là cái tài khoản này, cái địa chỉ IP này là nó có thể thực hiện những cái quyền nào. Thì cái câu lệnh mà để thực hiện quyền đó thì nó sẽ có cái dạng là như vậy đây. Grant quyền on trên user nào tới nào. Ở đây em sẽ gõ cái câu lệnh để cho mọi người thấy nhé. Câu lệnh chúng ta là sẽ là grant. Rồi giả sử như chúng ta muốn cái phân tất cả các quyền cho nó thì sẽ là grant on private. Đây, chúng ta đang phân tất cả các quyền cho nó. Tất cả các quyền bao gồm là select lấy dữ liệu về, insert thêm mới, update cập nhật và delete là xóa đi. Được chưa? Grant on private. Rồi sau đó theo như cấu trúc hướng dẫn ở đây là grant on trên user nào tới cái tài khoản nào. Tức là chúng ta sẽ phân quyền tất cả các quyền này trên cái database nào. Ví dụ như đây chúng ta đang có hai cái tài khoản là ở đây đi, giả sử đây em sẽ tạo mới ra một cái database. Để tạo mới database thì chúng ta chọn đây ha, đặt tên là training. Rồi, train on. Giả sử như chúng ta muốn phân quyền là cho phép tất cả các quyền trên cái database là training. Chấm. Không hiểu rõ thì chúng ta có thể sử dụng cái database có sẵn đi. Ví dụ như đây, database này là Sakila. Chấm. Cái cấu trúc của nó là database.table. Ví dụ như ở đây chúng ta có cái table là actor. Thì em cứ gõ cái câu lệnh này thì lát nữa chúng ta sẽ giải thích chi tiết hơn ha. To identify. Cái tài khoản chúng ta, ví dụ như chúng ta phân quyền như tài khoản root. Rồi cái root này account. Rồi ident. Identify by password 100100. Rồi, em sẽ giải thích cái câu lệnh này nhé. Đầu tiên thì lúc mà cài đặt database, em có tạo ra một cái tài khoản nó có tên là tài khoản root, có mật khẩu mặc định là 100.100. Thì cái câu lệnh này nghĩa là sao ạ? Thì chúng ta sẽ phân tất cả các quyền. Chúng ta sẽ phân tất cả các quyền cho cái user
có tài khoản root, mật khẩu là 10010 ngôi này, được truy cập vào database là Sakila, bảng là table. Tức là câu lệnh này của chúng ta là chia rất là nhiều cấp luôn, tức là tài khoản nào được truy cập tới database nào, table nào, và IP bao nhiêu luôn. Cái chỗ phần trăm này là IP, tức là ví dụ sao 192.168.1.200 chẳng hạn. Câu lệnh này sao? Khi một cái máy tính có địa chỉ IP là 192.168.1.200 đăng nhập bằng tài khoản root mật khẩu 100100 thì được truy cập vào database Sakila, bảng table là actor và sử dụng là full quyền. Chú giải về cái câu lệnh này như vậy đó. Ở đây em nói lại nhé. Khi một cái máy tính có địa chỉ IP là 192.168.1.200 đăng nhập bằng user là root mật khẩu là 100100, mật khẩu 1010 thì khi truy cập vào thì được phép truy cập vào database là Sakila, table là actor và được thực hiện đầy đủ các quyền. Đó. Cái cấp phân quyền chúng ta rất là chặt luôn. Đầu tiên là phân quyền theo IP này, máy nào mới được truy cập. Mặc dù chúng ta biết user bắt buộc á, ví dụ như có 2 máy đi mà cả 2 máy đều biết user bắt buộc hết, nhưng mà nó chỉ cho phép đúng cái máy có địa chỉ là 192.168.1.200 thôi. Đây là cấp phân quyền theo IP, cấp phân quyền theo user, rồi cấp phân quyền theo database, cấp phân quyền theo table và được cấp những cái quyền nào. Câu lệnh này chúng ta rất là chặt chẽ, độ phân quyền là gần như là toàn diện luôn. Rồi, giả sử mà khi chúng ta muốn là tất cả những cái máy, bất kỳ máy nào có cái tài khoản là root mật khẩu là 100100 đều được truy cập, thì chúng ta thay cái địa chỉ IP này bằng một cái dấu là bằng một cái ký tự là phần trăm. Đó. Được chưa? Rồi, phân đầy đủ các quyền trên database và table. Giả sử chúng ta muốn là khi bất kỳ một máy nào, đây, dấu phần trăm này là bất kỳ, khi bất kỳ một máy nào có cái tài khoản root mật khẩu 1010 thì đều toàn quyền truy cập vào database Sakila mà không giới hạn table, thì chúng ta thay cái này bằng một dấu sao. Tức là sao ạ? Cho phép truy cập vào tất cả các bảng ở trong database Sakila. Chú giải câu lệnh này là sao? Cho phép tất cả các máy không phân biệt địa chỉ IP khi có tài khoản là root mật khẩu 100100 được truy phép vào database Sakila tất cả các table và sử dụng là tất cả các quyền. Tức là vừa được select, vừa được create, tạo mới, vừa được insert, vừa được update, vừa delete, là full quyền luôn. Rồi, giả sử như là chúng ta muốn cho phép là cái tài khoản này muốn được truy cập vào tất cả các table, tất cả các database, thì chúng ta thay chỗ này bằng một cái ký tự sao. Cho phép tất cả các máy, cho phép tất cả địa chỉ IP có tài khoản là root mật khẩu 10 được truy phép vào tất cả các table này. Đây là cái cấp phân quyền, là cho cái cấp cao nhất là cấp tài khoản root. Rồi. Sau khi xong thì chúng ta sẽ thêm một câu lệnh, chúng ta nhấn này, đây, nó báo thành công, tức là chúng ta đã phân quyền xong cho tài khoản root. Sau khi xong xuôi thì chúng ta thêm một cái câu lệnh nữa là để nó thực hiện ngay root private luôn. Bình thường thì sau khi làm xong thì chúng ta cần phải khởi động lại MySQL server. Còn nếu như mà muốn nó được áp dụng ngay thì thêm câu lệnh này, root private này luôn, là áp dụng ngay. Bình thường sau khi mà phân quyền xong thì chúng ta cần phải tắt khởi động lại MySQL server. Còn nếu thêm câu lệnh này là nó được áp dụng ngay luôn. Được chưa? Rồi, đó là về cái trình tự bước phân quyền nhé. Rồi, còn về tạo mới user tạo mới user thì chúng ta sẽ có cái tài khoản đây, là cái câu lệnh của nó là create user. User đấy thì nó sẽ có cái username mà bắt buộc là chúng ta đặt tên là training. Được chưa? Training.
Rồi, cái tài khoản này á, là được truy cập từ cái địa chỉ IP này. Ví dụ như là muốn được truy cập ở trên localhost thôi, là chỉ được đăng nhập trên máy local thôi, thì chúng ta để local. Còn nếu như là cho phép là truy cập từ bất kỳ một máy khác thì để phần trăm. Rồi, identify. Rồi by. Ở đây thì chúng ta sẽ thêm một cái là password. Ví dụ như password của nó đây là 100 luôn á, cho dễ hình dung. Training. Tạo mới một cái user có admin, cái username là training, mật khẩu là 1010. Và cái user này được truy cập tên tất cả các IP. Phần trăm đây, tạo mới. Cộng phần trăm. Một điểm xíu kiểm tra lại. Đây, câu lệnh chúng ta là create user, identify, password, create user, training, mật khẩu chúng ta là phần trăm. Rồi, sau khi tạo mới user xong này thì chúng ta có thể phân quyền cho nó. Giả sử như ở đây chúng ta vừa tạo ra một cái database tên là training. Bây giờ chúng ta sẽ phân quyền cho là cái tài khoản training này chỉ được vào cái table này thôi, chỉ được vào cái database là training thôi. Thì lúc này chúng ta sẽ thay lại, thay vì root thì chúng ta sẽ là training. Đây, tài khoản training có mật khẩu là 100100, chỉ được cho phép là truy cập vào database là training. Dạ, rồi. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tạo ra một connection mới ha. Truy cập tên localhost, mật khẩu là user, đây chúng ta là training. Test connection coi 100. Đây em kiểm tra sao là có cái quyền test. Rồi, ở đây chúng ta để xóa tất cả các quyền này đi thì chúng ta sẽ thực hiện một câu lệnh là remove ren MySQL. Chúng ta sẽ sử dụng cái lệnh là revoke
Grant là phân quyền, còn revoke là chúng ta sẽ xóa bỏ hết phân quyền. Các quyền nào gồm có quyền select, insert, update, delete. Chúng ta sẽ copy cái lệnh này. Ở đây thì chúng ta đang phân quyền có thằng test rồi. Không có cái database test này. Chúng ta thử phân quyền lại rồi nhé. Chúng ta phân quyền tài khoản training. Tài khoản training mật khẩu 100 là chỉ được cho phép truy cập vào cái database là training mà thôi. Revoke Sakila. Ok. Probe. Delete connection. Ở đây thì lúc mà khởi tạo database á, thì có một số cái có lúc mà chúng ta mới vào á thì nó sẽ có 3 cái database mặc định là Sakila, Testwork. Thì đây thì thường thường những cái database mặc định nó thì tốt nhất để tránh các tình trạng mà giống như phân quyền vừa rồi á, thì tốt nhất mới vào thì khi sử dụng không 3 thằng này á thì mọi người là cứ xóa hết chứ. Có Sakila này, có một cái test em vừa xóa xong và một cái work. Sau đó khi chúng ta muốn tạo ra thêm cái dự án á, thì chúng ta cứ tạo ra thêm cái table. Thường thường mà để cho cái cấp mà phân quyền cao nhất á, thì thường thường là chúng ta sẽ sử dụng cái tài khoản root. Chúng ta sử dụng tài khoản root để tạo ra database, rồi sau đó tạo ra cái user, tạo ra cái user mà chúng ta mong muốn cho từng cái dự án. Có thể là mỗi dự án chúng ta sẽ có một user riêng, rồi sau đó thì chúng ta sẽ phân quyền cho cái user đó chỉ được cho phép truy cập vào cái database đó thôi. Ví dụ như là cái tài khoản training vừa tạo ra thì được truy phép vào cái database training mà thôi. Đây, như là chúng ta vừa vào đây, chỉ được cho phép vào training thôi. Rồi chúng ta có thể hai thằng này thì chúng ta xóa đi nhé. Rồi ở đây thì chúng ta có thể test thêm một lần nữa. Chúng ta tạo ra một cái database là Atekada. Được chưa? Thường thường thì những thao tác phân quyền này chúng ta làm bằng tài khoản root hết. Chúng ta tạo ra một cái tài khoản là Atekada luôn. Mật khẩu là 100.100. Check menu. Chúng ta tạo ra cái tài khoản Atekada. Sau đó tiếp tục là cái phân quyền.
phân quyền cho cái tài khoản AT SCADA. Tài khoản AT SCADA mật khẩu 100.100 là chỉ được truy cập vào database là AT SCADA. Câu lệnh như vậy. Mọi người có thể ghi lại hai câu lệnh này, chúng ta rất là hay dùng. Thứ nhất là câu lệnh tạo user. User là AT SCADA, mật khẩu là 100.100. Chỗ mật khẩu này là chúng ta tùy chỉnh nhé. User cũng tùy chỉnh luôn. Chỗ phần trăm này là những máy tính có địa chỉ IP nào thì được cho phép truy cập vào. Muốn mà chúng ta phân quyền cao là chỉ định là đúng cái IP đó mới được truy cập thì chúng ta điền vào. Còn không thì chúng ta để phần trăm. Còn nếu không thì chúng ta cứ để phần trăm. Rồi, sau khi phân quyền xong á, thì mọi người có thể copy lại câu lệnh này. Rồi sau đó chúng ta sẽ tiến hành phân quyền. Tài khoản AT SCADA mật khẩu 100. Khi được truy cập từ bất kỳ máy nào thì chỉ được truy cập vào database là AT SCADA. Xong chúng ta thực hiện câu lệnh này. Rồi, chúng ta thử tạo thêm một cái kết nối bằng AT SCADA thử nhé. Đây mọi người thấy không ạ? Đây là tài khoản root là chúng ta truy cập vào được hết. Tài khoản training là chỉ truy cập vào được training thôi. Tài khoản AT SCADA chỉ cập vào SCADA thôi. Đó. Thì đây là cái cách bước mà để chúng ta có thể phân quyền theo user cũng như phân quyền đó. Ở đây có một lưu ý mặc định để tránh cái lỗi mà giống như ban đầu em có gặp á, thì khi mà chế độ default á, thì có 3 cái table đó. Thì do cái chế độ mặc định chúng ta không biết thế nào nên tốt nhất mới vô là không sử dụng cái thằng example đó, thì xóa đi 3 cái đi là work, Sakila và test đi. Rồi sau đó chúng ta sẽ tự tạo một cái data mới của chúng ta. Về cái bước phân quyền thì thường thường thì chúng ta chỉ cần sử dụng một số câu lệnh cơ bản như vậy thôi. Đây là câu lệnh đây. Ở đây là cái câu lệnh mà để phân quyền. Mọi người có thể nốt lại. Sử dụng câu lệnh này thì chúng ta có thể truy cập tới server, truy cập tới cái server chúng ta từ bất kỳ một máy khác. Đây. Bất kỳ cái máy nào có cái tài khoản này đều được truy cập tới hết. Rồi, đến đây thì cũng coi như là xong cái bước cài đặt cấu hình phân quyền cho database. Thì đến đây không biết có anh hoặc có bạn nào có câu hỏi gì chúng ta có thể giải đáp đây ha. Nói chung là từ sáng đến giờ thì đến bây giờ là chúng ta mới xong được cái phần là coi như là cài đặt và cấu hình. Cài đặt thì chúng ta đã cài đặt xong là gói cài ATS SCADA Core, bao gồm là AT Driver Server, cấu hình dành cho AT SCADA, bao gồm một số phần mềm như là iTask Builder, rồi cấu hình dành cho OPC client. Trường hợp cấu hình OPC là khi mà chúng ta bị Windows chặn không cho phép kết nối tới các OPC, thì cách mà để chúng ta khóa, chúng ta tự đăng ký bằng tay như thế nào. Tiếp theo đến đây là chúng ta cũng đã tìm hiểu về cách cài đặt MySQL, cách cấu hình phân quyền cho database. Mọi người nhớ nhé, ở chế độ mặc định của MySQL á, thì nó chỉ cho phép là trong máy local kết nối thôi. Còn muốn từ một máy khác kết nối truy cập vào á, tức là giả sử chúng ta có một máy client, một máy server, rồi một máy history server riêng, thì để cho thể, tức là để có thể thực hiện chế độ mà kiểu phân tán như vậy á, thì phải cho phép là từ một máy tính khác, một cái IP khác trong cùng lớp mạng hoặc ngoài lớp mạng, chúng ta có thể trỏ tới cho phép, thì chúng ta phải phân quyền. Thì câu lệnh phân quyền ở đây. Còn đây là câu lệnh mà để chúng ta tạo được user, chỉ những user nào tạo user, rồi những cái user nào được phép truy cập. Đến đây thì không biết có anh hoặc có bạn nào có câu hỏi gì không ạ? Chúng ta có thể đặt đây nhé. Xong cái phần cài đặt này thì chúng ta sẽ đến cái quy trình tạo ra một dự án. Nói chung thì cái phần này thì em sẽ trình bày chi tiết luôn, là cách kết nối AT Driver Server sao, rồi cách khai báo tắc, cách khai báo sao, rồi khi kết nối lên sử dụng phần mềm iTask Builder để kết nối
đến AT Driver Server để kết nối đến OPC Server, rồi tạo ra cấu trúc kết nối lên phần mềm WinForm, sử dụng cái phần mềm Visual Studio chúng ta thế nào thì em cũng sẽ trình bày chi tiết luôn ha. Rồi đến đây thì không biết có anh hoặc có bạn nào có câu hỏi về cái phần em vừa trình bày về phần cài đặt không ạ? Có nắm rồi, cho mình Dạ hỏi vâng, em một nghe chút đấy, được không nhỉ? em nghe đây anh Tuyền. Hiện giờ mình có một ví dụ như thế này, tức là có một máy tính mà cái máy đấy là đã thu thập dữ liệu rồi từ Vâng. cái giả sử cái meter, nhưng mà cái máy đấy thì không phải là chỉ là một máy tính bình thường thôi, và cái máy tính của SCADA của mình ấy thì lại phải vào cái máy tính đấy để lấy dữ liệu rồi mới đưa lên cái SCADA của mình ấy. Thì Vâng. cái việc mà từ máy tính của mình vào cái máy kia ấy mà lấy cái dữ liệu và đưa lên SCADA, AT SCADA của mình thì có khó khăn không, hay Dạ không, khó khăn không? bình thường anh, tức là giống như em nói á, là anh cài MySQL trên cái máy này rồi anh sử dụng một cái máy tính khác để truy cập vào lấy data á, thì hoàn toàn được luôn. Nhưng mà chúng ta phải đi qua cái bước phân quyền như em vừa trình bày á. Bởi vì ở chế độ mặc định á là anh cài trên một máy đích thì chỉ ở trên máy đó anh mới lấy data được thôi. Còn muốn từ một máy khác truy cập tới á thì anh bắt buộc là phải qua cái bước phân quyền như em vừa trình bày đây. Là cái giả sử như anh có cái tài khoản như vậy, username là như vậy, mật khẩu là 10010 như vậy, thì anh phải có một câu lệnh này để cho phép phân quyền ra. Do ở đây là nó chẵn này, bình thường á là nó sẽ như vậy anh này, localhost. Bình thường chế độ mặc định của nó là như vậy, là cho phép cái user AT SCADA mật khẩu 10010 và chỉ trên cái tài khoản localhost mới được truy cập vào đây thôi. Giờ giả sử anh muốn từ bên ngoài truy cập vào thì một là anh để cái địa chỉ IP cố định, một cái địa chỉ IP nào luôn. Ví dụ là những cái máy tính nào có địa chỉ IP là 192.168.1.200 trong bảng LAN, tài khoản là user là AT SCADA, mật khẩu 100 thì mới được truy cập. Còn giả sử như anh muốn là một máy bất kỳ á thì chỗ này anh sẽ ghi là phần trăm. Thì sau khi thực hiện cái câu lệnh này, anh cho nó chạy đi, thì lúc này anh mới từ một máy khác truy cập tới được. Sau khi phân quyền xong thì cái bước kết nối nó diễn ra bình thường, anh không còn gặp bất cứ khó khăn, không bị cản trở gì hết luôn này, không bị chặn gì hết luôn. Ok. Dạ. Ok, mình cảm ơn. Mình hỏi chút. Vâng, em nghe anh. Đối với cái thằng SQL này thì có nghĩa là giả dụ đây là trường hợp mà mình phân quyền là sử dụng cho một con máy tính khác ở trong mạng nội bộ đúng không? Vâng, đúng anh. Rồi còn nếu mà trường hợp mà như giả dụ mình không máy tính này là máy tính thường mà mình đẩy cái dữ liệu SQL này lên cloud thì là trên cloud đấy mình cũng truy nhập được vào, hay là trên cloud đấy mình có phải cài đặt cái phần mềm này không, hay là em hiểu anh, tức là ý của anh Luận tức là truy cập ở ngoài mảng ngoài của anh, không phải trong mảng LAN. đúng không? Dạ, thì lúc này nó sẽ có hai trường hợp như vậy anh. Anh để em xíu chân về cái bút để cho dễ hình dung. Lúc này nó sẽ có hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất, giả sử như anh mà sử dụng một cái cloud đúng nghĩa của nó đó nha. Một cái cloud đúng nghĩa của nó là sẽ có một cái IP public. Nó sẽ có một cái IP public. Một cái cloud đúng nghĩa là sẽ có một cái IP public luôn. Ví dụ như là cái thằng Google của nó là cái IP của nó là 8.8.8 vậy đó. Thì IP của nó sẽ luôn luôn public. Thì lúc này từ cái client của anh này, từ cái client của anh kết nối đây thì có thể kết nối trực tiếp luôn. Này, anh kết nối trực tiếp lên đây luôn thông qua cái port là 3306. Không cần luôn. Đúng rồi, port 3306. Giả sử như anh mà khai báo một cái cloud mà một cloud đúng nghĩa của nó là đã có sẵn một cái IP public thì anh có thể kết nối trực tiếp luôn. Cái trường hợp này là dễ rồi. Nhưng mà trường hợp thứ hai, trường hợp này thì có vẻ hơi khó hơn xíu. Tức là anh sẽ có hai máy, một máy server. Giả sử như là cái máy server này của anh là để ở văn phòng đi, để ở remote chẳng hạn. Đúng không? Đó. Rồi ở đây anh có một cái local, một cái ở đây của anh là local, của anh ở đây là cái client. Đây là hai lớp mạng hoàn toàn khác nhau, đúng không anh? Ở đây anh ở đây là IP 1, ở đây là IP 2.
Bây giờ làm sao mà để chúng ta có thể đẩy data từ cái địa chỉ IP1 này qua IP2 này? Thì nếu như không phải cloud á, cloud này nó là một cái IP public thì dễ rồi. Còn trường hợp cái mảng của chúng ta, ví dụ như là mảng công ty đi, ví dụ như là ở công ty của anh là cài đặt SQL đi, anh về nhà làm sao để truy cập vào được MySQL của công ty á, thì lúc này á, nó sẽ có hai cái trường hợp xảy ra. Thứ nhất, giả sử như là có cái mảng VPN á, thì nó dễ rồi. VPN tức là bọn này là nó thông hết. Còn trường hợp thứ hai á, là bắt buộc phải có, là giả sử như là anh có một cái router, giả sử như ở công ty của anh có một cái router, và cái router này á, thì nó sẽ có một cái IP tỉnh. Cái router này có IP tỉnh, thì lúc này anh sẽ nát bọc ra giúp em. Ví dụ như là cái server này á, nó có địa chỉ IP là 192.168.1.200 chẳng hạn. Được chưa? Rồi, bây giờ thì cái router này á, giả sử nó có cái địa chỉ là 111.222.333. Đây em ví dụ thế ha. Phải có IP tỉnh nha. Phải có IP tỉnh. Giả sử cái router, cái mảng của chúng ta có cái IP mặc định là 111.223.344. Để làm sao biết được cái IP này á, thì có một cách là như vậy. Chúng ta lên Google. Lên đây. Mình gõ cái từ CMI IP ấy. Đây, cho biết xem được địa chỉ IP chúng ta là bao nhiêu. Thì đây chính là cái địa chỉ IP tỉnh của chúng ta này. Đó, thì đây chính là địa chỉ IP thì đây, giống như cái thằng 1122 đây. Chúng ta lên cái trang web này hoặc một trang web bất kỳ ở đó để tìm ra cái địa chỉ IP tỉnh của chúng ta là bao nhiêu. Được chưa? Và sau đó chúng ta sẽ tiến hành bước tiếp theo là NATBOX. Sau khi đến bước này á, thì chúng ta sẽ tiến hành NATBOX. Đây, sau đi đến đây thì chúng ta sẽ tiến hành cái bước là NATBOX. Tức là mở port anh. Tức là cho phép làm sao từ cái IP 11 này, 222 này, .333 này, .44 nó thông được tới cái địa chỉ là 192.168.1.200. Và chúng ta sẽ mở cái port mặc định của nó là 3306. Lúc này em có, lúc cái bước cài đặt em còn nói đến trường hợp này á, khi cài đặt chúng ta cần phải nhớ cái port là bao nhiêu. Mặc định của nó là port 3306. Mà giả sử như chúng ta không sử dụng port này á, chúng ta khai vào port khác thì chúng ta phải nhớ để chúng ta kết nối. Lúc này cái máy lúc này từ cái máy client ở IP này để kết nối tới được cái địa chỉ 192.168.1.200 trong mảng LAN này á, thì thay vì kết nối tới thằng 92.168.200, chúng ta sẽ kết nối đến thằng này. Kiểu như nó đi trung gian qua anh Luận. Chúng ta sẽ kết nối tới địa chỉ IP NAT port này. Anh có thể tìm hiểu thêm về cách làm sao để NAT port. Tức là mở một cái port cho phép từ bên ngoài truy cập vào á. Thực chất là chúng ta đang cho phép truy cập tới cái thằng .1.200 này. Nhưng mà chúng ta phải đi qua trung gian là cái thằng router. Nếu như là một cái cloud á, thì nó bắn thẳng lên này. Trên này là nó sử dụng cái công nghệ gì đó mà chúng ta có thể kết nối trực tiếp được lên đây luôn. Còn nếu như mà sử dụng giữa hai cái máy ở hai cái mảng nội bộ khác nhau, mà trong đó máy server phải có IP tỉnh, thì chúng ta sẽ kết nối trung gian thông qua IP tỉnh này. Đây, cái địa chỉ 111.223.44.3306 port này sẽ được liên kết trực tiếp từ cái địa chỉ là 192.168.1.200 port 3306. Thì lúc này khi anh kết nối đây thì nó sẽ đi qua trung gian cái thằng này, sau đó kết nối xuống lại thằng này. Thì đây là cách mà để chúng ta có thể kết nối từ xa giữa hai cái mảng IP tỉnh với nhau. Thì giải pháp gần như là duy nhất của chúng ta nếu như không có mảng VPN đó, thì chỉ còn cách là NAT port. Thì lúc này chúng ta mới có thể truy cập được. Cái này cái này mà nếu như mà có anh ở công ty á, giả sử như công ty em nghỉ ở mảng công ty là có IP tỉnh á, anh có thể cài trên một máy bất kỳ nào đó, set cho nó một cái IP tỉnh, rồi NAT port ra này, từ ở nhà anh vẫn truy cập bình thường được hết luôn. Mình đang có cái cloud của thằng Viettel ấy. Cloud thì nó lại rơi vào trường hợp 1 rồi, anh bắn thẳng lên luôn, không cần phải NAT gì hết. Cloud là coi như là vấn đề, mình chỉ cần biết cái địa chỉ IP của nó được là mình bắn thẳng lên luôn.
Dạ, bởi vì cái vấn đề cloud thì nó đã giải quyết cho mình cái vấn đề mà liên quan tới đi qua gateway, đi qua các hệ thống bảo mật gì hết rồi. Có nghĩa là mình chỉ cần kết nối, nhưng mà Trực tiếp cái luôn. đấy là Vâng, coi như là mình anh chỉ cần nói, giả sử như anh mà sử dụng cloud của Viettel là họ sẽ cấp cho anh một địa chỉ IP, và IP đó là IP public luôn, là anh kết nối trực tiếp theo cái IP đó luôn. có nghĩa là ví dụ như Dạ. trong cái của mình có cái iCloud đấy đúng không? Không, cái Có phải trong iCloud thay đó là cái liên quan tới kiến trúc cloud base khác anh. Cái em đang nói đây là đang về cái database thôi. Đây em để ví dụ như vậy nha. rồi nếu có nghĩa là mình gửi thẳng database lên đấy đúng không? Đúng rồi anh. Giả sử như em ví dụ như vậy này, lúc mà em tạo ra một kết nối đây này, thì đây là cái tên nha, ví dụ như là cloud đây, anh thấy không ạ? Anh đặt tên như nó là gì, rồi cái hostname đây chính là cái địa chỉ IP anh muốn kết nối tới. Ví dụ như là cái thằng IP cái cloud của Viettel anh đang thuê đi, nó có cái địa chỉ, nó cấp cho anh địa chỉ là 2211.22.333.444 nha. Rồi. Thì anh nhập vào như vậy. Anh khai báo POC là bao nhiêu, ví dụ như lúc anh cài MySQL trên cái thằng cloud đó, anh khai báo POC mặc định là 3306, anh để nguyên như thế, và sau đó anh nhấn test kết nối thôi. Anh nhấn kết nối vào thì lúc mà anh có thể dạ trên cái cloud đấy là mình vẫn phải cài đặt à? Vâng, đúng anh. Cơ bản cái cloud thì nó chỉ là như là một cái máy ảo vậy thôi, là như một cái máy tính bình thường thôi. Còn mình muốn sử dụng phần mềm nào thì mình phải lên nó cài đặt thôi, trừ khi là nó có sẵn một cái phần mềm tích hợp rồi. Thì có nghĩa giả dụ sau này trường hợp mà chúng ta muốn muốn làm viết được cái trang cái web web thì mình có nghĩa là trên cái cloud đấy mình cũng phải cài đặt cái môi trường của ATS SCADA đúng không? Chính xác rồi anh cứ coi như là cái thằng cloud đó nó là một cái máy tương tự như cái máy tính của anh thôi, mà thay vì là để ở văn phòng của anh thì nó để ở đâu đó mà cho phép mình truy cập từ xa. Rồi. Vâng. Mình vẫn phải cài đặt cái đấy, sau đó mình dựa trên cái nền đấy là mình. Chính xác anh. Cloud thì thực chất nó chỉ là một cái môi trường, một cái máy ảo mà chạy trên một cái hệ thống phần cứng thôi, thì về bản chất nó cũng là một máy tính mà. Rồi. Anh chạy ở trên máy anh thế nào thì anh copy như thế bỏ lên trên kia thì nó chạy bình thường hết. Tất nhiên thì cũng phải có tương thích về cái framework rồi Windows, tất cả mọi thứ thì ok. Dạ. Ok. Rồi. Sau khi cái phần cài đặt này thì không biết có anh và các bạn có câu hỏi gì không ạ? Phần tiếp theo thì chúng ta thì em sẽ đi vào cái phần thứ hai, là chúng ta sẽ đi từng bước trong việc triển khai dự án kết nối AT Driver server như thế nào, kết nối OPC server ra sao, rồi build một dự án nho nhỏ như thế nào. Hiện tại thì chắc có gì chúng ta sẽ nghỉ giải lao trong khoảng tầm 10 đến 15 phút gì đó nha mọi người. Hiện tại là 10 giờ 40, thì khoảng tầm 10 giờ 50 thì chúng ta sẽ bắt đầu tiếp mọi người. Ok. Dạ vâng, nói chung thì hiện tại hôm nay em cũng khá thoải mái, các em có thể dành cả buổi hôm nay. Buổi sáng anh em chúng ta thảo luận chưa xong thì buổi chiều chúng ta tiếp tục tiếp. Vâng. Vậy có gì chúng ta sẽ nghỉ giải lao khoảng tầm 10 phút nữa nhé. Hiện tại là 10 giờ 40, thì khoảng tầm 10 giờ 50 thì chúng ta sẽ bắt đầu. Ok, cảm ơn anh. Vâng, dạ. Buổi chiều thì bắt đầu từ mấy giờ Nam ơi? Buổi chiều thì nếu như ok thì khoảng tầm bắt đầu từ khoảng tầm 1 giờ đến 1 rưỡi gì đó, khoảng giờ đó. Tức là cứ 1 rưỡi thì nói chung là em cứ để máy liên tục mà. Thì 1 rưỡi thì chúng ta vào đợi rồi chúng ta thảo luận nói chuyện gì đó bên ngoài. Còn khoảng tầm 1 giờ 20 đến 1 rưỡi thì khi mà tất cả mọi người đã vào đông đủ thì chúng ta lại tiếp tục thảo luận. Dạ. Ok Nam. Dạ. Giờ thì chúng ta nghỉ giữa giải lao nửa giờ buổi sáng. Khoảng 10 giờ 50 chúng ta bắt đầu tiếp nhé.
Trong thời bạn có thể thử debug lại giúp mình cái vấn đề về cái vừa lúc mà mình hỏi lúc ban đầu ấy, cái iWeb board đấy mình thử đi thử lại rồi vẫn không được. Chắc lát nữa chắc em làm luôn anh, lát nữa em sẽ build một cái dự án đi từ Win rồi lên web toàn bộ luôn để em thử làm lại cho. Tại vì thực ra là nó báo cái lỗi là hình như là lỗi, nó báo ra cái bảng như hôm trước mình gửi cho bạn, nó báo lỗi là đang là không chạy run admission đấy, không chạy service. Nói chung là ở trên Win mà anh chạy ok không có bị gì hết á, thì anh có thể chạy lên kia. Anh trên web còn bình thường à, anh chỉ cần cấu hình chủ web config mà nó tương thích với cái thằng kia là được thôi. Thì mình web config thì mình đã kết nối với cái địa chỉ IP tính mà mình đặt rồi. Dạ vâng anh ăn đi. Vì mình thử tạo một project mới mà chỉ cần mỗi cái đấy thôi, nhưng mà nó cũng vẫn báo cái lỗi là nó hiện lên cái bảng ban đầu. À vậy chắc có gì anh gửi cái tài khoản Ultra em kiểm tra thử coi sao ha. Ok, mình gửi luôn cho bạn đây. Mình đang test cái đấy mà. Dạ. Nhiều cái này nhiều lúc cũng khó hơi phết. Kiểu như là lúc này làm được mà sau không hiểu sao nó không chạy đúng không? Lúc mình không hiểu tại sao nó lại như thế. Rõ ràng hôm trước là bạn đem thử được. Mình gửi cho bạn rồi đấy. Dạ vâng em thấy rồi. Hình như anh Luận trước là anh cũng có tự build một số cái dự án cũng dựa trên C# hết rồi anh ha. Đúng rồi, mình build trên C#. À vâng. Thực ra mình build trên C# mà nếu tại vì mình mới biết cái phần mềm của các bạn mới biết cái này thì thực ra cái này nó sẽ hỗ trợ cho mình rất là nhiều. Nhưng cái phần mềm mình đang build nó vừa kết hợp cả hai phương án, sử dụng những cái tab của các bạn và sử dụng cái build kia. Vâng. Thường thì những cái dự án mà custom thì chúng ta đa phần phải vậy hết này. Mình phải kết hợp cả hai hết à. Đây mình đang Vâng em thấy. Ồ, cái dự án này cũng khá lớn đấy ha. thì mình đang làm nó để cái phần đấy của nó không phải cái này đâu, cái anh mình vẫn thử cái mình anh mở giúp em ấy. Anh mở đây. một cái project test á, mình mở một cái project test đi cho là lẹ. Đây cái project mình tạo riêng để mình thử riêng đây. Không hiểu sao nó không chạy hả? Em thử tắt đi cho nó gọn ha, em mở lại. Đây là cái WinForm không anh? Hình như giống cái hôm qua em tạo giúp anh đúng không? Thì mình tạo một cái, mình cho nó chạy một cái này lên thì mình thử cái này không được, cái kia cũng không được. Ở đây là có tắt không anh nhỉ? Không, bạn lấy luôn cái này của mình đi thì nó đang chạy luôn thời gian thực luôn. Cái này mình kết nối với OPC không anh? Đúng rồi, mình kết nối với OBC đấy. Vâng, em có đăng ký tắt file lại nhá, đề phòng cái gì đó. Ok. Ở đây data vào sấy này. Cái này là bên chỗ anh Luận sử dụng cái dòng driver truyền thông nào mà phải dùng thông qua PC vậy ha? Omzon. Omzon. Chắc là Omzon Ethernet không anh? Đúng rồi, mình đa phần mình dùng bản Ethernet, kết nối của Ethernet. Data vào sấy. Sử dụng luôn cái đa phần những cái này là sử dụng luôn hotlink của nó. Hotlink thì nó cũng coi IP. IP này là đã nhầm rồi, IP này sai rồi. Của mình là 150. Ui, có khi do cái này nó không chạy ấy. Không phải, mình vừa đổi lúc là mình để 111, mình vừa mới đổi lại sang 150 đấy. Vâng. Ui, em mở xem cái thằng này bao nhiêu.
Ủa cái này nó hơi hơi loạn đấy nhá. Cái đấy hình như máy mình có nhiều IP phải không anh? Mà mình có hai thôi mà. Hay sao cái này là cái lớp đấy là nó chuyển đổi chứ. Đấy, Vâng vâng. 150 À whitelist đây là một bảng LAN đúng không? wifi. Wifi. Có gì em sử dụng wifi hết luôn nhá. Cái mạng LAN của mình là mình đang kết nối với PLC. À ok ok. À đúng rồi, mình đang sử dụng thông qua OPC mà chứ không phải AT nữa ha. Ok rồi. Đúng không? Rồi, Thực ra nó chạy được lên, nó kết nối lên đây rồi, bây giờ còn lên mạng thôi. vâng em coi web config được coi. 8.1.10 8010. Ok. Rồi nó lên này này, Win là lên đúng không? Rồi thử web cả. Khi lại lên đấy. Từ từ để em kiểm tra xem cái update panel là gì đó coi. chắc lúc này là phải build lại lên nữa ấy. Nó lên mượt luôn anh này. Mình đang Lần này nó lại được. thế thì có thể là xảy ra cái trường hợp vào lúc mà mình đặt cái IP của mình đang là 111 đấy. Vâng em có nghĩ cái thể đấy. Nói chung là cái trường hợp mà cái máy mà có nhiều IP thì dễ bị nhầm lắm này, không biết nó nhận cái nào. Nên thành ra lúc này em còn trình bày là mình có hai bước á. Đầu tiên là cài IP tỉnh cho máy này, rồi giả sử anh sử dụng AT Driver Server là cũng phải cài cho nó một cái IP mặc định luôn, rồi lên chỗ web port rồi mấy thứ kia cũng thế. Chắc ok rồi anh Luận ha. Máy mất mạng luôn. Vâng em cũng vừa bị out ra đấy. Câu của mình tự nhiên là cứ cài đặt IP tính cái là tại sao mà máy mạng nó rất là chập chờn luôn. Bị đẩy ra luôn. Hình như do vấn đề mạng á, do em kết nối vào bên chỗ máy anh là nó cũng nó giật á, thao tác cũng khó lắm. Rồi chắc bây Tại giờ là vì chúng. Dạ anh thử kiểm tra là cái đường mảng bên mình thì có sao. Dạ vâng. Vậy chắc có gì cũng đến giờ đây, có gì em xin phép mình bắt đầu tiếp luôn nha các mọi người. ok.
Rồi, bây giờ thì quay lại cái nội dung chính theo chúng ta là quy trình tạo ra dự án này. Một số kiến trúc phần mềm về hệ thống. Về cái kiến trúc về hệ thống và kiến trúc phần mềm á, thì ở cái phần trước trong cái phần cài đặt em cũng cả nói sơ lướt qua đấy. Thì chúng ta sẽ có cái phần mềm chính là đầu tiên là chúng ta sẽ có một cái AT Core. Thì từ AT Core này thì chúng ta có thể sử dụng thông qua phần mềm iTask Builder để chúng ta tạo ra một kết nối tới AT Driver Server hoặc là OPC Server. Sau đó chúng ta sẽ tạo ra cấu trúc tắt để kết nối tên phần mềm chúng ta. Ở đây thì em có thể vẽ thông qua một số cái chúng ta một cái hình, một cái này thì chúng ta có thể dễ hình dung hơn về cái kiến trúc của chúng ta ở trên đây. Đây, đối với ATKDA chúng ta thì chúng ta có thể kết nối tới thiết bị thông qua hai cái phần mềm là AT Driver Server và OPC Server. Này, chúng ta sẽ có phần mềm là AT Driver. Chúng ta có thể kết nối tới thông qua là OPC AT Driver Server. Hoặc cũng thể kết nối thông qua đây là OPC. Thì cả hai thằng này ấy là các server của chúng ta. Chính xác hơn thì nó là các real time data server. Thì các AT Driver Server cũng OPC Server này nó có thể thông qua các bus, nó có thể thông qua các bus hoặc các đường LAN hoặc Ethernet gì đó để kết nối tới các cấp device như này chúng ta. Như này là các device. Rồi. AT Driver Server và OPC. AT Driver Server và OPC sẽ kết nối tới các device. Mới sau đó ở trên phần mềm này chúng ta, cái phần mềm ATKDA của chúng ta trên này. ATKDA chúng ta. ATKDA thêm cụ thể đây chính là cái công nghệ của chúng ta là WinForm. Chúng ta sẽ sử dụng WinForm để chúng ta tạo ra một kết nối tới hai phần mềm, có thể kết nối tới AT Driver Server và OPC. Sau đó chúng ta sẽ xử lý đây. Còn khi mà chúng ta muốn kết nối lên một cái ở trên web của chúng ta thì chúng ta cần phải thêm một cái web server của chúng ta ở đây. Web server. Chúng ta sẽ host. Cụ thể đối với ở trong cái thằng đối với cái chuẩn mà mặc định của Windows chúng ta thì đó là cái phần mềm là IS Internet Explorer Server. Chúng ta sẽ tạo ra một kết nối đây. Và từ đây thì chúng ta sẽ tạo ra viết một trang web. Chúng ta sẽ tạo ra một cái thông qua browser. Chúng ta sẽ có browser. Chúng ta sẽ có các browser client. Chúng ta sẽ có browser client mới kết nối. Với cái luồng data của chúng ta là như vậy. Ở đây thì em sẽ trình bày một xíu đi chi tiết hơn. Ở đây thì chúng ta có các device. Thì thông qua các bus này thì AT Driver Server nó sẽ polling, tức là quét liên tục để đọc dữ liệu từ các này. Thì trên chủ AT Driver Server này á, thì nó sẽ tạo ra một cái cấu trúc là channel, thường là sẽ vậy. Đa phần là các dòng OPC cũng như AT Driver Server sẽ cấu trúc là channel, tiếp theo là tới device, cuối cùng là tắt, có 3 cấp. Đối với channel này á, thì chúng ta sẽ lựa chọn là cái truyền thông, là cái protocol nào. Rồi cái device là sau chọn cái channel chúng ta sẽ lựa chọn là cái chuẩn truyền thông, là cái protocol giao thức chúng ta muốn kết nối thông qua cái giao thức nào. Nó có thể là qua Modbus RTU Serial, có thể qua Modbus TCP qua đường truyền Ethernet, và có thể là kết nối đối với S7 Ethernet thông qua cái truyền giao thức là S7 Ethernet Client để kết nối tới cái dòng S7 của PLC Siemens. Rồi sau khi đã lựa chọn nó được cái protocol, chúng ta cần phải định danh, chúng ta biết là device này chúng ta muốn kết nối tới device nào. Để có thể định danh với cái device thì chúng ta có thể xác định cái device này thông qua ID khi chúng ta kết nối trên đường truyền serial, hoặc có thể là địa chỉ IP khi chúng ta kết nối thông qua mảng TCP/IP. Sau khi kết nối được cái device thì chúng ta sẽ khai báo các tắc.
khai báo các tắc này thực chất là chúng ta đang trỏ tới cái địa chỉ vùng nhớ. Khai báo tắc là chúng ta đang khai báo cái address của thiết bị, cái address của device. Chúng ta đang khai báo là cái tắc này sẽ tương ứng cái vùng nhớ bao nhiêu. Về bản chất thực chất là khi chúng ta sử dụng AT-Driver Server và OPC Server để kết nối device là chúng ta đang truy cập tới cái địa chỉ vùng nhớ của tắc. Chúng ta tính xem là cái vùng nhớ này, cái địa chỉ vùng nhớ này có giá trị là bao nhiêu. Sau khi kết nối xong, sử dụng AT-Driver Server và OPC Server xong để kết nối đến thiết bị, thì chúng ta sẽ đến cấp tiếp theo là chúng ta sẽ sử dụng phần mềm kết nối đến AT Ekada. Thì khi kết nối Ekada thì cấu trúc ở trên này thì nó sẽ chia ra là 2 cấp bậc, 2 level. Và đây chính là cái chuẩn của Ekada luôn. Đó là start và tắt. Start ở đây là đại diện cho một nhóm. Một start sẽ có nhiều tắc, tắc 1, tắc 2. Tắc 1, tắc 2. Cái start này thì cho chúng ta biết là nó sẽ chia ra thành group. Nhiệm vụ đầu tiên của start là nhóm các start này thành một cái group. Và nó sẽ đại diện là cho chúng ta biết là tất cả các tắc ở trong cái start này nó sẽ có một cái time rate. Time rate này chính là cái thời gian cập nhật dữ liệu, là sau bao lâu thì tất cả các tag ở trong start này sẽ được là refresh, sẽ được cập nhật dữ liệu. Việc đầu tiên là nhóm các start này thành một cái nhóm group để chúng ta dễ dàng quản lý, dễ dàng phân hoạch ra. Thứ hai là chúng ta khai báo là cái nhóm này thì chúng ta sẽ khai báo cái thời gian update rate là bao lâu. Thì đây là cái kiến trúc của Ekada. Rồi, thì để có thể kết nối giữa 2 cấp này, ở đây chúng ta chia ra 2 cấp nha mọi người. Đây là 2 cấp riêng biệt này. Để có thể kết nối được từ cấu trúc dữ liệu của Ekada xuống AT-Driver Server cũng như OPC thì chúng ta cần phải kết nối để xem. Tức là chúng ta cần phải biết xem là task chấm tắc này nó sẽ được mapping tới channel device và tắc nào ở trên AT-Driver Server cũng như OPC Server. Đây. Mọi người để ý không ạ? Chúng ta có chia ra 2 cấp đàng hoàng ha. Đây là cấp server này, còn đây là cấp Ekada này. Ở cấp server chúng ta có 3 level là channel, device và stack, truy cập trực tiếp tới địa chỉ vùng nhớ thiết bị. Ở trên cấp Ekada chúng ta có 2 level là start và tắc. Để có thể tạo ra một liên kết mapping giữa hai cái layout này, kết nối từ Ekada tới server thì chúng ta cần phải tạo ra một cái mapping là cho phép là cái start và tag này là sẽ trỏ tới channel device tag nào ở trên server. Thì để có thể tạo ra được cái cấu trúc này thì toàn bộ cái mapping này, cái địa chỉ map này sẽ được đặt trong cái file nó tên là tag file. Thì toàn bộ cái cấu trúc mapping này sẽ được đặt trong cái file tên là fmap. Tag file sẽ cho chúng ta biết là một cái địa chỉ mapping liên kết từ tag cho tới của Ekada cho tới tag ở trên của AT-Driver Server. Và để tạo ra cái tag file này thì chúng ta có phần mềm là iTag Builder. Chúng ta sẽ sử dụng phần mềm là iTag Builder. Chúng ta sử dụng phần mềm iTag Builder để kết nối. Được chưa? Chúng ta chia ra 2 cấp server và Ekada. Ở cấp server chúng ta có AT-Driver Server và OPC Server. Rồi, ở cấp server thì chúng ta sẽ có chia ra 3 level là channel, device và stack. Channel này chúng ta lựa chọn protocol, device là định danh ID hoặc là IP của thiết bị, và stack này là khai báo cái địa chỉ address của vùng nhớ. Ở cấp Ekada thì chúng ta sẽ chia ra 2 cấp là start và tag. Để có thể tạo ra một cái mapping kết nối giữa Ekada và server thì chúng ta sẽ tạo ra một cái file config, tạo ra một cái mapping, một cái ánh xạ chúng ta là từ tag ở trên Ekada kết nối tới các tag ở trên server chúng ta là được ánh xạ mapping như thế nào. Và cái file này là được tạo ra bởi phần mềm iTag Builder.
Lúc này thì mọi người có thể hình dung hơn được về các kiến trúc phần mềm trong cái hệ thống metadata và chức năng của từng cái. AT Driver Server nó sẽ đóng vai trò là real time data, tương tự như OpenSea Server, có nhiệm vụ là kết nối tới device, đọc dữ liệu và cung cấp service để cho các AT Driver Client kết nối tới. Nhiệm vụ của nó là sẽ được giao riêng như vậy. Rồi sau đó để có thể kết nối lên Ekada thì chúng ta sẽ sử dụng phần mềm, sử dụng cái core của AT Ekada kết nối thông qua driver là AT Driver Client để kết nối tới các server chúng ta. Thì lúc mà kết nối như thế thì chúng ta có một sự khác biệt về cái cấu trúc data. Thì chúng ta cần phải tạo ra một cái file ảnh xạ, một cái file cấu hình. Thì để sử dụng cái file cấu hình này thì chúng ta sử dụng phần mềm iTask Builder. Nên thành ra iTask Builder thực chất là một cái phần mềm mà chúng ta chỉ sử dụng trong quá trình mà chúng ta design thôi. Nó có hai nhiệm vụ chính. Thứ nhất là để test kết nối chúng ta. Chúng ta có thể coi iTask Builder như là một cái phần mềm Ekada được tạo dựng sẵn. Khi mà chúng ta sử dụng iTask Builder kết nối thành công ok ổn hết, thì khi chúng ta build dự án cùng với một cái tác file như thế thì chúng ta cũng đọc dữ liệu về bình thường hết. Đó là để test kết nối. Vấn đề thứ hai là, và cái nhiệm vụ thứ hai cũng là quan trọng và chính nhất của nó, chính là tạo ra cấu trúc tác file. Và sau đó thì coi như khi đã có cấu trúc tác file rồi thì chúng ta không cần thiết phải chạy phần mềm iTask Builder nữa. Nên thành ra là iTask Builder này chỉ sử dụng cho quá trình design thôi. Còn khi mà chúng ta chạy runtime, tức là khi mà cài trên máy cho khách thì không nhất thiết là phải chạy phần mềm iTask Builder. Ở đây em có một lưu ý như thế, bởi vì có rất nhiều anh và bạn mới tiếp xúc thì chúng ta cái hình dung là khi chạy là phải chạy song song với iTask Builder. iTask Builder thì không cần thiết khi chạy runtime, khi chạy dự án thực. Nó chỉ được sử dụng khi chúng ta design thôi. Và nhiệm vụ chính của nó là tạo ra cấu trúc tác file. Thì sau đó thì việc còn lại là phần của AT Ekada Core rồi. Không nhất thiết là phải chạy iTask Builder khi chúng ta chạy dự án thực tế. Rồi. Đây là về phần trình bày tổng quan một xíu. Rồi, sau khi mà đã kết nối đến WinForm rồi, để có thể kết nối tên cái thằng web server này thì chúng ta sẽ kéo thả ra một số cái tool mà cụ thể ở đây nó có tên là iWebPort. Tức là chúng ta mở một cái port, chúng ta mở một cái port ở trên cái phần mềm WinForm chúng ta, cho phép server kết nối tới. Rồi sau đó lúc này khi mà chúng ta mở trình duyệt lên thì trình duyệt này nó sẽ thông qua web server kết nối tới cái phần mềm chúng ta thông qua web port này. Nên thành ra trong kiến trúc của AT Ekada thì khi chúng ta build dự án web thì chúng ta gần như bắt buộc là phải thông qua một cái trung gian làm cái win. Bởi vì khi mà build ra rõ ràng nhiệm vụ như này thì coi như là cũng một cách để chúng ta chia rõ ràng ra nhiệm vụ. Đầu tiên, nhiệm vụ của server là để real time thu thập dữ liệu. Nhiệm vụ của Ekada là thu thập dữ liệu, sau đó xử lý các process cần thiết. Các process này bao gồm có thể là xử lý sự kiện, xử lý đến data report, xử lý đến data logging. Bởi vì những cái vấn đề như là logging hoặc là check alarm là vấn đề cần phải chạy liên tục real time 24/24. Mà giả sử như dự án web của chúng ta, đa phần dự án web là thường là nó là truy cập thông qua browser mà không phải lúc nào có thể chạy liên tục được. Nên thành ra những cái vấn đề mà liên quan tới cái process mà hoạt động của Ekada như là check alarm, rồi real time, rồi log data đó thì đòi hỏi chúng ta phải đặt ở Win. Bởi vì phần mềm WinForm là nó sẽ chạy trên nền tảng desktop đó, là chạy liên tục 24/24 luôn. Và sau đó chúng ta sẽ kéo ra một cái iWebPort là để cung cấp một service cho phép là các phần mềm web server truy cập tới để lấy dữ liệu lên, cung cấp ra cho các web client để hiển thị. Chúng ta sẽ quy hoạch rõ ra nhiệm vụ như thế. Cấp server là đọc dữ liệu thô từ thiết bị về. Tiếp theo đến cấp Ekada ở trên WinForm là chúng ta sẽ xử lý các process cần thiết như là real time, rồi logging, rồi check alarm. Rồi sau đó trên browser đây thì chúng ta sẽ lấy dữ liệu từ cái thằng WinForm này, chúng ta hiển thị lên. Lúc này thì web đóng vai trò như là một cái giao diện, một cái layout để chúng ta truy xuất data, chứ không cần phải thực hiện các thao tác process ngầm. Lúc này truy cập từ web thì chúng ta chỉ cần làm thao tác như là check, quan sát dữ liệu, rồi cài đặt thông số, rồi xuất báo cáo chẳng hạn. Còn những cái thao tác như là check alarm rồi log data đó thì chúng ta sẽ đặt ở WinForm. Bởi vậy nên thành ra khi build một dự án
Giả sử chúng ta chỉ cần web thôi, nhưng mà chúng ta cũng cần một cái Win chạy ngầm. Lúc này Win thì chúng ta không cần thiết kế gì hết, thiết kế một cái giao diện đơn giản thôi. Những cái giao diện chúng ta sẽ thiết kế một cái Win chạy ngầm. Lúc này những thao tác như là chạy process mà cần liên tục 24/24 thì chúng ta sẽ để ở Win hết. Đó là về kiến trúc, về một số cái giới thiệu tổng quan về kiến trúc phần cứng, về kiến trúc phần mềm cũng như là kiến trúc hệ thống của ATSCADA. Nó sẽ chia ra từng phần như thế ha. Đây là phần giới thiệu tổng quan. Thì giờ sau đây thì em sẽ đi chi tiết hơn vào phần demo từng cái. Thì khi đi chi tiết vào như thế thì em cũng sẽ trình bày chi tiết lại cho mọi người có cái nhìn trực quan hơn. Cái phần vẽ này thì coi như là để cho mọi người có cái nhìn là tổng quan về toàn bộ về cái phần kiến trúc. Cái phần này thì không biết có anh hoặc có bạn có câu hỏi nào không ha? Mọi người có thể là câu hỏi đây. Lát nữa thì trong cái phần demo em cũng thể đi trình tự từng bước. Là bước 1 kết nối, bước 2 tạo Win, sau đó đến bước 3 chúng ta sẽ đẩy lên web. Đi từ từ, đi từ cấp dưới đến cấp trên. Hỏi gì không? Thắm rồi. Vâng em nghe. Mình hỏi một chút. Vâng. Mình biết là bên ATSCADA thì là phát triển trên WinForm ấy. Thì Vâng. mình có biết một cái gọi là WPF ấy. Vâng em biết. Đấy thì cái đấy là hai cái nó sẽ có cái ưu điểm một cái nhược điểm ấy. Thì nếu mà dự án lớn ấy thì có chuyển sang được WPF không nhỉ? WinForm là một cái phần mềm thì nó đã ra đời lâu đời rồi. Thành ra cái điểm mạnh của nó thì có vẻ là về cái tính ổn định cũng như là tính đa dạng. Ở cái điểm mạnh của nó tính là cái kéo thả. Giống như sử dụng cái vấn đề WinForm, những cái giống như tạo ra tool hoặc là kéo thả gì đó thì rất là nhanh chóng. Nhưng mà nó cũng có những cái nhược điểm, chẳng hạn như là vấn đề liên quan tới resize hoặc là hình ảnh không được đẹp cho lắm. Còn cái thằng WPF thì nó là một công nghệ mới hơn anh. Nhưng mà WPF có một cái khái là sử dụng WPF là chúng ta không có kéo thả được mấy cái component gì đó nó dễ dàng như WinForm. Nên thành ra trước cũng có nhiều khách hàng hỏi em về vấn đề là sử dụng cái tích hợp này lên trên WPF thì em cũng trả lời luôn là hoàn toàn được. Nhưng mà lúc này thì chúng ta gần như là phải code lại anh. Chúng ta chỉ sử dụng được cái thằng core thôi, là kết nối lên thôi. Tức là sử dụng đến cái lớp này. Tức là sử dụng đến đây kết nối thôi. Còn từ đó đi lên là chúng ta gần như là phải code hết. Bởi vì hai cái thằng này là hai công nghệ khác nhau á. Nhưng mà cơ bản em thấy em cũng sử dụng cả hai thằng này hết. Nhưng mà em thấy thực sự thì nếu như mình dùng quen thì dùng WinForm hay WPF gì thì cũng được hết này. Hiện tại bên mình đang có nhu cầu sử dụng cái thằng WPF hay sao vậy? Không, thì mình có tìm hiểu ấy thì cái ví dụ như cái WPF với cái phần mà code ấy, tới cái màn hình đúng giao diện thì cái thằng WPF nó sẽ có thể chia thành hai hơn. Tùy biến hơn không ạ? Vâng. Ví dụ như là một dự án lớn, ví dụ là chia thành hai người, một người là chuyên code và một người là chuyên làm màn hình ấy. Đấy, thì cái thằng WPF kia ấy thì nó sẽ lợi hơn cái đấy. Thì từ trước đến nay thì bên mình thì lại cũng thường là hay chia theo cái kiểu như thế. Em biết. Giống là chia ra back end với ra em biết. Thì mình hỏi xem là cái của mình, cái ATSCADA này có tích hợp được với cái thằng chuyển sang được thằng WPF không ấy, để mình gọi là mình có thể suy nghĩ cho cái dự án sau này ấy. Thì lúc này em cũng có chia sẻ với anh, thực chất thì vẫn được luôn này. Tức là về cơ bản thì ở đây giống như em trình bày thì toàn bộ những cái core của ATSCADA này thì nó đều được đóng gói thành một cái thư viện DLL hết. Thì cái này mình có thể sử dụng kế thừa được hết. Nhưng mà lúc này thì mấy cái thao tác bình thường như là kéo thả của WinForm thì khi qua PVF thì mình gần như phải code lại hoàn toàn ban đầu hết. Bởi vì thiên hướng cái mục đích ban đầu mà của bên em mà thiết kế ra cái phần mềm ATSCADA này là nhắm tới là dành cho cái đối tượng là các kỹ sư mà bên chủ mảng tự động hóa. Tức là chúng ta không cần phải có kiến thức chuyên sâu về phần mềm, chỉ cần biết và thao tác làm. Tức là mở phần mềm lên rồi cấu hình ra, sau đó kéo thả ra khai báo được, không cần phải code.
mục đích hướng tới đây là triển khai dự án một cách là dễ dàng và nhanh chóng. Thì lúc này bên em lựa chọn cái nền tảng WinForm này là nó đáp ứng được tất cả những cái điều đó. Còn những anh còn những kiểu mà của anh Tuyền nói là liên quan đến WPF á, thì lúc này nó là một cái vấn đề khác rồi. Lúc này đòi hỏi chúng ta cần phải có một đội ngũ kỹ sư là có kỹ năng tốt về cái phần lập trình, sau đó nó từ build lên. Lúc này thì cái điều lợi chúng ta là chúng ta có thể tùy biến về cái giao diện và có thể chia ra được cái nhiều module. Nhưng mà lúc này thì về cái kiểu vấn đề mà đơn giản cũng như là về cái tốc độ á, thì so với kiểu WinForm thì nó lại không đáp ứng được. Nói chung thì về trong kế hoạch thì sắp tới đây thì bên em cũng sẽ cố gắng có những nghiên cứu về cái thằng WPF, cái này cũng có trong cái kế hoạch rồi á. Mà giả sử sắp tới đây mà bên anh Tuyền mà có muốn triển khai về cái nền tảng tích hợp AT Escada vào trong WPF á, thì cũng có thể liên hệ trực tiếp với em để có thể em hỗ trợ luôn. Ok, cảm ơn. Yeah. Nhưng mà cũng tất nhiên em cũng nhắn trước là lúc mà đã chuyển qua WPF á, thì gần như là chúng ta phải code lại từ đầu hết này. Ok, anh hiểu cái đấy. Dạ. Ok, cảm ơn. Ngay cả giống như là cái phần web cũng vậy anh Tuyền. Web cũng nó cũng nhiều công nghệ như là web form, mà chẳng hạn như thời gian gần đây là nó có cái phổ biến cái kiểu là chẳng hạn như trên chỗ .net luôn đi, là mình có cái API .net là MVC á, thì do với MVC thì nó cũng có nhiều cái ưu điểm gì đó hơn, nhưng mà web form thì nó có cái ưu điểm rõ ràng luôn là làm nhanh. Tức là chúng ta không cần phải biết một kiến thức nào về lập trình web hết, không cần phải biết về JavaScript, không cần phải biết về HTML, nhưng chúng ta vẫn có thể build ra được cái dự án web của chúng ta. Ok. Vâng. Anh Nam ơi. Vâng, anh nghe đây cứ đợi. Cho em hỏi, ví dụ như là bên em ấy muốn kiểu như là muốn bên anh hỗ trợ ấy 24 gần kiểu như là 24/24 ấy, thì bên anh có bán cái gói nào hỗ trợ không nhỉ? Cái hỗ trợ 24/24 này là gần như là đảm bảo luôn. Không có gói kiểu đó đâu. Không, ý là ví dụ như là bên em thì chưa biết nhiều ấy, mà kiểu như là ví dụ như là cái redundancy ấy mà bọn em không biết thể là sao nhỉ? Anh hiểu ý Quyết chính xác. Bất cứ lúc nào ấy, bất cứ lúc nào kiểu như nhắn muốn anh hỗ trợ ấy thì cũng muốn anh trả lời luôn đi. Thì cái ý là có cần mua hay là chỉ cần bảo qua bên anh thôi nhỉ? Không, cái này thì trong cái gói hỗ trợ dịch vụ á, thì phần mềm Atekada của anh là có sẵn rồi, phải luôn hỗ trợ là 24/24 rồi. Từ khi lúc đó đang ngủ không nghe máy thôi, chứ lúc nào cũng hỗ trợ được hết, nên em cứ yên tâm nhé. Ví dụ như bên em đang cần gấp mà bên anh ấy thì cái người hỗ trợ đang bị có bận nhiều việc ấy, thì bên em lại muốn support luôn thì đấy. Anh hiểu nói cái vấn đề cái này thì chắc này mình cũng còn nói sau không nói đây cũng được luôn. Tức là thường á, khi mà dự án như thế là sẽ có một kỹ sư của AT Escada trực tiếp phụ trách. Chẳng hạn những cái dự án của bên em thì hiện tại anh đang phụ trách chẳng hạn đi, nhưng mà trong một số trường hợp mà anh bận gì đó thì trong AT Lab còn có sẽ những cái kỹ sư khác á, thì hình như bên em cũng có hai cái đầu mối, mà một á, là trực tiếp thông qua kỹ sư, còn hai là có thể thông qua quản lý hoặc thông qua bản sale á. Vâng. Thì em có thể giả sử như liên hệ anh không được thì có thể liên hệ trực tiếp các bản sale để có thể bản thông báo lại cho bên chỗ phòng lab. Nói chung kiểu nào cũng sẽ có người trực 24/24 nên em yên tâm. Vâng, vậy em cảm ơn. Rồi, ở đây thì không biết về cái phần em vừa trình bày rồi thì có bạn có anh có câu hỏi gì không ha, mình có thể giải đáp đây. Nói chung thì nhận xét một cách đánh giá trực quan của em về cái nền tảng phần mềm này á, thì so Atekada, so những phần mềm khác á, thì cũng phải công nhận một rằng là về cái tuổi đời cũng như là những cái kiểu như tính năng mà hỗ trợ tận miệng, tính năng hỗ trợ tận răng của nó so với những cái phần mềm khác thì có thể nó có thể lép về một phần, bởi vì về cái vấn đề thời gian thôi mà, do cái so với những cái khác thì nó tuổi đời nó còn bé hơn. Nhưng mà đỉnh đánh giá một cách tổng quan thì nó có những cái ưu điểm một cách chiếm ưu thế hơn rất nhiều so với những mềm khác. Một cái tính năng có thể kể tới đây là nó tạo ra một cái ưu điểm khác biệt so với những cái phần mềm Escada khác, đó chính là cái tính năng liên quan tới tính mở. Giả sử như các anh và các bạn mà sử dụng một số phần mềm của hãng khác á, thì việc truy cập vào cái data, truy cập vào dữ liệu của TAC á, truy cập vào cái trực tiếp cái dữ liệu của hệ thống á, thì đôi khi là cực kỳ khó khăn luôn. Nhưng mà sử dụng Atekada thì việc này là hoàn toàn hết, nó có thể mở tích hợp hoàn toàn luôn, cho phép chúng ta cung cấp đầy đủ tất cả các interface, cung cấp đầy đủ tất cả các hàm cho phép truy cập vào
chi tiết từng thông tin của từng tag. Tag này tên là gì, value là bao nhiêu, rồi status bao nhiêu, chúng ta có thể truy cập được luôn. Rồi chúng ta cũng có thể tích hợp dễ dàng với cái phần mềm thứ ba bên ngoài luôn. Chẳng hạn giống như là như một số hệ thống hiện đại ngày nay á, giả sử như liên quan tới trong hệ thống quản trị sản xuất á, trong một số cái nhà máy mà cỡ lớn ấy, chẳng hạn như của nước ngoài gì đó, thì nó sẽ có một cái mà liên quan tới chẳng hạn như hệ thống MES hoặc hệ thống ERP. Đây là cái phần mềm mà sẽ giao tiếp thông qua cái API, thì cũng có thể kết nối tới phần mềm của chúng ta thông qua chuẩn API hết. Những điều này làm ở trên một số phần mềm SCADA khác thì gần như là không thể, là cực kỳ khó. Nhưng mà đối với AT-SCADA thì điều này hoàn toàn có thể làm được hết. Nó có một tính mở. Nên thành ra khi mà chúng ta đã làm quen, đã làm chủ được cái phần lõi, cái công nghệ của AT-SCADA rồi, chúng ta đã có cái nền tảng kiến thức cũng như là một số kiến thức về lập trình á, thì chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra một cái dự án bất kỳ của chúng ta tùy theo nhu cầu và mục đích. Từ một cái co, một cái lõi, một cái bể ở dưới thì chúng ta sẽ phát triển đi lên. Và cái phần này thì từ cái phần co này đi phát triển đi lên thì gần như là không giới hạn. Nó chỉ tùy thuộc vào theo là cái khả năng lập trình cũng như là cái khả năng sáng tạo của chúng ta mà thôi. Đến đây thì không biết có anh hoặc có bạn có câu hỏi gì không ha? Nếu không thì chắc em sẽ đi trực tiếp vào demo với cái mô phỏng chúng ta luôn ha. Chúng ta sẽ kết nối tới AT Driver Server cũng như là OPC luôn. Rồi, ở đây thì trên máy em đây là có sẵn một cái phần mềm mà AT Driver Server với OPC luôn ha. Bây giờ thì chúng ta sẽ thiết kế ra một cái hệ thống có cấu trúc như vậy luôn nha. Một trong những điểm mạnh của AT Driver Server mà có thể đến đây là tính năng phân tán. Tức là nó sẽ không bị giới hạn với cái mạng gì hết á. Chẳng hạn như các anh và các bạn mà sử dụng đến phần mềm OPC á, thì nếu giả sử mà chúng ta mới làm quen bước đầu á, thì việc vấn đề mà kết nối trong OPC mà trong cái máy local á, không vấn đề gì. Nhưng mà kết nối OPC giữa các máy khác nhau trong cùng mảng LAN thôi á, tức là kết nối với nhau trong cùng mảng LAN thôi á, đôi khi đã rất là khó khăn rồi. Bởi vì liên quan đến vấn đề mà security của OPC á, thì nó chặn rất là khó. Nên nó liên quan đến những cái như user, để password, để security, rồi firewall gì đó, rất là khó khăn. Đây là mới chỉ nói kết nối trong mảng LAN thôi. Còn vấn đề mà kết nối thông qua mảng ngoài á, thì là một câu chuyện khác. Đối với OPC mà cổ điển của chúng ta, OPC-DA á, thì đây là vấn đề gần như là không thể. Thì đó là một trong những cái nhược điểm của OPC, là khi mà kết nối liên quan đến cái hệ thống phân tán á, thì rất là khó khăn. Nhưng mà đối với AT Driver Server thì điều này được giải quyết một cách êm gọn. Mảng LAN, thậm chí cả internet bên ngoài á, là cũng ok luôn. Thì ở cái ví dụ này em sẽ demo cho mọi người một cái hệ thống. Ở đây thì em sẽ vẽ ra tổng quan ra cái em sẽ vẽ ra cái tổng quan về cái mô hình mà chúng ta sẽ triển khai nhé. Nam ơi, cho mình hỏi một chút được không? Vâng, em nghe anh Tuyền. Như Nam nói có nói ấy, thì cái AT SCADA ấy, nó có thể kết nối phân tán và kết nối gần như là không giới hạn ấy. Dạ Đấy, vâng. thì nhưng mà với cái phần mềm OPC thì cái security nó mạnh và nó khó kết nối hơn. Thế thì cái AT driver của mình ấy cái việc mà kết nối được nhiều như thế thì nó vừa là điểm mạnh, thì cái việc mà security thì nó có thể là điểm yếu hay không? Cái này thì vấn đề coi như là cái vấn đề liên quan đến security là vấn đề là hai mặt rồi. Kiểu như là một khi mà chúng ta đã lựa chọn, nhưng mà một khi mà chúng ta đã lựa chọn về vấn đề mà để có thể phân tán mạnh á, thì security thì chúng ta cũng phải chấp nhận nó sẽ giảm bớt một thôi. Nhưng mà tất nhiên thì nó vẫn đảm bảo trong một cái mức giới hạn này. Bởi vì ở đây em cũng trình bày xíu luôn. Bởi vì giống như là hãy để em xíu nghe, em vẽ cái hình này cho dễ hình dung hơn. Rồi, ở đây chúng ta sẽ có một cái AT Driver Server này. Thì để có thể kết nối AT Driver Server thì chúng ta sẽ kết nối thông qua AT Driver Client. Thì để có thể kết nối được thì thằng server này nó sẽ cung cấp một cái service. Nó sẽ cung cấp một cái service. Service. Thì cái công nghệ, cái service ở đây mà công nghệ bên em sử dụng đây thì cụ thể đây là cái nó có tên là WCF.
ở đây anh Tuyền hoặc là các bạn đây có thể sang cái Google này, công nghệ này là WCF. Đây là một cái công nghệ mà truyền service của Microsoft. Chúng ta có thể search ra cái từ là WCF thử. Thì đây là một cái công nghệ mà truyền, nó cũng đã có tuổi đời rất là lâu rồi. Thành ra đây là một cái công nghệ mặc định, một cái service mà để truyền tương tác của mặc định sẵn của Windows luôn. Đó, nên thành ra khi mà chúng ta mà đã chạy ở trên, sử dụng cái service này mà chạy trên nền tảng Windows như vậy luôn á, thì vấn đề security là trong cái thằng này là nó đã đảm bảo cho chúng ta rồi. Liên quan đến vấn đề như là khai báo user để khai báo security á, thì cái thằng này là nó đã đảm bảo chúng ta hết rồi. Nên anh cứ yên tâm về cái thằng này. Ở đây anh có thể search, ở trên này này, anh có search cái từ khóa là WCF, nó sẽ ra này luôn. Cái phần này là cái phần em cũng giới thiệu thêm á, bởi vì cái phần này là phần ẩn này, WCF. Đây là một cái công nghệ truyền service, một cái kết nối của Microsoft đây. Đó. Đây là toàn bộ các thông tin của nó. Thì đối với kiến trúc của AT Ekada, mà cụ thể đây là kết nối giữa AT Ryan với AT River Server á, là nó sẽ sử dụng cái công nghệ này. Thành ra đây là một cái công nghệ được xây dựng trên nền tảng Windows của Microsoft, nên mọi vấn đề mà liên quan tới security bảo mật á, thì anh cứ yên tâm. Ok. Vâng. Bởi vì lúc này anh có thể đọc qua những cái này, vấn đề liên quan tới service gì đó thì nó cũng đã hỗ trợ chúng ta rất là nhiều đây, có cả security gì hết này, đặt hết rồi. Giống như là nó cũng sẽ được mã hóa hết đây này. Quá trình truyền là sẽ được mã hóa hết, rồi có liên quan đến bảo mật. Nên việc từ bên ngoài mà truy cập vào á, thì gần như là không thể. Vâng. Rồi, quay lại với cái nội dung mà em đang trình bày lúc này, chúng ta mọi người để em xin. Rồi, quay lại cái vấn đề mà em đang trình bày lúc nãy đây, thì để thể hiện cho việc cái phân tán này, ở đây em sẽ thiết kế ra hai cái máy. Em sẽ vẽ ra cụ thể cái mô hình, chúng ta sẽ lên mình luôn ha. Đây, chúng ta sẽ ở trên máy local, tức là ở trên máy hiện tại này là chúng ta có một cái máy local. Được chưa? Trên máy tính local đây. Coi như là chúng ta sẽ kết nối tới 3 cái server luôn. Đầu tiên chúng ta có một cái phần mềm là AT Driver. Chúng ta sẽ kết nối thêm một cái AT Driver. Và cái AT Driver này á, thì cái AT Driver này thì nó sẽ nằm ở cái AT Driver này thì nó sẽ nằm ở trên cái thằng này. Em đang tìm view vào đây. Cái thằng có địa chỉ là 102. 201 đây. Đó. Đây. Cái máy tính hiện tại của chúng ta, cái máy hiện tại chúng ta mà đang remote á, nó sẽ có cái địa chỉ là 200. Được chưa? 200. Rồi chúng ta sẽ có một cái AT Driver server. Đây, chúng ta sẽ kết nối thêm một cái AT Driver server. Địa chỉ IP của nó là 192.1.200.201. Rồi, tiếp tục chúng ta sẽ có kết nối tới một cái OPC. OPC và thêm một cái AT Driver server nữa. Thì cả hai thằng này thì sẽ cùng được host trên máy mà em đang thao tác cái luôn. Đây là 192.168.1.200. Rồi, ở trên này thì chúng ta sẽ sử dụng phần mềm Ekada chúng ta, AT Ekada chúng ta. Chúng ta sẽ kết nối tới thằng OPC này trong cái mạng local. AT Ekada của chúng ta đây là chạy trên địa chỉ là 192
168.1.200 luôn. Chúng ta sẽ kết nối OPC thông qua local, được chưa? Rồi chúng ta sẽ kết nối tới AT Driver Server có địa chỉ là .1.201 này thông qua cái mảng LAN. Thằng này là thông qua bảng LAN, thằng này local. Rồi còn với cái thằng AT Driver Server này, mặc dù là nó chạy trên cùng máy, nhưng mà ở đây em sẽ chơi kiểu là cho cái mảng phân tán thông qua một cái gateway. Tức là chúng ta sẽ nắp bọc ra. Gateway của chúng ta là 192.168.1.1. Ở đây thì em sẽ nắp bọc ra. Dạ, nắp bọc ra. Đây, thì lúc này thằng này nó sẽ kết nối thông qua như vậy. Rồi lúc này khi mà chúng ta nắp bọc ra thì cái thằng AT Driver Server này AT Driver Server này ở cái mảng LAN, AT Driver Server ở mảng LAN của chúng ta sẽ có địa chỉ là 192.168.1.200. Thì đối với AT Driver Server như em trình bày từ ban đầu nó có hai cái bọc mặc định là 8.000 và 8.001. Đó. Bây giờ chúng ta muốn kết nối từ xa thông qua bên ngoài, tức là nát bọc thì lát nữa em nát ra thì các anh và các bạn đang thao tác ở trên máy của mình có thể kết nối trực tiếp luôn. Địa chỉ LAN của nó là 192.168.1.200 bọc như vậy. Bây giờ chúng ta muốn nát ra bên ngoài để kết nối từ đây. Thay vì kết nối đi qua đường LAN, bây giờ chúng ta sẽ kết nối thông qua một cái nát bọc bên ngoài. Ví dụ đây là demo cho cái ví dụ mà chúng ta muốn kết nối thông qua mảng diện rộng đấy. Thì ở đây thì giống như lúc em có nói thì để có thể được demo gateway nữa thì chúng ta cần phải biết được xem là cái IP public hiện tại của chúng ta là bao nhiêu. IP public thì ở đây chúng ta sẽ search xem là do CMI IP. Để biết được xem là cái IP public của gateway, IP tỉnh của chúng ta là bao nhiêu. Thì ở đây chính là địa chỉ là 113.161.76.105. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện thao tác là nát bọc. Chúng ta sẽ thực hiện thao tác nát bọc. Đây. IP local của chúng ta là 192, IP LAN là 68.1.200. Bọc mặc định của chúng ta là 8.000.8.001. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện nát bọc. Thì chúng ta sẽ truy cập vào địa chỉ IP này 191, truy cập vào cái router của gateway này và sau đó thực hiện thao tác nát bọc. Thì về cụ thể cái thao tác nát bọc này thì mọi người có thể tham khảo trên mạng gì đó. Ở đây thì mọi người cấu hình giúp em xem là cái địa chỉ public ra ngoài chúng ta là giờ chúng ta sẽ nát cái bọc này, nát hai bọc này, nát cái IP 192.168.1.200 và hai bọc là 8.001 và 8.000. Chúng ta sẽ nát ra cái bọc là 113.161.76.105. Lúc này chúng ta sẽ có hai bọc được mở là 8.000 và 8.001. Địa chỉ .1.200, hai bọc 8.801 thì 8.000 chúng ta sẽ nát với 8.000. 8.001 chúng ta sẽ check với 8.001. Đây. Đây, mọi người có thể nhìn đây là cái NAT port em đang giao diện đấy ạ. Đây cái phần này chúng ta đây. Chúng ta sẽ nát hai cái bọc ra. Trỏ tới cái IP private chúng ta là 192.168.1.200. Cái bọc của chúng ta cần nát là 80. Thì cái public ra ngoài của chúng ta cũng là 80 luôn. Nó giống nhau nha mọi người. Ra ngoài là 8.000, trỏ tới cũng là 8.000. Khai báo
private IP tức là cái địa chỉ mà IP mà chúng ta muốn NAT, tương tự với port là 8001. Nó cũng y chang như thế. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ kết nối từ xa. Kết nối từ xa thì thay vì kết nối tới cái địa chỉ 192.168.1.200 thì chúng ta sẽ kết nối tới cái địa chỉ là 113.161.76.105. Thì cái ví dụ này là cái ví dụ cho mà khi chúng ta muốn phân tán kết nối một từ xa. Ví dụ như chúng ta ở văn phòng, chúng ta muốn kết nối một cái AT driver server chạy ở nhà máy. Và cái nhà máy này có IP tỉnh. Thì trên cái nhà máy này chúng ta AT driver server chúng ta đang chạy trên một cái máy tính có địa chỉ là 192.168.1.200. Được chưa? Và cái IP tỉnh của nhà máy chúng ta là 113.161.76.105. Thì lúc này chúng ta sẽ thực hiện nó thao tác là NAT port. Chúng ta sẽ NAT hai port là 8000 và 8001 của địa chỉ private là .1.200 sang port tương ứng của 113.161.76.105 là IP public. Bây giờ chúng ta sẽ kết nối từ xa được. Lúc này chúng ta sẽ dùng phần mềm AT driver server, AT Ekada chúng ta, mà cụ thể đây là cái phần mềm iTag Builder để kết nối tới cả ba cái server này. Mọi người nhớ cái mô hình này giúp em ha. Kết nối tới AT driver server nằm trên địa chỉ LAN là .1.200. Được chưa? Kết nối tới OPC nằm trên local. Rồi kết nối tới AT driver server thông qua NAT port. Rồi, đầu tiên thì chúng ta sẽ mở OPC nhé mọi người. Đây đang chạy OPC đây. Ở đây thì em sẽ chạy một cái tắc nổi luôn, là một cái tắc 1 này, đây là một cái tắc RAM. Đây là một cái hàm RAM chạy từ 0 cho tới 100. Rồi, chúng ta có kết nối tới địa chỉ .1.201 thì chúng ta sẽ kết nối thông qua đây. Chứ chúng ta sẽ ultra vào để kết nối ha. Chúng ta sẽ đặt cái tên của nó. Channel device và stack, lưu lại ha. Đây, chúng ta đang kết nối tới cái này đây, cái tắc này. Rồi, chúng ta thay ở đây là chúng ta tạm gọi đây là server 1 ha. AT driver server 01. Đây. Đây. Đây là cái AT driver server ở địa chỉ là 192.168.1.201. Rồi, ở trên máy .1.200 là cái máy chúng ta đang thao tác đây. Thì chúng ta có một cái OPC và mở lên một cái đây này nhé. Chúng ta sẽ mở AT driver server lên. Có tên là channel training đây. Yeah. Rồi chúng ta sẽ ghi tên là AT driver server 02. Được chưa ạ? Rồi bây giờ chúng ta sẽ sử dụng phần mềm iTag Builder để kết nối tới cả ba cái driver server chúng ta. Chúng ta sẽ tạo ra một cái project mới. Ở đây thì nó hiện ra một cái driver list để chúng ta lựa chọn. Ở đây thì chúng ta sẽ kết nối tới là AT driver server 1 ha. Đây là AT driver server 1, ở đây chúng ta thêm một chú thích vào.
Đây là AT driver 01. Đây là AT driver 02. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ mở phần mềm iTask Builder lên để kết nối tới. Đầu tiên là AT driver server 01. Thì nó sẽ nằm ở cái địa chỉ là chúng ta sẽ chọn cái thư viện là Antivirus Client. Chúng ta sẽ chọn tới địa chỉ là 192.168.1.201. Ok chưa? Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ kết nối tới OPC AT Driver Server 02. AT Driver Server 02 này thì chúng ta không kết nối trực tiếp từ tầm 1 đến 200 mà chúng ta sẽ kết nối tới thông qua cái hình thức là NAT port. Ở đây thì giả sử các anh và các bạn nào có thể đang thao tác thì chúng ta có thể kết nối trực tiếp tới cái server được. Mọi người mở AT iTask Builder lên rồi sau đó nhập vào cái địa chỉ là 113.161.76.105 là sẽ kết nối được. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ kết nối tới một cái OPC. Này, chúng ta sẽ kết nối tới cái phần mềm là Cap Server ở đây. Connect. Rồi, sau khi xong xuôi thì chúng ta sẽ tạo ra một cái start. Thời gian là cứ 1 giây update dữ liệu lần ha. Rồi chúng ta sẽ tạo ra 3 cái tắc. Tắc đầu tiên chúng ta là AT Driver Server. Chúng ta sẽ chọn cái driver ở đây. Chọn tới cái channel device là tắc. New tắc. Ok. Đây, mọi người thấy ngay là kết quả đây không ạ? Đây là chúng ta đang kết nối cái AT Driver Server 1 này là chúng ta kết nối thông qua bảng LAN. Chúng ta thử mở cái phần mềm Ultra lên nhé. Đấy. Rồi, chúng ta thử thay đổi giá trị xem này. Đó. Đây là kết nối thông qua bảng LAN. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ khai báo thêm một tắc nữa. Là kết nối tới một cái tắc là kết nối tới AT Driver Server 02. Thì chúng ta sẽ chọn driver là 02. Channel training, device training. Tắc. Đây, 02. Chính nó đó, tức là cái mà chạy trên địa chỉ 200 của chúng ta đây. Chúng ta thử ghi giá trị nhé. Đây. Mọi người có thể kết nối trực tiếp, mở iTask Builder lên kết nối trực tiếp tới cái địa chỉ là 113.161.7605 là kết nối được luôn đấy. Rồi, giờ chúng ta sẽ kết nối tới OPC. OPC đây thì chúng ta sẽ lấy tới cái tắc mà mô phỏng chúng ta là channel 1, device 1 và tắc 1. Channel 1, device 1 và tắc 1. Mọi người thấy không là nó đang chảy đấy. Hàm RAM của chúng ta là chảy liên tục, tăng tuyến tính từ 0 đến 100. Đó. Rồi.
Vậy là chúng ta sử dụng phần mềm iTask Builder chúng ta coi như đây là một phần mềm Escada, một cách mô phỏng đơn giản để kết nối tới 3 cái server chúng ta, bao gồm là AT Driver Server 01 là chạy trên một máy khác, chạy trong mảng LAN, có địa chỉ là 192.168.1.201. Địa chỉ máy mà chúng ta đang thao tác đây là có địa chỉ là .1.200. Này, cái máy chúng ta đang thao tác là có địa chỉ là .1.200. 1.200. Rồi. Rồi, sau đó chúng ta sẽ kết nối tới một cái máy khác là ở trên trực tiếp trên máy này luôn, .1200 nhưng mà thông qua hình thức là NAT port. Thông qua hình thức NAT port. Đó, kết nối tới máy 201 rồi kết nối tới cái máy thông qua hình thức là NAT port để kết nối từ xa, và cuối cùng là kết nối thông qua OPC. Thì lúc này là chúng ta có thể kết nối lên đây. Nên thành ra hình dung trong một cái mô hình của AT Escada chúng ta là chúng ta có thể thấy là phần mềm của chúng ta có thể kết nối tới một hoặc nhiều server. Server chúng ta đây có thể là AT Driver Server hoặc là OPC Server. Đối với AT Driver Server thì chúng ta có thể dễ dàng kết nối thông qua mảng LAN hoặc thông qua hình thức là một Internet bên ngoài, NAT port. Đây, chẳng hạn như là server 01 là ở trong mảng LAN. AT Driver 02 là kết nối thông qua hình thức NAT port, kết nối từ xa, tức là kết nối thông qua Internet. Nó không bị giới hạn, không bị chặn gì hết. Và cuối cùng là OPC. Rồi, ở đây thì mọi người có một lưu ý giúp này cho các em. Chúng ta sẽ để ý cái này nhé. Đây. Giả sử như là OPC thì ở đây thì chúng ta sẽ có một cái là start và tắt. Cấu trúc ở trên AT Escada thì lúc như em trình bày ấy, nó có hai cấp. Nó có hai cấp là start và tắt. Start và tắt. Thì khi mà liên kết tới cái địa chỉ trên AT Driver trên các server á, thì nó sẽ trỏ tới một cái channel, trỏ tới một cái device. Thường thường thì các server chúng ta bao gồm OPC server cũng như AT Driver server sẽ có 3 cấp là channel, device và stack. Thì cái địa chỉ mà channel.device stack này chính là cái address của stack chúng ta đây. Chính là nó. Chúng ta đang tạo ra một cái cấu trúc mapping. Thì trong khai báo tắt này thì cái địa chỉ address này á, chính là khai báo cái kênh, khai báo là cái channel device tắt mà chúng ta cần kết nối trên AT Driver server, kết nối trên server. Ở đây chúng ta có thể mở OPC lên, chúng ta thấy nhé. Chúng ta có channel 1, device 1, tắt 1. Thì đây, channel 1, device 1, tắt 1. AT Driver server 1 là trên cái thằng này chúng ta. Đây. Chúng ta có channel, device, tắt. Thì đây, channel, device, tắt. Rồi, ở trên AT Driver server mà trên địa chỉ .1.200 của chúng ta, nó đi theo cấu trúc gì đấy ạ? Channel chúng ta tên là training, device là training, tắt là tắt. Thì lúc này cái address chúng ta đây là training, tắt. Thì khi mà chúng ta kết nối lên AT Driver server thì cái address đây á, thì cái chỗ address này á, nó chính là chứa là tên của cái kênh mà chúng ta muốn kết nối tới, và nó sẽ có cái format là channel name .device name .tắt name. Mọi người hình dung được chứ ha? Để có thể kết nối tới một tắt á, thì chúng ta cần phải khai báo hai cái thông tin. Để có thể kết nối tới từ AT Escada mà kết nối tới trên AT Driver server á, thì chúng ta cần khai báo hai thông tin. Thứ nhất là khai báo driver và thứ hai là khai báo address. Khai báo driver là cho chúng ta biết là chúng ta muốn kết nối tới server nào, là AT Driver server nào hoặc là OPC server nào. Sau khi khai báo xong thì chúng ta khai báo address. Thì khai báo address này là thực chất là cho chúng ta biết là khai báo là cái tắt này nó sẽ trỏ tới channel nào, device nào và tắt name nào. Sau khi khai báo xong channel và khai báo xong device và address này thì nó sẽ liên kết được, tạo ra được một cái mapping, một cái ánh xả từ cái channel, device và tắt
của driver tương ứng. Và chúng ta sẽ kết nối tên tới attack order cũng như là phần mềm ATKDA. Thì theo cái mô hình này chúng ta thì số lượng driver mà chúng ta có thể kết nối là không giới hạn. Số tắc của một server cũng không giới hạn. Nên theo lý thuyết thì sử dụng phần mềm ATKDA chúng ta có thể kết nối tới không giới hạn các tắc ở dưới các server. Việc giới hạn hay không thì nó còn chỉ tùy thuộc vào là cấu trúc, vào cái hệ thống phần cứng của máy tính mà thôi. Là khi số lượng tắc nhiều thì nó sẽ kéo CPU, nó sẽ kéo RAM, thì lúc này máy tính chúng ta có chạy nổi hay không. Còn nếu như mà máy tính đủ đáp ứng được hết thì gần như là chúng ta không có giới hạn nào về cái số lượng tắc. 1 tắc, 100 tắc, ngàn hay lên tới cả chục ngàn, trăm ngàn thì đều được hết. Vấn đề ở đây là nó nằm ở là máy tính của chúng ta có đáp ứng được cái cấu hình hay không. Rồi. Về cái phần trình bày mà liên quan tới kết nối một hoặc nhiều cái server nha, với trình bày á, thì không biết có anh hoặc có bạn nào có thắc mắc, có câu hỏi hoặc là cần em thao tác tại bước nào không thì chúng ta có thể đặt câu hỏi, em sẽ giải đáp nhé. Bởi vì thường thường thì cái phần này là những cái phần kiến thức nền cơ bản nhất. Khi mà chúng ta đã nắm kiến thức nền này thì việc đi lên thì cũng khá là đơn giản, không còn gì hết. Nắm rồi. Vâng, em nghe anh Tuyền ơi. Lúc nãy cái thao tác mà vào server 01 từ ví dụ từ máy bên mình ấy, thì đấy hơi nhanh quá nên mình chưa kịp làm được ấy, thì thể làm lại được một chút không? Vào cái thằng nào anh ha? Server 01 hay server 02 nhỉ? Vào cái qua nắp port ấy. Nắp port á hả? Đâu để có chị em xóa làm lại cũng được luôn này. Cái này để có gì em vẽ lại cái cho dễ hình dung nhé. Lúc này em lỡ tay em xóa mất. Chúng ta có AT driver 01 này. Cái này là nằm trên địa chỉ là 192.168.1.201. Rồi chúng ta có một cái OPC 192.168.1.200. Địa chỉ 200 này là chạy hai cái server luôn. Được chưa? Rồi trên này thì chúng ta có cái phần mềm AT chúng ta, mà chúng ta chạy ở đây là phần mềm Attack Builder. Thực chất Attack Builder cũng chỉ là một cái phần mềm AT mà thôi. Chả qua là nó chỉ có cái giao diện GUI để chúng ta thiết kế mà không có cái tính năng process gì hết. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ kết nối tới 3 cái server này thông qua 3 hình thức khác nhau. Đầu tiên là kết nối tới OPC, thông qua là OPC client. Cái này thì chúng ta sẽ liên kết trong local. Đây chúng ta sẽ làm trong local. Rồi chúng ta sẽ kết nối tới AT Reverser 01. Thì cái này sẽ kết nối qua mảng LAN. Rồi, còn cái thằng này á, thì chúng ta sẽ kết nối thông qua một cái router bên ngoài. Chúng ta sẽ kết nối thông qua router. Mà hình thức ở đây chúng ta là NAT port. Cái router ở đây thì chúng ta sẽ có IP là 113.161.76.105. Chúng ta thực hiện NAT port. NAT 2 port là 8.000 và 8.001. Của IP private là 1.200, tương ứng tới 8.000 và 8.001 của IP public. Lúc này thì chúng ta sẽ kết nối thông qua hình thức như vậy. Thay vì kết nối trực tiếp tới server 02, chúng ta sẽ đi gián tiếp thông qua hình thức router. Coi như demo cho ví dụ là chúng ta đang kết nối thông qua internet. Cái hình thức mà chúng ta đang làm đây là kết nối đi qua internet. Qua mảng OPC trong local, kết nối AT Driver trong mảng LAN và kết nối AT Driver thông qua internet. Đây, ở đây em có thể tạo lại luôn. Đây, đầu tiên là kết nối tới AT Driver server ha.
xong 1. Cái phần này thì chắc là chỉ có trên máy em làm được thôi ha, do là đang kết nối tới mảng LAN mà. Rồi, tiếp theo là kết nối tới AT Racer 02 này. Cái này thì anh Tuyền với các bạn có thể làm theo này. Chúng ta chọn client và kết nối tới địa chỉ, nhập cái địa chỉ để vào 113.161.76.105. Lúc này thì chúng ta có thể kết nối tới một máy chạy ở local thông qua là cái địa chỉ IP public của router bằng hình thức mà chúng ta đã nắp bọt ra. Coi như lúc này là chúng ta sẽ đi qua trung gian. Thì để có thể kết nối tới cái thằng này thì nó sẽ đi qua cái trung gian là cái thằng router có địa chỉ là 113.161.76.105. Thì đó sau đó nhờ hình thức nắp bọt thì nó sẽ trỏ tới cái thằng AT Driver server này nằm ở địa chỉ là 192.1.1.200. Chúng ta nhấn connect. Đấy. Anh Tuyền và các bạn có thể làm đấy ạ. Đây. Ok, chờ mình chút. Ở đây là phải có client bằng 2, tức là có 2 người đang kết nối tới đây. Tính cả em. Tính cả em là có 2 người đang kết nối tới đây. Đó, anh Tuyền vừa vào là thấy nó lên 23 anh này. Rồi, ok. Đúng ạ. Rồi sau đó xong xuôi thì em ở đây em có thể add thêm cái thằng OPC nữa. OPC này thì chắc chỉ có bên em làm thôi. Rồi. Đây chúng ta sẽ tạo ra một cái task mới. Task ray đây là cái thời gian mà chúng ta muốn update dữ liệu sau bao lâu. Ví dụ như đây là em chọn là 1 giây update lần. Rồi sau đó tạo ra các task. Tạo ra task ở đây thì chúng ta sẽ đặt tên task name. Chỗ này là mình vào cái gì để tạo external tab đúng không? Dạ đây. Đây, anh chọn vào đây new external task đây. Tức là task ngoài anh. Tức là muốn kết nối tới một task bên ngoài. Cụ thể đây là kết nối tới AT Driver server cũng như là OPC server. Internal task. Chúng ta cho nó khai báo cái name là gì? Task ray đây là thời gian update. Thì thường thường thì chúng ta nên để khoảng tầm 1000 trở lên, không nên để thấp. Thời gian ở đây là tính bằng mili giây. Nói chung để càng thấp mà nếu như không cần thiết thì nó chỉ gây quá tải lên CPU thôi. Để khoảng tầm vài trăm mili giây là nó kéo CPU lên rất là cao. Nên thành ra chúng ta để khoảng tầm 1000 là ổn định rồi. Nói chung cái thời gian này cũng có thể căn cứ tùy vào cấu hình máy. Ví dụ như là một cái máy mà cấu hình rất là thấp, khoảng chip Celeron gì đó thôi á, thì chúng ta có thể đặt lên là 3000, 4000, 5000 gì đó, miễn sao là CPU của nó ở mức ổn định thì được. Khai báo task xong thì chúng ta khai báo task. Chúng ta đặt cho nó một cái tên gì đó. Và sau đó chọn cái driver chúng ta muốn kết nối tới cái server nào. AT driver 01, 02 hay là OPC. Sau đó chọn vào cái địa chỉ này để chọn address. Chúng ta muốn kết nối tới task nào. Nhấn OK. Chẳng hạn như của anh thì chúng ta bên chỗ anh thì chúng ta chỉ kết nối được tới một cái thôi. Đó là AT Driver server 02. Đúng không ạ? Chúng ta kết nối tới AT Driver 02. Chúng ta có thể update lại kiến trúc phần mềm của ATCADA, bao gồm cả iTask Builder lẫn AT Driver Server thì nó sẽ chạy song song cả hai chế độ là real time và design. Giống như một số phần mềm OPC thì nó sẽ chạy riêng ra, tức là khi nào runtime là runtime riêng, khi nào design riêng. Còn trên chỗ AT Driver Server thì nó sẽ chạy song song cả hai cái là runtime và design. Nên thành ra khi mà thiết kế xong thì chúng ta nên là khởi động lại để nó được ổn định hơn. Rồi tiếp theo em sẽ kết nối thêm một cái task nữa là OPC. OPC thì chúng ta sẽ trỏ tới là driver là OPC đây. Chúng ta sẽ chọn một cái task nào có. Giả sử ở trên máy của anh Tuyền và các bạn có OPC thì chúng ta cũng có thể kết nối tới được. Này. Rồi. Ở đây thì cái task mà kết nối thông qua AT Driver Server 2 này thì cái giá trị mà bên chỗ máy anh Tuyền và các bạn mà kết nối thì cũng y chang như trên của em. Ở đây em có thể thay đổi một cái giá trị chẳng hạn đi. Chẳng hạn như là hello chẳng hạn.
Đó. Thì lúc này là ở trên AT Driver Server và cả trên cái phần mềm bên chỗ anh Tuyền á, nó cũng update theo luôn đúng không ạ? Đúng rồi. À, Đây dạ là đúng rồi. Bây giờ anh có thể ghi một cái giá trị khác được coi ạ. Vào đây anh nhấn chuột phải rồi write value được coi. Anh ghi một giá trị khác. Xem thử nó có đồng bộ không? Chắc chắn là nó phải đồng bộ ở tất cả các phần mềm. Xin chào ấy đấy ạ. Em đang hiển lên cái sự xin chào đấy ạ. Đó. Đây là cách mà để chúng ta có thể kết nối từ một máy bên ngoài. Đúng không ạ? Cái máy hiện tại đang chạy ở nhà máy công ty em nát bọc ra. Vậy lúc này là anh Tuyền ở nhà, ở văn phòng của anh cũng có thể kết nối từ được. Yeah. Nên thành ra là cái mô hình này thực chất là em cũng đang giới thiệu cho chúng ta là một cái giải pháp liên quan tới phân tán. Chúng ta có những hình thức phân tán nào ạ? Đầu tiên cái đơn giản nhất. Đây, đầu tiên cái đơn giản nhất là kết nối cho mạng local. Thì chúng ta kết nối tới thông qua OPC. Thì AT Driver cũng có thể kết nối trong local được luôn. Nó lại càng nhanh càng tốt. Được chưa? Rồi, khi mà kết nối thông qua mạng LAN hoặc Internet bên ngoài thì OPC gặp khó khăn. Thì AT Driver Server nó sẽ xử lý với con gà. Được chưa? Đây là cái giải pháp mà chúng ta chạy phần mềm Ekada trên một máy khác và server trên một máy khác. Đây là liên quan đến giải pháp phân tán ở cấp thấp. Server chạy một máy riêng, AT Ekada chạy một máy riêng. Một câu hỏi đặt ra đấy là tại sao chúng ta thực phải làm thế? Thì cái này nó cũng liên quan đến cái vấn đề liên quan tới phân quyền gì đó thôi. Giả sử như là chúng ta muốn chia tải ra đi, tức là một cái máy này thì cấu hình của nó là chỉ phục vụ cho việc là real time data thôi. Rồi một cái máy khác là sẽ chạy cái việc là liên quan đến Ekada, rồi một cái máy khác là để log data. Thì đây là vấn đề liên quan tới phân quyền, mỗi máy là đảm nhiệm một nhiệm vụ khác nhau để phòng trường hợp giống như xảy ra sự cố, máy này sẽ gặp sự cố thì vẫn còn máy khác. Ở đây thì với cái mô hình này thì chúng ta có thể hình dung ra cái giải pháp phân tán của chúng ta là như vậy. Giả sử như chúng ta sẽ có 3 cái PC. Chúng ta có 3 cái PC. Đây là PC 1. Chúng ta có một cái PC 2. Đây chúng ta có PC 3. Đó. Rồi trên cái PC 1, trên PC 1 này thì chúng ta sẽ chạy phần mềm là AT Driver Server. Đó. Trên phần mềm này thì chúng ta sẽ cài là MySQL, hệ cơ sở dữ liệu. Được chưa? Chúng ta phân tán ra, mỗi cái này thì sẽ có một cái IP, IP1, IP2, IP3. Lúc này coi như là chúng ta đang chia nhỏ cái nhiệm vụ ra. Nó sẽ không chạy cái kia theo kiến trúc là kiểu mono, tức là tập trung tất cả các dữ liệu trên một máy, mà chúng ta sẽ chia nhỏ ra. Thì ở đây chúng ta sẽ chạy phần mềm Ekada. Lúc này ở đây chúng ta sẽ gọi cái thằng này là Ekada Client. Ở đây chúng ta sẽ có cái thằng này, chúng ta gọi nó là cái data, một cái real time, một cái real time data server. Cái máy này để lưu trữ thì chúng ta gọi nó là historical server. Nhiệm vụ của thằng này là đọc dữ liệu từ thiết bị, sau đó Ekada nó sẽ kết nối tới, nó sẽ read hoặc là write. Rồi sau khi mà lên Ekada xong thì Ekada sẽ xử lý, sau đó giả như chúng ta muốn log thì chúng ta sẽ để vào đây, máy hoàn toàn. Kết nối mà thông qua cái mạng LAN thì đây nó là một cái dễ dàng đây. Còn mà từ Ekada mà làm sao mà log qua một máy khác thì ở cái phần đầu khi mà trình bày về phần cài đặt MySQL em đã nói rõ về cái phần mà phân quyền này đấy. Ở chế độ mặc định thì nó chỉ cho phép kết nối trong local mà thôi, MySQL nhưng mà để có thể kết nối từ một cái máy PC1 mà có thể log vào data trong máy PC3 thì lúc này chúng ta sẽ phân quyền cho nó. Sau khi phân quyền xong thì chúng ta chỉ cần một cái user, chúng ta biết được user và path của cái MySQL chúng ta là chúng ta có thể log vào cái máy này.
Được chưa? Rồi đến đây thì chúng ta lại có một cái hướng phát triển hơn. Giả sử như là chúng ta chia quyền chia nhỏ ra đi cái phần mềm này á là nó sẽ xử lý rồi lốc, rồi sau đó giả sử như chúng ta cho nhu cầu chẳng hạn đi, chúng ta lại có một cái PC khác, PC 1, PC 2, PC 3, PC 4 đi. Cái thằng PC 4 này nó sẽ kết nối tới cái server của chúng ta và nó chỉ làm cái nhiệm vụ là report mà thôi. Nó chỉ làm cái kiểu report mà thôi. Đó. Và cái mô hình này là ATS Scada chúng ta là hoàn toàn giải quyết được. Được chưa? Một cái máy chạy real time data riêng, một cái máy là chạy process, là có display, là có xử lý sự kiện rồi log data. Một cái máy là chuyên để report. Thậm chí nếu như chúng ta có thể thêm một cái PC khác để chuyên về display cũng được luôn. Được ạ? Thì đây chính là cái mô hình mà liên quan đến phân tán. Chỉ cần giới thiệu trong bảng LAN thôi là chúng ta đã thấy nó có rất là nhiều rồi. Bởi vì là kết nối tới ATV server là có thể nhiều client có thể kết nối tới một ATV server. Đây. Hiện tại là đang có 3 client kết nối đấy ạ. Một cái ATV server chúng ta là có thể kết nối tới nhiều client. Đó. Mô hình chúng ta là một hoặc nhiều client có thể kết nối tới một hoặc nhiều ATV server. Đó. Đó. Đây là cái mô hình mà em vẽ phác thảo ra. Một cái mô hình phân tán diện rộng trên nhiều máy trong bảng LAN. Còn tương tự đối với cái mô hình mà đi qua kết nối internet thì nó cũng tương tự thôi. Tức là thay vì kết nối trực tiếp thông qua một cái đường LAN, một cái dây Ethernet chẳng hạn, thì ở giữa cái đoạn này thì chúng ta sẽ đi qua trung gian một cái router. Đây này. Và người hình dung là thay vì kết nối trực tiếp thì đối với giải pháp đi qua internet thì thay vì đi trực tiếp như vậy, thay vì đi trực tiếp thì chúng ta sẽ đi trung gian thông qua một cái router. Và giả sử cái router này có IP public hoặc là IP tỉnh thì chúng ta có thể trỏ trực tiếp hoặc là nát port để nó truy cập tới luôn. Đây là một trong những cái giải pháp mà phân tán mặc định cố hữu có sẵn của AT Scada. Đến đây thì không biết có anh hoặc có bạn nào có thể có hỏi gì không ạ? Có thể nói đây em có thể trình bày chi tiết hơn. Bởi vì phần này cũng khá là quan trọng đấy. Bởi vì phần này là nó liên quan tới cái phần là thiết kế giải pháp đấy. Khi mà chúng ta đã nắm rõ được cái mô hình, nắm rõ được cái kiến trúc hoạt động của phần mềm ấy, thì tùy theo từng dự án mà chúng ta sẽ có những cái đề xuất, có những giải pháp mà riêng. Alo, Nam ơi. Vâng, em nghe anh Tuyển ơi. Mình hỏi một chút, tức là cái này thì là như Nam vừa nói là qua internet này là router mạng dây đúng không? Router này đúng rồi anh, bởi vì router là từ bên ngoài đi vào thì phải là mạng dây rồi anh. Tức là từ bên ngoài nhà cung cấp cho mình. Dạ. Thế mạng 4G thì sao nhỉ? Mạng 4G thì nó lại vấn đề khác anh. Cái mạng 4G là coi như là IP của nó không có IP tỉnh. Thì cái giải pháp 4G này thì giống như là cái giải pháp mà bên chỗ Hino mình vừa làm vừa rồi á, là có Hưng rồi Quyết với anh Vạn vừa làm á. Thì cái đó nó sẽ liên quan đến cái giải pháp cloud-based khác này. Cái phần này thì chắc là em sẽ dành cho một buổi riêng luôn, bởi vì nó có rất nhiều vấn đề để nói á. Vâng, cái đây em đang trình bày đây là những cái mà tích hợp có sẵn, cái mặc định ban đầu rồi. Vâng, còn cái giải pháp cloud-based kia là giải pháp nâng cao hơn rồi, dành cho giải pháp mà không có IP tỉnh như là 4G. Cái đấy là cái mình phải develop riêng à? Cái nào anh ha? Cái 4G không có sẵn anh, giống như cái giải pháp mà Hino bên mình đang xây dựng đấy hả? Là sử dụng cloud based đấy hả? Là cũng là có sẵn đúng không? Vâng, có sẵn hết rồi anh. Okay. Vâng, cũng không cần phải build thêm gì hết luôn, có sẵn tool cho chúng ta hoàn toàn sử dụng luôn. Cái giải pháp mà bên Hino mình đang triển khai là cũng theo giải pháp và sử dụng tool rồi tự build luôn đấy, không cần phải code thêm gì hết. Nếu có code thêm là giống như là theo custom để cho theo cái giao diện thôi anh, chứ về kiến trúc nền tảng là gần như là đã có sẵn hết rồi. Ok. Vâng.
Đến đây thì không biết có anh hoặc có bạn có câu hỏi nào được không ha? Nếu không thì chắc em sẽ xin phép xóa cái hình này nhé, và chúng ta để đến phần tiếp theo luôn. Rồi, ở đây thì sau khi chúng ta sử dụng phần mềm Extruder á, chúng ta tạo ra một cái file cấu hình để tạo ra kết nối. Cái file cấu hình này đây là cái file nó nằm ở cái đường dẫn này. Chúng ta lưu lại. Chúng ta có thể xem lại cái file này ở trong cái đường dẫn là ATSCADA Project. Chúng ta có thể thêm ở đây của C, Program File, AT Pro, ATSCADA Project File, Training. Chúng ta có thể mở cái này bằng trình duyệt. Đây chính là cái mapping của chúng ta đây. Đây là cái tên tag. Đây là cái tag address. Tag address đây chính là cái trỏ tới server chúng ta, cho chúng ta biết là nó thuộc cái driver nào, channel nào, device nào, tag nào. Driver ở đây thì chính là khai báo như này. Chúng ta đây chúng ta đang khai báo 3 cái driver. Driver 01 địa chỉ như vậy, driver 02 địa chỉ như vậy, rồi driver client là đang kết nối tới thằng gateway đây, gateway server V6. Thì thực chất mọi người có thể coi là cái tag file này. Ở đây là chúng ta đang có hai cái tag file riêng biệt nhé. Các anh và các bạn khi triển khai dự án để ý cho em là có 3 tag file riêng biệt. Tag file, cái file mà ở trên AT driver server á, thì chúng ta thường gọi là AT driver file. Đây, cái này nó gọi là AT driver file đây. Demo. Đây mọi người để ý ha, chúng ta có 3 cái file XML, 3 file cấu hình, 2 cái kiểu file XML, 2 file cấu hình. Thứ nhất là AT driver file, tức là cái file cấu hình dành cho AT driver server, là nó có cái kiến trúc như vậy, là chia theo channel, chia theo device, chia theo tag. Channel là chọn ra cái kiểu truyền thông, cái protocol. Ở đây là chọn cái kiểu hình thức của protocol nào. Device là chọn chúng ta biết là cái device ID, chọn tới là có ID rồi bao nhiêu đó, được chưa? Rồi ở đây là một cái device khác, đây là một cái đây là khai báo tắt, cho chúng ta biết là khai báo cụ thể nó ở direct vùng nhớ bao nhiêu. Còn tag file mà sử dụng cho ATSCADA thì nó sẽ có cấu trúc khác. Nó khai báo là chúng ta kết nối tới những driver nào, rồi có bao nhiêu start, trong start này là có những tag nào, rồi tag này là kết nối tới server nào, kết nối tới server nào, và cái địa chỉ là bao nhiêu. Địa chỉ là theo format là channel, device tag. Được chưa? Rồi. Lúc này ở đây thì anh Tuyền có hỏi em một câu là làm sao để kết nối tới thiết bị. Thì ở đây em có thể sử dụng cái phần mềm AT này của mình để kết nối tới này. Giả sử như đây em có một cái phần mềm Modbus Layer đi, em sẽ sử dụng Modbus TCP để mô phỏng. Chúng ta sẽ kết nối trên máy local luôn, sử dụng truyền thông là Modbus TCP. Rồi, được chưa? Rồi, ở đây thì Modbus TCP là một cái channel, một cái protocol khác, thì chúng ta sẽ khai báo ra đây. Modbus TCP. Chúng ta chọn driver là Modbus TCP. Ok. Port là 502. Khi chúng ta khai báo đây thì nó sẽ cho chúng ta khai báo port. Là port là 502, mặc định. Ok. Chọn cái device là cái địa chỉ IP bao nhiêu. Thì chúng ta kết nối ở trên máy tính của chúng ta, trên máy local luôn. Nên thành ra nó có cái IP mặc định là 127.0.0.1. ID là 1. 127.0.0.1 chính là cái địa chỉ của localhost đấy mọi người. Ở đây chúng ta có thể khai báo là localhost hoặc là 127.0.0.1 đều được hết. Rồi, ở đây thì chúng ta có thể chỉnh sửa tên. Rồi, ở đây chúng ta muốn kết nối đọc tới cái vùng nhớ, đây là vùng nhớ mã 03, tức là vùng nhớ holding. Nó có cái tên là vùng nhớ là 401.
Ở đây thì theo những cái chuẩn của driver bên AT đã thiết kế là theo chuẩn Modbus 6 số. Rồi chúng ta sẽ khai báo ra một cái tắc, khai báo vào 4001 6 số, vùng nhớ đây là kiểu work apply. Đây. Đây, mọi người Nam thấy ơi, không ạ? Vâng, em nghe đây anh Nam ạ. ơi. Em nghe đấy ạ. Tí nữa Nam có không biết Nam có cái thiết bị Modbus RTU 485 ở đấy không, thì Nam kết nối thêm cái phần đấy ở trong cái phần này được không? Em cũng có mà để em tìm em. Cái này là dùng mô phỏng đúng không? Hay là để em kết nối thiết bị thực luôn ạ? Mô phỏng nếu Mô mà mô phỏng, phỏng và dùng cái Modbus kia cũng được nhỉ, Modbus mô, Flash mô, cũng được nhỉ? đúng rồi, mô phỏng thì mình tạo ra một cái com ảo anh. Mô phỏng của các bạn cũng được. Thế Nam có cái thiết bị thật ở đấy không? Có mà chắc là để đầu để lát là có gì em chuẩn bị thử ha. Thế có gì thì Nam cho thêm cái phần đấy nữa nhé, của mình cho là kết nối Dạ thêm cái vâng vâng phần vâng. là Modbus Mất 485 bớt lên một RTU phần phải không? Vâng vâng, để ở có gì Modbus em kết nối thì RTU. coi. Dạ dạ dạ. Nào, đây là phần kết nối lên thiết bị nhé. Vâng. Cái phần này là em có gần như là mình đi lại từ đầu luôn đấy, từ bước cài đặt rồi cho tới cấu hình như này. Rồi, thử thêm một bước nữa là chúng ta sẽ cài lên đây nhé. Modbus TCP. Modbus TCP này thì khai báo ở Arriver 02. Đây. Đó. Đó. Rồi. Đây là phần trình bày của em về tới phần này. Thì chắc là bây giờ cũng trưa rồi, chắc chúng ta sẽ nghỉ giải lao xíu nha mọi người. Thì đến buổi chiều thì để lát nữa có gì em chuẩn bị luôn, thì theo như yêu cầu của anh Vạn em sẽ chuẩn bị một cái thiết bị mô phỏng thực luôn ha, kết Cảm nối lên ơn Modbus RTU luôn. cảm ơn Nam nhé. Dạ vâng vâng. Vậy có gì chắc khoảng tầm mà chúng ta nghỉ giải lao xíu nha mọi người, khoảng tầm mà chiều thì khoảng tầm mà 1:30 gì đó chúng ta bắt đầu nhé, để có gì em chuẩn bị cái phần thiết bị luôn. Ok Nam nhé, cảm ơn Vâng Nam nhé. vâng vâng vâng. Rồi mình chơi Nam nhé. Dạ vâng vâng vâng. Thế cái vẫn vẫn để nguyên Zoom mà hay là Em cứ để vậy luôn nha, em cũng không xóa đâu anh. ok. Vâng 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 vâng.
Nam đấy không Nam? Lộn. Alo em nghe đấy mọi người ơi. Alo, Alo. alo anh nghe được không anh Tuyến ơi? Có mình có nghe được. Vâng vâng vâng. Có anh Luận vừa gọi rồi. Trước khi vào mình hỏi cái này một chút. Dạ vâng em nghe đây anh. Ở trên cái phần mềm web form ấy, Dạ giả dụ dạ. cái như mình vừa lúc mình thử thì cái thằng default thì chạy ok, nhưng mà mình tạo một cái thằng một cái gọi là một cái thằng như thằng default thứ hai ấy, Vâng. tạo ra một cái mới đấy, nhưng mà mình viết trên đấy và sau đó mình chọn cho cái đấy nó chạy, nhưng mà nó lại không chạy được, có nghĩa là không hiển thị dữ liệu, mà cái thằng default mới chạy được thôi. Khả Nó năng từ cứ hôm qua nó chỉ lúc mà chạy lên thì nó có show cái thằng default không anh? À tức là anh viết một cái điều hướng, tức là ban đầu chạy default sau đó anh viết cho nó điều hướng sang trang thứ hai ấy hả? đúng rồi, mình đang muốn là như thế, thì cái trang À đầu thì có nó chỉ chạy lên cái trang default thôi, thì là nó rồi chạy. rồi rồi. Cái lúc mà add cái trang mới á, thì anh add bằng kiểu nào ta? Anh có copy qua không? Có copy. Copy ở phía sau cái code backend phía sau mà nó gần gần giống như gần giống như cái code của thằng default á. Đúng rồi. Vâng vâng vâng. Cái này thì chắc chắc cái này để cuối buổi này có gì em tìm view em theo dõi kiểm tra cho anh được không anh? Ok, tại vì mình hỏi tại vì Dạ mình dạ. phải thử để là nó giả dụ trường hợp cái default thì mình cho nó hiện, có phải là mình sẽ xử lý là cái đấy là cái mà Cái trang mặc đỉnh chạy lên đầu tiên ấy anh. đúng rồi, Đúng rồi sau chính đó xác mình anh. sẽ trang số 2 với trang để cho xem, Chính vì xác chính xác. đấy thì mình thử lên cái trang số 2 thì trang số 2 không chạy được, mà trang default thì dữ liệu chạy lên bình thường. À chắc là để có gì cuối buổi cái buổi đào tạo này có gì là em tìm view rồi em hỗ trợ anh riêng ha. Ok, tại vì mình đang buổi trưa mình đang ngồi mình thử thì mình thấy thế. Dạ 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 dạ. Thì Chứ chắc bây giờ không. mình quay lại cái nội dung tiếp nha các anh ơi. Ok. Vâng vâng vâng. Ok Nam nhá. Vâng vâng. Lúc sáng nay thì anh Vạn có đề xuất là em sẽ kết nối qua một cái thiết bị mà có hỗ trợ truyền thông Modbus RTU để kết nối lên cái phần mềm á. Đúng Thì ở rồi. đây thì em sẽ sử dụng một thiết bị ha. Các anh đợi em xíu để em share qua cái cam của cái màn hình. Rồi các anh có thấy đang thấy cái của mình trên này không anh? Ờ, Alo? alo mình chưa chưa thấy nhỉ Nam nhỉ? Anh đợi xíu nhìn em share lại. Rồi Rồi anh đây thấy rồi. đó. Đây rồi ok. Ok nhìn thấy rồi Nam nhá. Dạ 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 dạ. Rồi ở đây là em có một cái thiết bị đây, là đây một thiết bị là một thiết bị to mà em sử dụng ở tại công ty đây. Đấy chưa? Rồi ở đây là một cái bộ đo nhiệt độ có hỗ trợ truyền thông Modbus RTU. Ok. Ở đây thì có hai cái thông số đo nhiệt độ độ ẩm. Ở đây thì chúng ta sẽ có một cái truyền thông REST 4.5 qua giao thức. Ở đây chúng ta sẽ kết nối một cái dây thông qua hai cái cổng là RS cổng A và B đi qua một cái cáp chuyển đổi. Thì cáp này là em sử dụng cáp I1082, tức là nó sẽ chuyển đổi từ cái đường truyền USB qua cái cổng cái kiểu đường truyền 232 á, 4.5 á. Ok. Vâng vâng. Rồi quay lại cái phần của em ha. Ok Nam. Rồi cái phần này thì lúc đây em kết nối lên thông qua cái cáp kia. Thế ở đây thì để có thể kết nối được công kia thì mình sẽ kiểm tra cái cổng com của nó ha. Kết nối cổng com thì em sẽ vào đây manager để xác định xem là cái này nó ở com bao nhiêu, device, đúng không ạ? Ok. Rồi ở đây em kết nối qua, ở đây thì nó mặc định là cổng com 3 đây. Ok. Cái này là cổng giao tiếp thiết bị device thực luôn. Rồi em sẽ mở AT driver lên ha.
Rồi ở đây thì mình sẽ tạo ra một cái channel mới là Modbus RTU ha. Modbus RTU, chọn cái driver là Modbus RTU. Ok, ở đây thì nó sẽ nhận là con 3. Đây là các thông số truyền thông của Modbus. Đây là truyền thông kiểu 4.5. Có bao ray, data bit, parity, stop bit đây. Rồi chúng ta sẽ connect. Cái device mà em đang sử dụng đây thì nó có ID là 31. Em sẽ khai báo đây luôn ha. Đối với thiết bị này thì nó có hai cái giá trị. Giả sử như là nhiệt độ thì nó sẽ nằm ở vùng nhớ là holding là 4001. Nó đọc về là kiểu work ha. Offset là nhân 10 lên, tức là nhiệt độ vậy là 27.5. Rồi tiếp theo đây sẽ là nhiệt độ. Fumi thì nhiệt độ đây là bao nhiêu nhỉ? 400002. Rồi ở đây là nhiệt độ 27.5, 63.7. Rồi, ngay để xíu em share lên tiếp nha. Đây, nhiệt độ 27.5, 63.8. Được chưa? Đấy, bây giờ em sẽ cho cái nhiệt độ nó tăng lên. Nhiệt độ của đỏm tăng lên. Nó sẽ tăng lên là hiện tại đang tăng lên ạ. Ok. 27.6, 29 rồi. Khoảng tầm 30, 95 á, em quay lại cái giao diện chúng ta này, quay lại cái phần mềm. Để em share lại. À, mọi người thấy đó, cái nhiệt độ chúng ta đây là khoảng tầm 3 mấy, nhiệt độ đỏm là xong là 9 mấy. Đây là cái như đọc cái thiết bị thực về luôn này. Ở đây thì các anh mà đang có theo dõi thì có thể coi qua cái tài khoản em có tạo ra một cái Zoom nữa là Nhật Phúc ấy. Các anh có thấy cái tài khoản đó, anh mở lên là sẽ thấy là đang quay đấy. Mình thấy nhiệt độ nó thay đổi đáp ứng theo luôn này. Các anh mở cái chỗ cái người tham gia, sâu cái chỗ danh sách người tham gia là sẽ thấy cái thông số này. Đang quay luôn đấy. Có một tài khoản là đang show cái thông số nhiệt độ đo. Nhiệt độ đang là 28 độ, độ ẩm là khoảng tầm 89, 88%. Dạ. Đấy. Sau khi mà kết nối lên AT xong á, sau khi kết nối xong lên AT xong rồi, sau khi kết nối xong T thì chúng ta có thể kết nối lên iTac Reader bình thường luôn. Nam ơi cho mình hỏi cái chỗ cái 31 của Nam ấy chính là cái địa chỉ của con ID là cái ID ấy. Rồi tức là cái địa chỉ của con đồng hồ đúng không? Chính xác anh. Mỗi cái con đấy là em cài đặt trong đồng hồ đúng không? Đúng rồi anh, phải cài đặt, tức là trên một cái đường truyền á, tức là cái kiểu đường truyền 485 này thì trên một đường truyền á thì cái địa chỉ ID đó là duy nhất. Rồi anh hiểu cái đấy rồi. Vâng. Giờ có thể em sẽ kết nối lên nhé. Có gì ở đây thì em đang để cái kết nối, em sử dụng cái driver .200 này để đọc á, nên thành ra mọi người có thể kết nối từ xa luôn. Giả sử ở đây em kết nối lên cái tắc là mình sẽ đọc về cái tắc là nhiệt độ ha. Chúng ta đang kết nối tới driver 02. Đây có cái tắc là nhiệt độ là tem đây. Ở đây thì cái độ scale của nó thì chúng ta phải nhân thêm scale 0.1. Trên chỗ iTac Reader thì cho phép chúng ta là sau khi đọc giá trị thô về, chúng ta có thể scale nó theo kiểu tuyến tính, tức là nhân scale cộng offset. Vâng, như chúng ta nhân 0.1 ra vậy. 28.5, tức là đọc về là 285. Nhưng mà chúng ta có thể scale lại như vậy. Vâng. Ok, hiểu rồi. Rồi tương tự cái Humi này. Driver 02, rồi chúng ta sẽ chọn cái Humi ha. Độ ẩm thì cũng có thể scale 0.1 luôn. Tức là thay vì cái scale này chúng ta thay vì là giá trị thô á, thì anti-driver server nó chỉ đọc giá trị thô về. Còn khi mà kết nối lên phần mềm ấy, thì các giá trị scale hiệu chỉnh lại á, nhân bao nhiêu rồi cộng offset bao nhiêu đó thì chúng ta sẽ hiệu chỉnh ở trên cái phần mềm này của ta luôn. Đây. Đó. Vậy coi như là chúng ta sẽ đọc được cái giá trị độ ẩm về.
các anh có thể thao tác từ xa, kết nối vào thử đấy ạ. Độ ẩm là sẽ đọc được 28.5, rồi nhiệt độ là 61 chấm mấy đó, nó đang real time luôn đấy. Cái này thì các anh cũng có thể kết nối từ xa luôn, do là cái AT đang chạy trên cái địa chỉ .1.200 này thì em đang nắp bọc để có thể kết nối từ xa qua internet. Ok. Rồi, sau khi xong xuôi tạo xong cấu trúc tác file này thì sẽ có một bước là nó gọi là đăng ký cái dự án cho chúng ta. Nó tên gọi là Project Register. Thì Project Register đây nghĩa là sao ạ? Cái nguyên lý logic của nó là như vậy. Chúng ta có phần mềm iTask Builder. Này. Phần mềm iTask Builder thì nhiệm vụ chính của nó là tạo ra cái cấu trúc tác file để chúng ta có thể kết nối tới các phần mềm server chúng ta, cũng có AT Driver Server hoặc là OpenSea Server. Sau khi xong thì chúng ta sẽ lưu, thì nó sẽ tạo ra trong một cái project, thì nó sẽ có các project file. Đây, khi chúng ta mở lên, nó sẽ được lưu trong cái folder là project file đây. Đây là các project mà chúng ta đã build, nó sẽ nằm trong folder project file đây, có rất là nhiều dự án đúng không ạ? Thì bởi vì cái máy của chúng ta là máy kỹ sư thiết kế mà, thì thiết kế thì có thể một lúc là sẽ có thiết kế rất là nhiều dự án, chúng ta lưu trữ rất là nhiều dự án, nhưng mà tại một thời điểm thì chúng ta chỉ thiết kế, chúng ta chỉ design một cái project duy nhất là thôi. Thì trong một số cái rất là nhiều cái file, rất nhiều cái dự án này, thì chúng ta chọn dự án nào để chúng ta design, thì chúng ta sẽ lựa chọn nó có tên là Project Register. Tức là sao? Tức là theo như cái logic ấy, thì nó sẽ là như vậy. Ở đây em sẽ vẽ ra cái flow, cái luồng, cái logic để mọi người dễ hình dung ha. Đây, ở đây nó sẽ có một cái folder đó tên là cái folder đó là folder designer. Nó nằm trong ổ C. Forum file AT Pro. Đây, nó có cái folder tên là designer file. Tức là sao ạ? Thế tức là đây là cái folder để chứa các file mà chúng ta đang trong giai đoạn design, thiết kế. Mọi người để ý cái thời gian đây giúp em nhé. Thời gian đây chúng ta là 1:42 rồi. Bây giờ em sẽ rồi bây giờ em sẽ đăng ký một cái project lại mới này. Mọi người để ý ha, 1:42 đây, chúng ta project register Z 1:44. Mọi người thấy không ạ? Tức là thực chất là khi mà chúng ta đăng ký project register file thì nó sẽ copy cái project training này của chúng ta và ghi đè lên những cái folder này. Coi như cái folder designer file này là một cái kho mà để chúng ta lưu tạm cái project mà chúng ta sẽ thiết kế. Coi như là một cái folder. Đó, nó đây là một cái designer file trong cái folder này. Thì khi mà chúng ta đăng ký register đi, register, khi chúng ta đăng ký thì nó sẽ tạo ra một cái tag file. Nó sẽ tạo ra một cái tag file ở trong cái folder này. Thực chất thì nó copy và ghi đè lên một cái tag file nằm ở trong cái folder designer file này. Rồi, đây là chúng ta bước này gọi là bước đăng ký cái dự án. Đăng ký dự án thực chất là một cái thao tác copy từ cái đường path này của chúng ta, copy vào đây. Chúng ta copy và ghi đè lên nếu có ha. Chúng ta copy theo cái đường dẫn này, cái folder training này, copy ghi đè vào cái tag file này. Rồi sau khi hoàn thành bước đăng ký này xong thì chúng ta sẽ đến bước tiếp theo. Là chúng ta sẽ build cái dự án của chúng ta. Thì lúc build dự án thì chúng ta sẽ sử dụng phần mềm là AT Escada. Thì AT Escada thì nó sẽ sao ạ? Khi chúng ta sử dụng AT Escada, AT Escada của chúng ta thì được build
chúng ta được build dựa trên nền tảng của cái thằng là chúng ta đặt trên cái bể của thằng là Visual Studio. Chúng ta sẽ build dựa trên nền tảng thằng Visual Studio. Thì khi mà chúng ta chạy ở cái chế độ design á, khi chạy ở chế độ design á, thì nó sẽ link tới đây. Đây là một cái quá trình serialize này. Còn đây là một quá trình ngược lại để serialize. Tức là đây là quá trình là tạo từ cái cấu trúc start stack. Hay tag builder là từ cái cấu trúc start stack này. Chúng ta sẽ view nó thành một cái file XML. Và cái file này là được lưu trong project này. Khi chúng ta đăng ký dự án thì cái tag file này sẽ được lưu tạm trong cái folder designer này. Tạm coi như đây là một cái kho chứa phục vụ cho designer. Rồi khi chúng ta chạy ở chế độ design lên thì phần mềm Visual Studio, chính xác hơn là phần mềm AT Ekada dựa trên nền tảng Visual này, nó sẽ giải mã đây này, nó sẽ đọc. Đây là thao tác ghi thì nó sẽ đọc, nó sẽ đọc cái file này và cho ra cái cấu trúc là start lại cho chúng ta. Sẽ cho ra cái cấu trúc là start.tag của chúng ta. Sẽ để sau đó từ đây chúng ta sẽ đi trên này. Chúng ta sẽ gắn tắt phục vụ cho dự án chúng ta. Mọi người để ý ha, cái file này là cái file phục vụ thiết kế. Khi mà chạy Visual lên thì phần mềm chúng ta sẽ đọc cái cấu trúc tag của chúng ta từ cái file này. Nếu như cái file này không có thì tag file của chúng ta là trống, là bị rộng. Còn nếu có và đúng cái chuẩn format thì nó sẽ đọc và sau đó tạo ngược lại cái cấu trúc là tag file này chúng ta. Bây giờ thì chắc là chúng ta sẽ chạy cái phần mềm Visual lên thì nó sẽ dễ hình dung hơn mọi người ha. Mọi người để ý cái logic này nhé. Sử dụng phần mềm iTag Builder tạo ra cấu trúc start tag, kết nối tới server xong thì chúng ta sẽ lưu lại. Đây là một quá trình serializer. Nó sẽ lưu trong cái tag file này. Đây là quá trình ghi, chuyển từ cấu trúc start tag thành một file cấu hình XML. Sau đó khi chúng ta mở phần mềm AT Ekada dựa trên nền tảng Visual Studio thì nó sẽ giải ngược lại. Nó sẽ đọc từ cái file này, tạo ngược ra thành cấu trúc start tag để từ đây đem lên chúng ta gắn tắt cho các control của chúng ta. Đấy, ở đây thì chắc em sẽ mở cái phần mềm Visual lên cho chúng ta ha. Visual đây thì khi mà chạy có một lưu ý giúp mọi người giúp em là khi chạy thì để tránh cái tình trạng gây ra các lỗi mà không đáng có như là bị Windows chặn hay là gì đó do không đủ quyền á, thì tốt nhất Visual chúng ta nên chạy ở cái quyền run admin nha mọi người. Rồi chúng ta sẽ tạo ra một cái project mới. Thì đối với cái đầu tiên thì nền tảng của AT Ekada là dựa trên WinForm. Ở đây thì chúng ta sẽ lựa chọn là Windows Form App. Ở đây chúng ta chỗ location này chúng ta sẽ chọn cái đường lưu đâu đó, chẳng hạn như đây em sẽ lưu trên desktop training. Rồi sau đó lưu cái tên thì chúng ta gì đó, chẳng hạn như đây là Ekada chẳng hạn. Framework ở đây mọi người để giúp em là chọn là 4.5 nhé. Và cũng chỉ nên dừng đấy thôi, không nên chọn cao. 4.5 là cái framework tối thiểu để chạy AT Ekada. Nếu không có chúng ta phải cài thêm. Nhưng mà cũng không nên chọn cái phiên bản cao hơn. Chỉ nên dừng ở 4.5 thôi. Ví dụ như mọi người lên khoảng tầm 4.7, 4.71, 72 hay là 4.8 thì cái phiên bản cao này sẽ không chạy được trên Windows 7. Tức là những cái dòng Windows thấp. Những dòng Windows thấp nó sẽ không hỗ trợ một số cái framework đời cao, đời sau này. Nên tốt nhất và cũng nên luôn chỉ chạy ở cái mức là 4.5 thôi. Bởi vì toàn bộ cái hệ sinh thái của AT Ekada thì được build trên nền tảng là Network 4.5. Nam ơi, cái chỗ này là đến cái chỗ Network Frame này, hôm trước mình có cài cái Visual Studio là 2022 ấy, thì nó cũng hỗ trợ cái 4.5 đâu Nam ạ, nó là 4.7 và 4.8 ấy. Chắc là đời sau cái này thì mình phải cài thêm. Cũng không cần đâu anh Vạn ơi. Bởi vì giả sử mà không có thì một là anh tự cài tay lại, hai thì anh cứ cài AT Ekada lại từ đầu bởi vì mặc định trong chỗ cái AT Ekada nếu như không có 4.5 thì nó sẽ tự động cài cho mình. Còn cái chỗ này mà nếu không có, mà cái này không có thì do Visual thì anh phải tự cài thêm
tự cài thêm cái đúng rồi, hôm trước mình có tự cài thêm, mình download cái 4.5 về ấy, nhưng mà nó không cho cài thêm vào ấy, nó Không ghi thì là anh đợi em xíu, trên này hình như là cái thằng Vaisua này, anh đợi em xíu để em loát chương trình xong em sẽ hướng dẫn cho. Bởi vì cái thằng Vaisua này nó có hỗ trợ cho mình một cái công cụ để cho phép cài đặt các gói nếu mà cần thiết á. Để em thử làm sao. Hình như nó tên là Vaisua installer gì đó, để em mò mò thử coi. Em coi cái đó ở đâu em lâu em quên rồi, không em search trên này coi. Visua. Đây. Chúng ta chọn một cái là Visua Studio, cái hỗ trợ đây. Visua. Đây, nó có cái công cụ này, cái phần mềm này. Anh bật cho nó chạy lên. Trong này thì nó sẽ có tích hợp sẵn một cái gói một số gói. Giả sử cái gói nào mình chưa có thì mình sẽ cài thêm. Đó, ví dụ như đây mình sẽ vào available installer này, modify. Chúng ta sẽ modify lại, chúng ta sẽ cài thêm những cái gói nào cho nó. Đây, ở bên này nó sẽ có một số cái package anh này. Cài thêm cái này nào. Next include. Đây chẳng hạn như cái này là cài đặt các gói từ 4.0 đến 4.6 anh này, anh tích vào đây chẳng hạn. Sau đó chấm modify là nó sẽ tự động cài cho mình luôn. Rồi ok. Hoặc là đây này, muốn cài thêm cái nào thì mình cứ vào đây. Vâng. Đó, ở đây là muốn cài thêm cái nào thêm. Đây đây này, net RAM gộp bao nhiêu này. Muốn thêm cái nào thì chúng ta sẽ tích vào đây. Mà em cũng không biết, em cũng chưa sử dụng cái phiên bản 4.2012 sau này, cũng không rõ là nó có bị loại bỏ một cái thằng này không. Nhưng mà trên 219 là nó thế này. Chọn 4.5 này, 4.5.2 này. Để giống như cài thêm các bản cao hơn như là 4.7 hay 4.6 là cũng có đấy hết luôn. Ok nào. Vâng. Hiện tại mình đang thử cài lại bản 2022 ấy, thì trong cái lựa chọn cái version thì ngay đầu tiên nó đã không có cái dưới 4.5 đâu. Nên là nếu mà có modify lại chăng nữa thì có vẻ hình như là cũng không có đâu. Cái để em tìm xem, do em cũng chưa dùng cái đó, để có gì em tìm hiểu thêm này, có thể em coi lại sao. Do là em đang dùng bản này là bản 2019, 2012 em cũng chưa có dùng thử nữa, do cũng nó mới ra cái thời gian này hình như ra được khoảng tầm hơn tháng gì đấy. Đúng rồi. Về cơ bản thì nói chung là trên 4.5 cũng được thôi anh, nhưng mà nó sẽ không phù hợp là khi mà chúng ta sử dụng trên một số máy đời cũ á, như Win 7 gì đó nó rất khó, hoặc là sử dụng một số cái phần mềm mà có bên thứ ba nữa, nó lại không chịu được cái RAM cuộc đó, nên tốt nhất là mình lựa chọn nó ở mức độ vừa. Rồi mọi người thử ở trong này nhé, cái phần mềm nó có tên là như vậy. Ok nào. Anh gõ là Visua installer đây, trong chỗ cái phần tìm kiếm là sẽ có. Dạ. Rồi, chỗ này em sẽ build nhanh một cái dự án luôn. iDriver thì đây là quy trình á. Đầu tiên là chúng ta sẽ tạo ra iDriver. Được chưa? Ok. Rồi, kéo thả ra một cái tool để nó hiển thị lên thôi. iLabel đi. Rồi, chúng ta gắn cho nó một cái tag thử nhé. Tag ở đây là tag mình sẽ đọc cái tag nào mà nó real time nhanh ha, tag OPC ha. Gắn iDriver này. Ở đây thì cho lạnh thì mọi người chỉ cần nhấn nút chuột ha. Rồi, ở trong task name này khi đây thì nó sẽ hiện cho mình chúng ta một cái này. Cái này nó có hỗ trợ cơ cấu Smart Tag. Smart Tag là sao? Tức là chúng ta có thể nhấn phím tab này để chuyển đổi. Tức là dưới này là danh sách các tag, trên này là một cái ô tìm kiếm.
Giả sử chúng ta muốn tìm kiếm tag nào đó thì chúng ta chỉ cần gõ vài từ gợi ý thôi thì nó sẽ ra cho chúng ta. Nhấn tab để chuyển đổi giữa hai cái. Để chọn thì chúng ta đến đây nhấn enter. Đây là hỗ trợ làm nhanh. Được chưa? Đó, chúng ta sẽ đến đây chuyển đổi. Đó, muốn tìm kiếm nào chúng ta chỉ cần gõ vài từ gợi ý thôi. Rồi, thì một câu hỏi đặt ra là một câu hỏi là cái tag này là từ đâu mà có đấy ạ? Thì như lúc này em có trình bày đấy ạ. Cái tag này là do Visual Studio nó sẽ đọc trực tiếp từ cái file là tag file nằm trong folder designer. Đây, cái folder này, tag file này. Bây giờ em thử xóa đi nhé. Vô đây là coi như là nó sẽ không có gì hết luôn. Chúng ta vô lại này, trống trơn. Mọi người thấy không ạ? Nên thành ra cái cấu trúc tag file này là nó sẽ nằm trong folder này. Nên thành ra một số các anh chị và các bạn mà khi làm dự án hỏi là không hiểu vì sao mà không gắn được tag hoặc không tìm thấy tag thì vui lòng mở cái phần mềm AT lên cho em. Tag folder lên. Chúng ta chọn đúng cái project mà chúng ta đang muốn build. Sau đó chúng ta project register. Hoặc không, một cách khác mà có thể nó hơi tà đảo hơn xíu là chúng ta copy cái file này. Copy cái file dự án chúng ta. Sau đó chúng ta ghi vào trong cái folder này. Sau đó đổi lại cái tên là tag file gạch ngang .file là được. Bởi vì mặc định là nó sẽ load cái file nào có cái tên là tag duyệt file. Tag gạch ngang file như vậy. Rồi. Sau khi copy vào đây rồi, có cái tag file trong folder rồi. Giờ chúng ta sẽ add lại tag. Thì lúc này chắc chắn sẽ có cái danh sách đây. Mọi người thấy không ạ? Rồi. Khi mà chương trình, đây là ở chế độ design time, còn ở chế độ runtime thì sao? Ở chế độ runtime thì AT Driver Server mặc định sẽ coi cái folder designer file này là một cái kho chứa tag file của chúng ta. Khi chạy dự án lên lần đầu, nếu dự án của chúng ta mà nó sẽ tìm kiếm ở trong cái file này, nó sẽ tìm kiếm trong cái file này, nếu như mà có một cái file nào có tên là tag file thì nó sẽ tự động copy cái tag file này bỏ vào trong phương mục debug của chúng ta. Đây, mọi người để ý ha. Đây, cái file chạy ban đầu debug của chúng ta là không có gì hết, đúng không ạ? Rồi xong nhá, em thử build thử coi. Build. Rebuild all hết. Rồi, mọi người quay vào lại cái phần mục bin ha. Trong thư mục bin này, ban đầu là nó chỉ có từng này thôi, chưa có gì hết. Rồi mọi người quan sát xem là khi mà chạy lên á thì có những cái gì xảy ra ha. Khi chạy Atega lên này, ở đây chúng ta thấy là chỉ có toàn là các thư viện DLL thôi, không có gì hết. Giờ chúng ta sẽ chạy lên, mọi người quan sát cái gì có cái gì xảy ra nhé. Đó, thấy không? Mọi người thấy đây là nó sẽ có copy qua đây 3 cái file. Một là cái folder driver, hai là cái folder graphic và ba là cái tag file. Thì mấy cái này là copy từ đâu ạ? Mấy cái này mà nếu như là tag file là sẽ copy từ cái folder designer file này. Còn driver driver chính là AT Driver Client. Còn cái thư mục hình ảnh thì nếu như chúng ta không thiết kế cái đồ họa thì nó không có gì hết. Nếu chúng ta có thiết kế đồ họa thì trong này nó sẽ chứa các hình ảnh suộc. Còn cái folder driver này là nó sẽ copy từ đây. Nó sẽ copy cái thằng này đây. Nó sẽ copy nguyên cái thư mục này bỏ vào đây. Mọi người thấy không? Đó. Copy 3 cái: driver, thư mục graphic và tag file. Hai cái này là nằm trong thư mục AT Academy. Còn cái tag file này là sẽ được copy từ cái thư mục designer file. Designer file đây. Đó. Nên thành ra khi mà có một cái chế độ mặc định của iDriver là khi chạy nếu như mà nó phát hiện trong file designer file, nếu như phát hiện designer file có tag file thì nó sẽ tự động copy qua. Nhưng thành ra trong một số dự án chúng ta không muốn copy. Tức là giả sử như chúng ta build dự án này xong, build dự án 1 chuyển sang build dự án 2. Mà chuyển sang build dự án 2 xong thì lúc này cái tag file của chúng ta là khác nhau mà. Bây giờ mà chúng ta chạy cả hai dự án lên là nó copy tag file loạn xì ngầu hết. Nên thành ra có một cái công cụ hỗ trợ chúng ta.
có một công cụ hỗ trợ chúng ta, nó có tên là delete designer file to debug, tức là chúng ta xóa cái file thiết kế đi để phục vụ cho quá trình debug khi chúng ta test gì đó. Rồi giờ em thử bấm nút này để mọi người xem có gì thay đổi nha. Delete. Mọi người thấy không? Cái là cái tag file này bị mất đi. Nên thành ra thực chất delete designer tag file này là chúng ta đang xóa cái file này nằm trong thư mục designer file. Project register là tạo lại cái file mới. Đó. Delete là xóa đi. Designer project register là tạo cái mới. Đó. Nên thành ra có một cái là khi mà chúng ta làm dự án số 1 chuyển sang dự án số 2 thì tốt nhất tránh cái tình trạng là copy loạn xị, copy nhầm tag file của project này sang project khác á. Thì chúng ta nên xóa này đi, xóa cái project cũ đi để ngăn không cho nó copy bậy. Bởi vì nếu như không có thì nó sẽ giữ nguyên cái file cũ, không có copy gì hết. Được chưa? Rồi quay lại cái dự án chúng ta, đây nó chảy 61 đây, real time liên tục đấy. Đây là phần mềm iTask Builder. iTask Builder này chúng ta cũng có thể coi nó như là một phần mềm Ekada đơn giản ha. Chúng ta có thể quan sát real time trên iTask Builder luôn. Còn đây là cái giá trị thực mà chúng ta đọc về. Đây là cái hàm RAM của OPC. Real time liên tục. Rồi bây giờ chúng ta có thể thử gắn một cái tắc khác thử coi. Gắn một cái tắc nào mà chúng ta có thể điều khiển nữa ha. Giả sử như đó cái tắc Modbus, Modbus TCP đây ha. Rồi, chúng ta sẽ chạy lên lại. Mọi người có thể thấy ngay là khi mà chúng ta sử dụng WinForm như thế này á thì cái thao tác mà chúng ta design rất là nhanh chóng luôn. Gần như chỉ cần vài cái thao tác là click chuột là chúng ta đã build được một cái dự án Ekada đơn giản rồi. Thì đây là cũng là một trong những cái lợi thế cơ bản của WinForm. Bởi vì thực sự cái công nghệ WinForm này là một công nghệ lâu đời, nó có tiểu đời là trên dưới chục năm rồi, gần 20 năm rồi, nhưng mà vẫn được sử dụng cho đến ngày nay. Thì bởi vì là một trong những ưu điểm vốn có của nó, thứ nhất là tính ổn định và thứ hai là một cái tính tiện lợi nhanh chóng. Chúng ta có thể dễ dàng build một cái project một cách nhanh chóng bằng cách kéo thả bình thường thôi. Đây là một điểm rất là có lợi của WinForm. Nó hỗ trợ chúng ta rất là nhiều cái công cụ, là từ những cái tool mà giao diện cho đến những cái tool chạy nền. Giống như iRiver đây là một cái component, là một cái chạy nền đây, là một cái chạy nền. Cho tới cái này iLabel đây là một cái tool mà có chế độ là giao diện. Quên mất thì em chạy lại chứ, mình đang test về giá thiết bị thực mà. Rồi chúng ta đọc cái tag này về tag Modbus này. Giờ chúng ta thử ghi giá trị ha, cho nó về không lại coi. Nó cập nhật tên này đã. Rồi thì sẵn tiện ở đây luôn, sẵn tiện đang làm về cái phần WinForm này thì chắc em sẽ giới thiệu ở đây giống như yêu cầu của anh Luận với các anh Tuyền và anh Vãn á, thì em sẽ giới thiệu mọi người về cách một số lập trình, mà một số làm sao mà để có thể mình truy cập được vào cái dữ liệu này, rồi làm sao để hiển thị lên ha. Ok, với lại tạo một cái tool ấy lúc sáng Nam có nói ấy, thì Dạ vâng. ok. Dạ. Ở đây mọi người để em xíu nha, em ra ngoài xí.
Ở đây thì chắc em sẽ làm một cái ví dụ đơn giản nha mọi người. Đây em sẽ làm một cái ví dụ đơn giản là từ hướng dẫn mọi người là từ cách code đầu tiên cho tới cách tạo tool thôi. Bây giờ chúng ta sẽ làm một cái project làm sao mà nó sẽ đưa ra một cái kết quả tính toán như vậy. Mình làm một cái ví dụ demo thôi. Bởi vì mục đích chính là để cho chúng ta hiểu được xem là làm sao để có thể lấy tắc, làm sao để có thể build thôi mà. Còn về cái project logic sau đó thì tùy theo từng dự án mà chúng ta sẽ có cái hướng xử lý riêng. Ở đây giả sử như em này sẽ tạo đây, mình sẽ tạo ra một cái kết quả phép tính toán đi từ bước cơ bản ha, là từ code trực tiếp trên giao diện WinForm cho tới cách tạo tool luôn. Thì ở đây thì chúng ta sẽ làm một cách đơn giản là chúng ta sẽ lấy cái tắc là ATRiver server 1 cộng ATRiver server 2 bằng cái Modbus TCP này. Chúng ta sẽ đưa ra một cái yêu cầu như thế này là chúng ta làm sao mà tính toán là cái tắc Modbus TCP để chúng ta là bằng tổng của hai cái là ATRiver 1 và ATRiver 2, là bằng hai tắc AT1 và tắc thứ hai là AT2. Lấy số thứ nhất cộng với số thứ hai. Ở đây thì chúng ta tạm gọi cái thằng này là number 1 ha. Number 1. Đây là cái number 2. Number 1 cộng number 2 là sẽ được thành một cái giá trị là gọi là sum. Rồi, để làm được những bước này thì chúng ta sẽ có một số cái công trình sau. Mình sẽ đi từ những cái bước cái cơ bản nhất cho đến cái phức tạp hơn nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ làm một cái kiểu nó đơn giản thôi, tức là code trực tiếp trên cái này. Bây giờ giả sử như là chúng ta sự kiện đi. Cách đơn giản đầu tiên là chúng ta sử dụng nút nhấn sự kiện trên giao diện WinForm. Tức là chúng ta sẽ sử dụng cái sự kiện của cái click button của cái thằng button trong cái giao diện WinForm này. Chúng ta sẽ tính toán. Khi code kiểu này thì có một lưu ý thì mọi người nên có một thói quen ha, đặt tên cho nó chuyên nghiệp. Tức là chúng ta có thể để tên mặc định là button 1, button 2 cũng được. Nhưng mà lúc làm thì không sao, nhưng mà đến khi sau này khi mà người khác hoặc là chúng ta coi lại cái dự án á, thì đôi khi nhìn vào button 1, button 2 thì chúng ta không biết là nó cái gì. Nên tốt nhất là nên có một thói quen là đặt tên cho cái mấy cái design, một cái component của chúng ta. Cái tên của này của nó sẽ đi đôi với chức năng và cái tên giao diện hiển thị luôn. Ví dụ như là cái này, cái tên hiển thị của nó là can đây, tính toán ha. Calculation, tính toán đi. Thì chỗ này thì cũng tốt nhất là chúng ta nên đặt một cái tên như thế luôn. Tức là nhìn vào cái tên hiển thị thì nó cũng sẽ đi kèm với cái button của chúng ta luôn. Bởi cái tên hiển thị nó sẽ đi kèm với cái tên là nó gần gần nó giống nhau. Được chưa? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đặt ra bài toán là bài toán số 1 là khi mà chúng ta nhấn click cái này. Bài toán số 1 ha, khi chúng ta nhấn click này thì nó sẽ tự động lấy cái giá trị AT1 cộng AT2 và sau đó đẩy vào cái giá trị là Modbus TCP. Thì ở đây chúng ta sẽ khởi tạo ra cái sự kiện click button. Click button này sẽ có hai cách. Một là chúng ta tạo tự động, nhấn nút chuột vào thì nó sẽ tự động sinh ra một cái hàm. Và cái hàm này là ở đâu ạ? Mọi người đợi xíu nhé. Lát nữa nó sẽ load lên cho chúng ta cái đường dẫn. Đây. Nó sẽ nằm trong cái folder là form 1 designer. Đây, form 1 designer đây. Có cái hàm đây. Đăng ký sự kiện đây. Đây là cách tự động. Còn không có một cách khác mà cách này thì em hay xài. Là chúng ta đăng ký ở trong này. Đăng ký sự kiện click 2 chấm bằng. Đó, đây. Có hai cách. Một là chúng ta để tự động, hai là để trong này. Bình thường thì theo như thói quen của em thì em hay để ở cái trong code này hơn. Bởi vì lúc này chúng ta dễ kiểm soát. Bởi vì nếu như tự động thì giữa cái phần đăng ký, cái phần này gọi là đăng ký sự kiện này. Cái phần này nó gọi là đăng ký sự kiện ha. Giữa cái phần đăng ký sự kiện và cái phần là hàm thực thi
giữa cái phần đăng ký sự kiện và cái hàm thực thi á, thì nếu như dùng tự động thì hai thằng này nó nằm ở hai cái folder khác nhau. Nên thành ra thói quen của em là hay tự code, tự đăng ký bằng tay, có vẻ nó hơi bất công, hơi mất thời gian một xíu, nhưng mà chúng ta có thể kiểm soát được. Tức là những cái nào mà mình muốn có thể không chắc chắn hoặc là thay đổi gì đó thì chúng ta nên đăng ký bằng tay. Bởi vì lúc này á, giả sử lúc này thì chúng ta có thể tùy chỉnh này, biết được xem là đăng ký sự kiện là bởi đối tượng nào, sự kiện đó là gì, rồi cái hàm thực thi đó là sao. Được chưa? Rồi, đến với đây. Ở đây thì chúng ta sẽ làm bài toán là lấy AT1 cộng AT2. Thì tất cả những cái giá trị AT1, AT2 này cũng như là mode TCP này làm sao lấy được? Thì tất cả những giá trị của tắc này thì chúng ta sẽ lấy thông qua iDriver. Được chưa? Đấy. Rồi, vậy làm sao lấy? Khi bấm vào đây thì chúng ta cần phải lấy ra là tắc 1 là tắc AT và tắc thứ hai là tắc AT2. Thì ở đây chúng ta sẽ viết ra một cái hàm. Thì ở đây thì đầu tiên là chúng ta sẽ hàm thực thi này. Bước thứ nhất là chúng ta sẽ get tắc. Get tắc 51, get tắc số thứ nhất, được chưa? Get tắc số thứ nhất. Thì ở đây thì để có thể get tắc được thông qua Arriver thì chúng ta cần phải đi qua các cấp như sau. Arriver thì nó sẽ chứa gồm nhiều cái start. Mọi người có thể hình dung như là một cái kiến trúc cây á. Đây, mọi người có thể hình dung nó như là một cái kiến trúc cây, cái sơ đồ gia phả. Đầu tiên chúng ta có một cái lớn nhất là Arriver. iDriver này á thì nó sẽ quản lý nhiều start. Nếu dự án của chúng ta có nhiều start thì iDriver sẽ có nhiều start. Start 1, rồi start 2. Đó, rồi start 3 cho đến start n giờ luôn. Thì một start này á, nó lại chứa mấy cái thằng con của nó là các tag. Chúng ta có tag 1, chúng ta có tag 2, chúng ta có tag 3 chấm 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 như thế. Thì để có thể truy cập được tới thằng tag này á thì chúng ta phải đi từ iDriver, chúng ta đi tới start, rồi sau đó đi tới tag này. Chúng ta đi qua từng bước kiểu như đi bắt cầu á. Để lấy được start này thì đầu tiên là phải lấy ra các start đã. Sau khi lấy được start rồi thì chúng ta mới lấy tag. Được chưa? Thì để hàm này á, thì chúng ta sẽ thực hiện như sau. Thì đầu tiên á, thì chúng ta phải lấy task, là có một hàm nó gọi là hàm get start. Thì task của chúng ta ở đây thì để có thể sử dụng được cái hàm này, chúng ta cần phải khai báo cái thằng sư viện là at ekada. Cái namespace là at ekada. Được chưa? Rồi, thì mấy cái thằng task này á, thì nó có cái kiểu dữ liệu. Kiểu dữ liệu của nó là kiểu iStart. Đây là một cái interface. Thì sau này mà khi tìm hiểu về kiến trúc lập trình nâng cao thì mọi người cũng sẽ tìm hiểu về cái kiểu interface này. Mọi người cứ coi nó như là một cái kiểu dữ liệu mà do người dùng tự định danh. Ví dụ như là một số kiểu dữ liệu mặc định chúng ta thường biết như là kiểu double, kiểu in, kiểu plot, kiểu string. Thì đây là những kiểu dữ liệu mà do Windows có sẵn cung cấp. Còn đối với những kiểu dữ liệu mà chúng ta tự tạo ra, ví dụ như là tạo ra một kiểu dữ liệu của student, một kiểu dữ liệu của classroom hay gì đó, thì đây là cũng là kiểu dữ liệu luôn. Đây là những kiểu dữ liệu mà do người dùng tự tạo ra. Thì đây là kiểu liên quan tới khái niệm object trong lập trình hướng đối tượng. Thì mọi người có cái hiểu hình dung thì coi như iStart đây á là một kiểu đại diện, là một kiểu đại diện cho tất cả những cái thằng start trong cấu trúc của Atekada. Tương tự đi về start thì chúng ta sẽ có iTag. iTag là cái kiểu dữ liệu đại diện cho tất cả những cái thằng tag. Được chưa? Đây, đầu tiên chúng ta sẽ lấy tag ra, phải khai báo cái kiểu dữ liệu ha. Task chúng ta sẽ lấy ra cái start của năm, task của năm 1 là bằng gì ạ? Chúng ta sẽ truy cập thông qua driver. Thì khi driver thì để có thể truy cập được vào cái hàm của nó để lấy các data thì chúng ta gõ một cái dấu chấm. Thì khi vào đây thì mọi người sẽ thấy là nó sẽ cung cấp tất cả các interface, cung cấp tất cả các hàm cho chúng ta. Start
đây là một cái hàm cho phép chúng ta add thêm task này. at driver list là cho chúng ta biết là các list driver là gồm những cái nào này. Đó. Cái hàm là get start timeout rồi max time cho chúng ta biết là các internal start là những thằng nào này. Remove start là xóa start đi này. Rồi start, cái hàm này là để lấy ra. Đây, nhìn cái hàm này mọi người thấy cái hàm này là gì? Khi chúng ta chấm start, tham số truyền vào là start name thì nó sẽ trả cho chúng ta kết quả về là start. Nói chung là cái này thì sẽ liên quan tới lập trình của đối tượng hơi nhiều á, nên có gì mọi người sẽ làm quen ban đầu. Nói chung trước mắt thì cứ làm quen với cách sử dụng đã, rồi sau đó chúng ta sẽ tìm hiểu sâu không? Khi đi sâu vào lập trình hướng đối tượng thì chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn. Ở đây cái start của chúng ta tên là start thì chúng ta điền vào. Người để ý ha, tham số truyền vào là start name, làm mấy cái này đây, task name đây, còn đây là tag name, được chưa? Rồi, đến đây thì chúng ta cần phải có kiểm tra một bước nữa là kiểm tra xem là cái thằng start này nó có null hay không. Null tức là sao ạ? Tức là giả sử như là cái start này chúng ta không tồn tại, hoặc là cái tên bị sai đi thì kết quả trả về là null. Null đồng nghĩa với khái niệm là không tồn tại, không có. Nếu như mà cái tag này không có thì chắc chắn là không có tag rồi, thì lúc này chúng ta return luôn, trả về không cần làm gì hết, được chưa? Rồi sau khi có start rồi thì chúng ta sẽ đi tiếp theo là get tag. Tag num 1 thì chúng ta sẽ truy cập thông qua thằng start num này. Chúng ta đi theo cột trúc cây á, ban đầu từ arrival chúng ta sẽ lấy start, được chưa? Sau đó trỏ tới đây, chuyển thằng này vào, được chưa? Rồi cấu trúc chúng ta là tag. Truyền vào chúng ta là một cái tag name. Tag name của chúng ta đây là gì ạ? Là arrival 1, arrival 2 và modbus TCP. Tất cả những cái thằng này đều nằm trong một cùng một start hết, được chưa? Thành ra chỗ này chúng ta có thể thay ra thành một cái có chung là một cái start đi. Rồi tag num 1 thì chúng ta sẽ có là nó nằm ở trong là at driver 001. Tag num 2 rồi chúng ta sẽ truyền vào đây là một cái at, cái tên của nó là at driver 002. Rồi cái tag tổng của chúng ta, tag sum, thì chúng ta sẽ truy cập tới thông qua cái tag tên của nó là ở đây, chúng ta cái tên của nó đây là at driver 01, at driver 2 modbus TCP. Được chưa? Rồi sau khi lấy tag xong, get start và tag. Rồi sau khi điền xong thì chúng ta có thể kiểm tra thêm một bước nữa. Giả sử những tag num này mà null, hoặc là tag num này null, tức là nếu như bọn này mà null hết, tức là chúng ta khai báo sai á, hoặc là tag sum null hết thì chúng ta sẽ return, không làm gì hết. Rồi còn nếu đúng thì sao ạ? Get value, lấy giá trị ra. Giá trị của chúng ta thì cái giá trị của các tag này chúng ta mặc định là kiểu string, mặc định là kiểu string. Value 1 bằng tag num 1 chấm. Đây, trong cái start này chúng ta có thể truy cập tới tất cả các property hoặc là tất cả các sự kiện của tag này. Nó còn chúng kiểu như là value to write bao nhiêu, write status, một cái sự kiện trả về, tag value trả về cái giá trị, timestamp trả về cái dấu thời gian, để cho biết xem nó là thuộc kiểu start nào, status là gì, good hay bad.
về các giá trị name offset này là cho phép chúng ta truy cập vào hết không có chặn gì hết luôn. Và value. Và tiếp theo chúng ta sẽ khai báo là value 2. Value 2 thì chúng ta sẽ bằng tax num của value 2, được chưa? Rồi, đây là string. Sau đó tiếp tục. Rồi, đây là kiểu string nhá. Mà để có thể chuyển qua được cái kiểu số này chúng ta phải chuyển kiểu. Đúng không ạ? Logic lập trình là vậy mà. Sau khi lấy tắc xong thì chúng ta phải chuyển kiểu. Chuyển nó sang kiểu là chuyển sang kiểu số nó, chẳng hạn như kiểu em sẽ chuyển sang kiểu float ha. Chuyển sang kiểu float đi. Rồi, đến bước thứ 3 này chẳng hạn như này là chuyển kiểu convert. Chúng ta sẽ convert từ string. Chúng ta sẽ convert string sang kiểu float. Hoặc là double gì cũng được ha. Như nhau thôi à. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ convert. Thì ở đây thì nó sẽ có một số cái hàm của cho chúng ta. Nó có tên là cái hàm, giả sử như chuyển sang kiểu float đi. Float thì nó sẽ có cái hàm là try. Mọi người khi mà có thói quen chuyển kiểu thì nên sử dụng cái hàm này nhé. Hàm này là sao ạ? Hàm này một đầu vào là một kiểu string. Đầu ra là một con số mà chúng ta cần thu. Kết quả trả về là kiểu bool. Trả về kiểu bool là sao ạ? Tức là nếu như mà cái format này đúng là kiểu số hợp lệ thì nó sẽ chuyển kiểu được và trả về là true. Ví dụ như là 1, 2, 3 rồi 12.5 gì đó là kiểu số hết, đều là kiểu float thì nó sẽ chuyển sang kiểu số và trả về true. Nhưng mà giả sử như là cái value này của nó không hợp lệ đi. Ví dụ như là nó là một cái chuỗi ABC gì đó đi, nó không phải là kiểu số, không phải là format số thì kết quả mặc định về là bằng không và cái kết quả trả về là bằng false. Value 1 được chưa? Rồi sau đó chúng ta sẽ chuyển sang kiểu này. Value mà đã được chuyển kiểu. Rồi ở đây chúng ta sẽ để trong hàm if. Rồi chỗ này là những cái dấu chấm than, tức là chấm than đây là phủ định đấy. Tức là nếu như mà kết quả về mà bằng false thì sao? Thì chúng ta return luôn. Value 2. Đó, nếu như kết quả trở về tức là một trong hai thằng này mà chuyển kiểu thất bại là chúng ta không cần tính toán nữa. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tính toán này, value bằng value 1 chuyển kiểu cộng với value 2 chuyển kiểu. Sau khi có giá trị xong xuôi thì chúng ta sẽ ghi giá trị xuống vào. Ghi thì có cái hàm là async right, ghi đồng bất đồng bộ. Giá trị async đây là một cái value mà cái kết quả chúng ta là một kiểu float thì chúng ta lại chuyển ngược sang kiểu float. Chuyển sang kiểu string thì có cái hàm là toString. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ có thể chạy đi bức thử nhé. Hiện tại giá trị chúng ta đây là 100. Khi bấm nút nó sẽ là 200. Mọi người thử coi sao ha. Trên này chúng ta kéo thả ra vài cái thông số luôn. Text box đây là 51. Này. Rồi, chúng ta gắn driver vào để cho phép điều khiển luôn ha. Chúng ta sẽ gắn AT-driver 01. Rồi chúng ta có 52. Đó, cuối cùng kết quả chúng ta là ra một cái sum. Đây là sum. Sum là cái thằng TCP như vậy. Đấy, chúng ta đặt một cái debug ha. Debug tức là chúng ta đặt một breakpoint, tức là khi chương trình chạy trên xuống dưới, khi tới đó mà gặp cái breakpoint màu đỏ này thì chương trình sẽ dừng lại để cho phép chúng ta kiểm tra debug là các giá trị lần lượt là bao nhiêu. Thì đây là một trong những kỹ thuật cần thiết mà khi chúng ta liên quan tới lập trình ở trên Visual ha.
chúng ta click chúng ta click vào một cái thanh ở bên trái đây. Khi nào nó hiện lên dấu đỏ này thì chương trình thực hiện từ trên xuống dưới. Khi đến đây mà gặp cái dấu đỏ pickball này thì nó sẽ dừng lại cho chúng ta kiểm tra cái data. Được chưa? Rồi, giờ chạy lên ha. Đây là cái phần kiến thức nâng cao rồi nha mọi người. Kiến thức nâng cao mà khi chúng ta lập trình trên WinForm thì đây là ở cái mức cơ bản lập trình nâng cao, nhưng mà ở cái mức đầu tiên là gì? Là chúng ta sẽ code trực tiếp ở trên AT Driver Server. Đã code trực tiếp ở trên WinForm luôn. Rồi bây giờ chúng ta nhấn click ha. Nhấn click thì nó sẽ bay vào đây nhé. Nhấn click này. Mọi người thấy không? Chương trình nó dừng ở đây rồi. Đầu tiên chúng ta gọi hàm driver, gọi hàm start để lấy ra cái start nào có tên là start. Bởi vì trong khai báo start tag thì cái tên của chúng ta là duy nhất. Có null không? Không null. Không null tức là cái tag khai báo đúng. Tiếp tục lấy ra tag num. Này, khi chúng ta rê chuột vào tag num này thì chúng ta sẽ thấy tất cả các thông số của tag đây. Access right là nó có quyền gì? Read write hay read only? Address là gì? Đây. Driver load là gì? Được chưa? Name là gì? Offset bao nhiêu? Scale bao nhiêu? Start là gì? Timestamp value. Tất cả những cái này thì chúng ta có thể lấy ra được hết luôn. Mọi người thấy không ạ? Tiếp tục xuống. Rồi, giờ chúng ta sẽ lấy ra cái value của cái thằng num 1 là bằng 100. Tiếp tục value 2 là bằng 100. Sau đó chúng ta sẽ chuyển các kiểu này sang kiểu số. Nếu như mà chuyển thành công thì mấy cái giá trị này có giá trị. Đồng thời trả về là kiểu true. Kiểu true thì chúng ta thực hiện được lấy cái kiểu chuyển kiểu này cộng với nhau. 100 cộng 100 là bằng 200. Sau khi ghi xong chúng ta sẽ chuyển sang kiểu string. Sau đó ghi xuống lại tag sum. Coi như tag sum là một tag trung gian. Mọi người thấy đây không ạ? Đây, 200 đấy. Tiếp tục nhé. Ở đây chúng ta thử ghi giá trị khác đi. 12 thử ha. Ghi giá trị 12 đi. Sau đó tính toán coi xem thử nó ra 112 không nhé. Đó đây ạ. Ở đây thì hơi fail xíu mọi người, để xíu nha, để em chỉnh lại. Modbus TCP chúng ta cho nó định dạng sang kiểu float ha. Lại 12.5 này là ok. Giờ thì chúng ta có thể tính toán với số thập phân rồi ha. Với số là số float có dấu chấm phẩy. Rồi, tính lại nhé. Giả sử như là 12.5 cộng với 12.5. Kết quả sẽ ra là 25 chẳng hạn. Ở đây mọi người đếm xíu nha. 112 12.5 cộng 12.5. Khúc này chúng ta hơi nhầm á, chúng ta phải đăng ký lại cái này. Bởi vì cái kiểu đây chúng ta đăng ký là kiểu work. Nó không có hiểu cái kiểu float đó. Chỗ này thì chúng ta phải đăng ký lại. Đăng ký lại tag file ha. Đăng ký tạm gọi nó là sum đi. Sum luôn. AT Driver 2 kết nối tới cái thằng Modbus TCP. Ủa sao nó vẫn là kiểu float ta? Rồi ok. Chúng ta load cái tag file lại coi.
Nam ơi, cái Modbus TCP IP kia là Nam để tốc độ lên Nam nhỉ? Sao anh? Cái Cái Modbus TCP này sao ạ? cái vừa rồi Nam làm cái chỗ Modbus TCP IP là để tốc độ đúng không? Không anh, đây là coi như là các em không chưa khai báo tắc nổi gì hết luôn á, tức là em ghi trực tiếp xuống luôn này. À rồi. Ok. Vâng, em ghi trực tiếp giá trị xuống luôn á. Vâng, Ok, ở ok đây này. chắc em tạo lại project mới ha. Ừm, tạo ra một cái project mới đi, chứ cái tag file kia nó hơi lỗi rồi. 192.168.1.200. Ở đây thì chúng ta sẽ tạo ra một cái staff. Chuyện này thì khai báo là các số cho nó dễ hình dung luôn ha. Ở đây thì chắc em sẽ khai báo ở trên trên Modbus TCP hết luôn đi cho dễ hình dung ha. Đây là năm 1 này, năm 1 này, năm 2 này, năm 3 này. Cho đúng thực tế luôn là lấy năm 1 năm 2 này, giống như lúc này anh bạn có nói ấy, chúng ta sẽ ghi xuống tắc nổi luôn. Kiểu như là chúng ta coi như là tính toán một cái dự án thực tế đi cho nó có vẻ đúng xác hơn. Tức là cái năm 1 này á, giả sử như là bài toán mà cộng công suất chẳng hạn, power 1 đúng không? Đây chúng ta có là power 2. Đó, công suất bao nhiêu đó, giả sử như công suất cái này là 100, công suất thằng này là 200. Rồi bây giờ cần tính tổng công suất của hai thằng này. Chúng ta sẽ tạo ra một cái project mới luôn đi. Ở đây thì chúng ta sẽ kết nối, đầu tiên sẽ kết nối từ cái thằng này là sẽ kết nối thông qua là Modbus TCP. Được chưa? Rồi chúng ta sẽ trỏ tới cái thằng device là các power ha. Power chúng ta là có địa chỉ là 127.0.0.1, tức là địa chỉ IP localhost đấy. ID 1. Sau đó chúng ta sẽ khai báo ra các tắc là power 1. Power 1 thì nó sẽ nằm ở cái vùng nhớ này là 400001, kiểu nhớ là float. Coi như là một dự án thực tế luôn ha. Này, tiếp tục khai báo cái địa chỉ thứ hai là cái power 2. Khai báo là 400, một quốc, một float là có hai quốc, tức là sẽ nhảy cóc lên là từ 1 cho đến lên 3 luôn. Float. Đây 200 đây. Ok chưa? Rồi, bây giờ để có thể tính tổng ra thì giống như em nói ban đầu á, đối với những cái nào mà tính tổng, tính trung gian á, thì chúng ta không biết ghi vào đâu hết, thì chúng ta sẽ sử dụng là internal tag. Thường là vậy. Này chúng ta sẽ tạo ra. Đây là một cái tag là gọi là memory đi. Hoặc là internal cũng được ha, tùy chúng ta đặt tên. Chọn cái vùng nhớ là internal memory thắc nội. Chúng ta có thể dễ dàng quan sát thời gian saving data, tức là như em nói lúc này là chúng ta có cái folder file txt để lưu cái giá trị á, thì đặt cái thời gian này là sau bao lâu thì chúng ta sẽ lưu cái giá trị hiện tại. Mục đích để lưu cái này để lấy khi mà tắt chương trình đi, nó load lên lại thì nó sẽ lấy cái giá trị lưu này để làm giá trị ban đầu. Rồi chọn device là internal luôn. Được chưa? Bình thường một số cách triển khai dự án như thế. Rồi đây là total power. Total power. Rồi, khi làm xong thì tốt nhất chúng ta sẽ nên lưu dự án lại. Ở đây đặt tên cái dự án là demo đi. Ghi đè luôn. Rồi, chúng ta chạy AT lại ha. Đây là tắc này, đây là tắc này. Ban đầu thì chúng ta set cho nó giá trị bằng 0 chẳng hạn đi. Được chưa? Rồi sau đó chúng ta sẽ kết nối lên iTag Builder.
Rồi, đến khúc này chúng ta sẽ làm nhanh nhé. Này, chúng ta có một cái stat là stat power. Rồi, chúng ta có một cái stat là stat internal để lưu cái giá trị lưu tạm của chúng ta. Được chưa? Rồi, sau khi xong xuôi thì chúng ta sẽ lưu lại cái project này chúng ta. Sau đó đăng ký tắt lại tắt file. Power 1, Power 2, internal. Được chưa? Rồi, quay lại cái project của chúng ta nhé. Thì đối với kiểu tắt file mới này thì chỗ này chúng ta cần phải điều chỉnh lại một xíu. Get tắt. Ở đây thì chúng ta đầu tiên là get start, chúng ta có 2 start ha. Đây chúng ta có một cái start gọi là tắt power. Chúng ta có 2 start mà. Thì phải khai báo 2 lần. Đây là start power. Thì đây của nó cái tên là chúng ta đây là power. Được chưa? Rồi. Rồi tiếp tục khai báo thêm tắc thứ hai. Cái tắc này thì nó sẽ có 2 giá trị là power 1 và power 2. Đây là một cái tắc power 1. Đây là coi như em đang làm một cái triển khai dự án thực tế luôn đấy. Một bài toán đặt ra là tính tổng của các công suất đồng hồ về chẳng hạn đi. If power 1 với 2 thì chúng ta return. Được chưa? Rồi bắt đầu cái thứ hai là đến cái tắc thứ hai. Tiếp tục chúng ta khai báo gần copy như thế này. Rồi chúng ta sẽ lấy ra cái start là internal. Đúng chưa? Nếu như cái stack internal này trả về thì tắc internal này để chúng ta lấy ra cái tắc là sum. Chính xác hơn là cái tắc total power. Cái tắc power này thì nó sẽ có cái tên là total power luôn ha. Đó, có thêm bước kiểm tra nữa cho chắc chắn. Là nếu như là null thì trả về luôn khỏi cần tính toán. Rồi, value 1, value 2. Và sau đó chúng ta sẽ ghi lại xuống cái tắc total này. Logic là vậy. Rồi bên này thì chúng ta sẽ gắn lại các tắc của chúng ta. Power 1, Power 2. Đây là tổng. Rồi chúng ta sẽ chạy lên nhé. Tắc 1 của chúng ta hiện tại đang là 111. Dạ. Đây 111, 222. Rồi giờ chúng ta tính tổng nhé. Không null. Đó. Đến đây là nó bị đơ này. Bằng null này. Do là chúng ta khai báo sai. Chỗ này là cái tắc mà total power á. Total power thì nó sẽ nằm ở cái thằng là task internal chứ không phải là start power. Rồi chúng ta sẽ chạy lại. Đó, ok hết. Yeah. Value 1 là bằng 111 đấy. Value 2 là bằng 22. Kết quả trả về là bằng 333 gì đó. Sau đó chúng ta sẽ đẩy vào cái tắc power này. Đó, mọi người thấy ngay đây không? Đó. Nó hiển thị ngay đây luôn này.
Rồi bây giờ chúng ta sẽ thay đổi cái giá trị khác ha. 23.23 chẳng hạn đi. Là 12.5 đúng không ạ? Rồi 12.5. Giả sử công suất là thay đổi trên thiết bị. Đọc về như vậy. Rồi tính toán. 12.5 cộng 12.5 là kết quả bằng 25 đúng không? Tiếp tục giá trị thay đổi đi là nó hạ còn là 11.5 chẳng hạn đi. 11 đi thì kết quả là phải làm 23.5. Tính toán. Đó, mọi người thấy không ạ? Cái cách của chúng ta là như thế. Tức là chúng ta code, chúng ta tính toán xong. Thì thay vì code phải bước cái bước giao diện thì chúng ta kế thừa. Chúng ta kế thừa lại từ một số cái tool có sẵn của iTool, chẳng hạn như là iLabel, iTextbook. Thì mấy cái tool này làm sẵn cho chúng ta nhiệm vụ hiển thị rồi. Có cái phần xử lý code backend phía sau nó đã làm giúp chúng ta rồi. Bây giờ chúng ta chỉ cần cập nhật cái giá trị mà thôi. Thế để có thể cập nhật được kiểu đó thì chúng ta sẽ tạo ra một số cái biến trung gian. Chẳng hạn như đây thì để tính được Pogo 1, Pogo 2 thì đây là các giá trị đọc trực tiếp từ thiết bị. Để có thể tính toán được cái hàm tổng thì cái hàm tổng này là một cái không thể nào đọc từ thiết bị mà chúng ta cần phải tính toán trên phần mềm. Thì chúng ta sẽ tạo ra một cái tắc nổi như vậy. Chúng ta sẽ tạo ra tắc nổi. Sau khi tính toán xong xuôi thì chúng ta sẽ đẩy vào cái tắc này. Thì khi đẩy vào tắc này thì nó sẽ tự động cập nhật trong cái cấu trúc tắc của chúng ta. Sau đó cập nhật lên cái tool của chúng ta luôn. Thì lúc này cái công sức mà lập trình của chúng ta nó được giảm đi rất là nhiều luôn. Đến cái phần demo ban đầu này thì không biết có anh hoặc có bạn nào hoặc là có câu hỏi gì không ha? Anh có thể đặt đây. Mình hỏi chút. Dạ vâng, em nghe anh. Đây là với trường hợp mình đang sử dụng AT driver server. Vâng. Nếu mà trường hợp mình sử dụng OPC server thì nó tương tự đúng không? Cũng y chang anh. Bởi vì anh thấy là khi mà nó đã lên kết nối lên iTask Builder rồi á thì nó cũng chỉ là tắc giống nhau hết Nó chỉ khác nhau cái address thôi. OPC server hoặc là AT driver server mà lúc mà đã kết nối lên AT Ekada thì nó đều là như nhau hết. Dạ. Nếu cần thì giả sử bây giờ em có thể kết nối thêm một cái tắc vào OPC cũng được luôn mà. Chẳng hạn như đây em sẽ tạo thêm một cái tắc khác đi. Pogo 3 đi, chẳng hạn vậy ha. Ở đây thì không có rồi. OPC đâu ta? Đây, lấy luôn cái thằng này luôn ha. Ok rồi, cái phần. Dạ. Em nghe anh ơi. Có mấy cái code mẫu, có cái phần cái câu lệnh mẫu này bạn có thể gửi cho bạn có thể gửi lại cho mọi người được không? Được đó anh. Có gì thì cái project này có chị em sẽ gửi lên trên nhóm luôn. Với lại thêm nhanh là quá, cái... không. Với thêm là cái video này thì bọn em cũng có livestream, nó sẽ lưu được trên group Facebook á. Nếu cần thì các anh có thể coi lại được luôn á. Mình có một cái group Facebook là Atekada and Brand á, thì trên đó sẽ có livestream này, sẽ lưu lại trên đó. Mình có thể coi lại. Ok. Nói chung là trình tưởng các bước mà để có thể truy cập vào được tắc á, thì đầu tiên để có thể lấy start thì bởi vì cấu trúc của nó đi theo thư mục cây mà. Để lấy được tag thì đầu tiên chúng ta phải lấy start ra. Start thì cái câu lệnh của nó là lấy iDriver, gọi hàm start để lấy ra tag. Sau khi có start thì chúng ta sẽ lấy tag ra bằng cái hàm là chấm gọi tag này. Được chưa ạ? Bởi vì cái tag name, của chúng ta có cái format, nếu như mọi người để ý này, cái tag name của chúng ta có cái format là như vậy. Tag name chấm tag name. Được chưa ạ? Đó. Ok. Vâng. Rồi bây giờ thì không biết có anh hoặc có chị có hỏi đúng không? Em có câu hỏi. Ví dụ như là cái tag sum ý cái tag internal ấy thì mình có thể cho vào data logger để cho vào MySQL không anh nhỉ? Em nói rõ về cái mục đích giúp anh chút đi. Cái tag mà internal ấy, tag nội ấy anh. Thì mình có thể cho nó vào data logger để log vào MySQL không anh nhỉ? Ý em là khi mà mình viết một cái tool mà thay vì gắn giá trị của từng tag thì giờ mình gắn nguyên một cái start. Rồi lúc chạy lên thì trong cái start đó có bao nhiêu tag là nó log hết. Tính cả tag nội cũng log vào được đúng không anh? Được hết, nhưng mà lúc này là mình phải cốt lại em. Bởi vì cái start này cái start này là nó không có giá trị nha. Em coi là em cứ tưởng tượng nó như là một cái thằng quản lý thôi. Nó đâu có value đâu. Value là nằm ở tag mà.
Đây này, mình mở lại cái ái tag border cho dễ nhìn nhá. Cái thằng tag nó đâu có cái value gì đâu mà mình để cho nó lốc nhỉ. Đây. Rồi rồi rồi. Đúng không? Rồi. Đây, thằng Vâng. tag này nó đâu có giá trị gì đâu, em thấy không? Nó chỉ có cái tên với cái thời gian update thôi. Em coi nó như là một cái thằng quản lý ấy. Nó ra lệnh cho một cái thằng tag này. Tụi mày hả? Tao là như vậy này. Cứ 1 giây là tụi mày cập nhật dữ liệu cho tao. Kiểu vậy thôi. Thì trong này này, 1 giây là nó cập nhật dữ liệu lần này. Thấy không? Thằng này nó mới có value chứ cái thằng này nó đâu có gì đâu. Thế kiểu mà nào cũng- mình anh cũng Nam phải ơi, nếu tắt. mà muốn lưu ấy, nếu mà muốn lưu thì mình lại phải tạo một cái tag tag ngoại đúng không? Tag ngoại để nó giống như là mấy cái tag power kia để Đúng rồi, chính xác. rồi. Tạm gọn giống như là một cái giá trị lưu tạm đấy em. Rồi em hiểu. Nên thành ra anh nói là lúc mà làm triển khai dự án á, chúng ta sử dụng cái thằng internal memory này rất là hay luôn. Kiểu như là một cái thằng trung gian ấy. Kiểu như một thằng trung gian. Anh Nam ơi, hình như là nếu mà chỉ cần ví dụ như là mình hiển thị cái tổng của tác nội, hiển thị cái tác nội nên giá trị của tác nội trên C# ấy, thì hình như là đợt trước theo như em tìm hiểu thì cũng có câu lệnh để lốc, để chỉ mình code nó lốc thẳng vào chứ không cần được qua em. cái ấy đúng không? Có một cái câu lệnh á, Rồi em hiểu rồi. Nói chung là nhưng mà ở đây mình có nhiều cách. Một á, là thông qua tag trung gian như thế này, nhưng mà thường á, thì nên đẩy vào tag. Bởi vì giống như là chúng ta đẩy vào một lần nhưng mà chúng ta có thể làm cho nhiều cái luôn. Giả sử anh lấy ví dụ nha, cái tag này chúng ta đẩy vào giá trị là bằng 20 đúng không, thì chúng ta vừa có thể hiển thị này, vừa có thể làm xử lý ở lem này, vừa có thể log này. Rồi. Mà nếu như code trực tiếp luôn thì nó chỉ làm được một cái thôi. Giả sử như em code trực tiếp hiển thị thôi là nó chỉ hiển thị thôi, trong khi mấy tính năng khác thì phải code tiếp không hay. Không, ý em là nha, ví dụ như là theo đợt trước em làm ấy thì có ví dụ như là giá trị của cái tác nội này hiển thị trên tick box ấy, thì mình có thể code là cái tick box ấy, cái giá trị của tick box phi thẳng vào. Rồi. Có thể phi thẳng vào. Vâng. Nhưng mà nếu được thì cứ thiết kế theo cái kiểu như anh vừa làm đây, tức là trung gian. Còn những cái thằng nào mà tính toán process trung gian á, thì chúng ta sẽ làm đây. Rồi ok. Rồi. Để em cảm ơn. Em hiểu. Không biết có anh hoặc có bạn nào có câu hỏi gì nữa không ha? Rồi, nếu không thì em sẽ qua một cái phần khác một phần nó sẽ nâng cao hơn xí nữa. Chắc thời gian hôm nay là chúng ta cũng chỉ là liên quan tới cái tạo dự án này thôi ha, chứ cũng bởi vì lần này nó cũng khá mất thời gian á. Rồi nếu như mọi người ok phần này á, em sẽ đi cao một cái phần cao hơn ha. Cái này thì sao hả? Cái phần này nó sẽ đại ý là kiểu giống như là tính toán. Khi chúng ta click, nó chỉ tính toán khi chúng ta click vào button ha. Rồi, một câu hỏi đặt ra bây giờ làm sao mà để chúng ta có thể tính toán tự động được nhỉ? Tức là giả sử mà khi mà cái giá trị Pogo 1, Pogo 2 này nó tự thay đổi. Khi nó thay đổi là nó tự tính toán luôn. Dùng Timer đúng không anh? Cách dễ nhất là dùng timer. Cách một là dùng timer. Ở đây thì chúng ta có một cách một là dùng timer. Cách hai dùng cái kiểu như là khi giá trị thay đổi thì nó sẽ tự thực hiện câu lệnh. Đúng rồi, có nhiều cách ha. Dùng timer. Nhưng mà lưu ý luôn là cái kiểu dùng timer này á thì nó cũng chỉ không hay. Bởi vì thằng nào cũng timer như thế thì nó rất là tốn CPU. Nên thành ra nói chung là mình cứ đi từng bước thôi. Bởi vì cái dự án nhỏ, chẳng như cái dự án bé xíu á, thì code thế này luôn cho nhanh. Giả sử hoặc dự án là nhỏ nhỏ dùng timer cũng được. Chứ còn những dự án phức tạp mà chẳng như là liên quan tới mà những lúc là anh Vạn có đề xuất là làm tool á, thì cứ một tool là một cái timer như thế thì kéo thả ra khoảng vài trăm cái timer thì nó đơ máy chắc chắn luôn. Lúc đó chúng ta phải dùng những cái sự kiện. Nhưng nói chung thì mỗi cái nó sẽ có một cái điểm riêng. Ở đây em sẽ trình bày hết tất cả giải pháp, mọi người tùy theo, thấy cái nào đơn giản, thấy cái nào làm lẻ thì mình làm. Ở đây chúng ta sử dụng cái timer. Mọi người lưu ý luôn là cái timer này là system window form.timer nhé. Tức là đây là một cái timer của Windows Form. Trong cái phần .NET, cái phần Visual Studio WinForm chúng ta có 3 cái timer á.
Thì hai cái timer kia thì em sẽ nói sau. Nhưng mà ở đây thì chúng ta đang làm quen với cái thằng system window.form.timer, tức là nó là một cái tool nằm trong cái gói cài chung với cái thằng window form luôn. Ở đây là interval, tức là sau bao lâu nó tính toán lần, nó gọi sự kiện lần, ví dụ như là 1 giây, đúng không ạ? Phone là true gì đó, bật lên là nó chạy ngay không, chế độ bình thường là phone, được chưa? Rồi tính toán tự động mà bằng cách thứ nhất là dùng timer thì sao nhỉ? Thì chúng ta đăng ký cái sự kiện đi. Đó, tính toán tự động dùng timer. Ở đây khi mà form load lên, ở đây thì chúng ta khai báo thêm một cái sự kiện là form load đi. Để làm cái này thì trước tiên chúng ta cần phải tìm hiểu thêm một cái sự kiện nữa là bắt sự kiện. Khởi tạo xong cấu trúc data. Trong cái kiến trúc phần mềm của ATCADA thì cái Arriver này nó được coi gần như là cái core, là cái linh hồn của toàn bộ kiến trúc phần mềm ATCADA. Thì khi mà phần mềm chạy lên mà nếu có Arriver thì nó sẽ làm tuần tự các việc sau. Việc đầu tiên là nó sẽ đọc cấu trúc tắc từ tắc file, nó tạo ra cái cấu trúc cây như vậy. Nó tạo ra cấu trúc như vậy. Sau khi tạo cấu trúc xong thì nó sẽ kết nối đến tới các server nếu cần thiết. Tức là giả sử phần mềm chúng ta kết nối tới OPC thì nó sẽ tự động kết nối đến OPC. Nếu chúng ta kết nối đến AT Driver server thì nó sẽ tự động kết nối tới. Sau khi tạo cấu trúc xong thì nó sẽ tự động kết nối. Kết nối xong thì nó sẽ tự động update mà lên lại luôn. Thì cái quá trình mà từ lúc tạo ra cấu trúc tắc file, từ tạo ra cái cấu trúc cây này, tạo ra cái cấu trúc cây data này từ tắc file, cho đến cái bước mà nó kết nối được tới các driver, kết nối được tới các server chúng ta thành công thì nó sẽ mất một khoảng thời gian. Mà chính xác hơn là chúng ta không biết khi nào mấy cấu trúc cây này được khởi tạo thành công. Ví dụ như là dự án nhỏ thì nó khởi tạo gần như tức thời, nhưng mà dự án lên tới cả chục ngàn hoặc là vài trăm ngàn tắc thì có khi nó loát cần cả mất mấy giây, đúng không ạ? Vài trăm ngàn tắc thì có khi loát cả gần chục giây cũng có đấy. Thế nên thành ra một cái chúng ta là không biết khi nào thì cái cấu trúc data chúng ta khởi tạo thành công. Bởi vì chỉ khi cái cấu trúc cây này hoàn thành này thì chúng ta gọi mấy cái lệnh này mới được, nếu không là nó trả về null hết, chưa tạo thành mà, đúng không? Nên thành ra ở đây chúng ta phải có một cái sự kiện là bắt cái sự kiện driver này khởi tạo xong cái cấu trúc dữ liệu, thì nó có một cái sự kiện nó tên là iDriver construction completed, cho chúng ta biết là cái quá trình khởi tạo đã thành công. Khi mà khởi tạo thành công này thì lúc này chúng ta mới chạy cái timer này. Lúc này thì chúng ta mới chạy cái thằng timer này. Hình như lúc nãy Nam kích vào cái timer nó tạo ra sự kiện rồi. Vâng, để em coi xem nó không cho đặt tên hay sao nhỉ? Chắc là mình phải xóa kia rồi ha. Rồi hình như mình thấy Nam kích vào cái timer rồi. Dạ, để em coi lại. Nó đơ nó lắc luôn. Nên thành ra mà lúc mà mọi người code thì mọi người phải để ý ngay là trước khi làm cái gì, chưa tính tới là code log hay là gì hết thì chúng ta phải bắt cái sự kiện là driver completed chỉ khi nào cái driver này nó khởi tạo xong. Ui xui, cái chương trình của em load luôn. Chỉ khi nào mà cái iDriver load xong thì chúng ta mới làm đến các bước tiếp theo, để đảm bảo rằng là cái cấu trúc data của chúng ta là được khởi tạo thành công, không bị thiếu sót, không bị mất start mà cũng không bị mất tắc. Mọi người nhớ cái sự kiện đó nhé. Lát nữa tạo ra một cái custom tool thì cái việc khai báo cái sự kiện đó là cũng là việc đầu tiên luôn. Sau khi mà khai báo sự kiện đó xong thì chúng ta mới tính đến làm gì tiếp. Bước đó là bước đầu tiên. Mọi người điều xíu nhé, máy em nó bị lắc, em vừa phải tải lại.
chỗ này nó lại không cho đổi tên ta. Thôi, khó khăn quá thì cứ để tên Timer 1 đi nhé. Ở đây thì khi mà cái sự kiện, cái này nó cũng mất luôn này, nó không có lưu này, giờ phải cốt lại. iDriver iDriver 1 bắt cái sự kiện là construction completed ha. Đó. Để gõ nhanh á, là mọi người là ghi dấu cộng, dấu bằng rồi nhấn dấu tab cái là nó sẽ tự động tạo ra. Thì khi mà sự kiện xong thì lúc này chúng ta mới chạy cái thằng timer enable bằng true. Lúc này khi nó nhảy vào cái sự kiện này, 1 giây nó sẽ update lần ha. Và khi vào đây á thì chúng ta sẽ có cái timer này á, thì chúng ta sẽ tắt nó đi. Đề phòng giả sử trường hợp mà cái quá trình tính toán của chúng ta mất thời gian á, thì coi như sẽ có 2 vòng lặp nó vào cùng lúc. Giả sử nó xảy ra lỗi ở đó, tính toán mất hơn 1 giây chẳng hạn, ở đây chúng ta đang để cái thời gian interval là 1 giây đúng không, thì 1 giây nó sẽ vào đây lần. Thế thành ra nếu như chúng ta mà cứ cho nó chạy liên tục á, thì giả sử cái quá trình tính toán mất thời gian hơn, là như mất 2 giây đi, tính toán chết xong nó vào lần nữa là coi như là chúng ta đang chạy hai lần liên tiếp. Nên thành ra là khi vào đây là tắt timer, sau khi tính toán xong xuôi rồi á, thì chúng ta mới bật cái timer lại. Đó. Theo logic là chúng ta sẽ copy nguyên cái đoạn này vào, đúng không ạ? Theo logic thì chúng ta sẽ copy luôn cái đoạn này vào, nhưng mà như thế nên mọi người có thấy nó rất là mất thời gian, đúng không ạ? Đây, lần nào là cũng vào một cái đoạn code y chang luôn, đoạn này là y chang nhau này, chỉ đến khi nào đến đây này, đến bước này là cái value 1, value 2 nó mới khác thôi. Đến bước này này, lấy value 1, lấy value 2 khác thôi, chứ còn toàn bộ các stat của chúng ta là nó là cố định mà lần nào chúng ta cũng gọi là cái hàm này thì rất là mất thời gian. Nên thành ra ở đây chúng ta sẽ có một kỹ thuật, chúng ta sẽ khai báo một cái biến, nó gọi là fill, tức là khai báo một cái biến, chẳng hạn như một cái thêm, một cái biến nổi, biến tạm gì đó. Chúng ta sẽ khai báo đây là stack, đây là gì, đây là gọi là tag power 1. Dạ, private i tag. Tức là khai báo kiểu này thì chúng ta chỉ cần là khai báo rồi gán giá trị một lần thôi, sau đó chúng ta sử dụng luôn. Rồi cái này hàm này thì chắc là em comment ha, không cần tính nữa ha. Rồi, đăng ký sự kiện Pogo 1, Pogo 2, tag 1, tag 2, rồi tag tổng nữa ha. Tức là những cái biến, những cái tag nào mà chúng ta có thể sử dụng nhiều lần, sử dụng nhiều hàm, sử dụng trong nhiều lần, sử dụng trong nhiều hàm, thì chúng ta nên khai báo nó là một cái biến như vậy. Đó. Rồi, chúng ta sẽ thực hiện khai báo hàm này ở đâu? Thì khai báo ở đây đấy. Khai báo ở đây. Chúng ta sẽ khai báo ở trong cái thằng này. Đây người thấy không? Sau khi cái cấu trúc dữ liệu này được tạo xong thì chúng ta sẽ vào đây khai báo. Đây, tắt Power đây, nó trỏ rồi đây. Power 2 đây. Chúng ta gắn. If tag Power return hết. Nếu có một cái nào bằng null thì sau khi mà khởi tạo xong cấu trúc stack này thì chúng ta return. Thì lúc này cái hàm timer này chúng ta rất là gọn, xóa đi được luôn. Đó, chỉ cần một lần duy nhất, đúng không ạ? Ngay cả cái hàm sự kiện này cũng vậy. Nếu như cái hàm sự kiện này chúng ta bỏ cái hàm này ra vào đây, tức là chỉ khi nào mà cái tag của chúng ta mà đảm bảo hết, không có cái nào bị null á, thì chúng ta mới cho phép là gọi sự kiện click. Wow, mà giờ cũng không cần thiết nữa, có thể bỏ đi, nó y chang nhau mà.
Rồi cái logic là như vậy nha mọi người. Đầu tiên á, là chúng ta phải khai báo cái sự kiện là transaction completed, là bắt cái sự kiện cho chúng ta biết là khi nào arriver khởi tạo xong cấu trúc dữ liệu. Cái kiểu khái niệm sự kiện này nó cũng giống như trong lập trình pick hay lập trình chúng ta có khái niệm ngắt ngoài á, thì nó cũng như thế, thông báo cho chúng ta một cái biến cố, một cái sự kiện nào đó xảy ra mà chúng ta chưa biết, không biết khi nào nó xảy ra. Thì khi nào mà nó xảy ra thì nó sẽ gọi cái hàm này. Thì khi vào cái hàm này thì chúng ta sẽ lần lượt khai báo các stat này. Nếu các stat này đều thỏa mãn là không null, bởi vì nếu như mà giá trị rộng thì chúng ta return trả về rồi không làm gì hết. Sau khi mà kết quả các tag này là nó đều khắc null thỏa mãn thì chúng ta mới chạy cái timer. Khi chạy vào timer thì do cái tag pogo 1 đây, mọi người thấy không, tag pogo 1 đây chúng ta đã gắn giá trị rồi, thì chúng ta chỉ cần là tag pogo 1 chấm value thôi, không cần phải get thêm một lần nữa. Rồi giờ chúng ta sẽ xem cái logic của nó nhé. Giả sử ở đây chúng ta sẽ cho nó khoảng tầm 3 giây tính lần ha, để mọi người thấy là có cái gì nó xảy ra nhé. Rồi chạy lên. Đó, đây là khi này nó khởi tạo xong này, mất cũng một khoảng thời gian phải không? Đó, bình thường hết. Rồi sau đó đến đây mới chạy timer. Chạy timer thì khoảng tầm 3 giây sau thì nó sẽ đến đây. Ở đây có cái sự cố gì rồi, sao timer nó không lên đây? Mọi người để em xíu để em kiểm tra lại nha. Timer được chỗ này là phải timer, timer true. Cái project này build của chúng ta nó bị lỗi gì rồi đây? Cái thằng timer chúng ta nó bị gì rồi đấy? Mọi người để em xíu nha, em xóa cái thằng timer em add lại có sao? Rồi, chúng ta build rồi chạy lại rồi nhé. Rồi, khi mà chương trình chúng ta chạy lên, đây, form đã lên rồi đây. Nhưng mà phải một lúc sau thì cái thằng driver construction created này nó mới chạy. Đây là cái thời gian mà delay thì nó đảm bảo là nó đã tạo xong cấu trúc data cũng như là kết nối được tới các server hết rồi. Thì nay chúng ta sẽ chạy cái timer. Theo logic thì khoảng tầm 3 giây sau thì nó sẽ nhảy vào đây. Enable bằng true. Rồi mọi người đếm xíu nha. Phone coi.
Em thử cái hàm khác thử coi. Timer start. Chỗ này là timer stop. Ồ, hình như cái chương trình Windows của em nó bị lỗi gì rồi ấy này. Ở đây thì chúng ta có một quy trình là khi sử dụng timer á, thì có đầy đủ các bước là chúng ta phải khai báo cái sự kiện driver committed đầu tiên. Chúng ta khai báo cái sự kiện driver committed. Xong khi xong xuôi thì chúng ta sẽ khai báo ra cái cấu trúc tắc này. Chúng ta gắn nó trong một cái biến nổi. Rồi sau khi đến xong rồi xong xuôi thì chúng ta mới chạy các timer. Ở đây thì xem không hiểu sao cái timer này nó khá là ngổ ta. Đây để em coi lại coi timer. Sao cái timer này không chạy nhỉ? Sao chiếc của enable này thì nó lại chạy mà đến đây thì timer này nó lại không chạy ta. Rồi ok, hiểu rồi. If
Rồi, ok nhé mọi người. Rồi em sẽ kiểm tra lại nha. Rồi chúng ta sẽ chạy lên. Có thằng nào null thì nó sẽ return ra. Rồi stop. Value 1, value 2, value là bằng 20. Rồi. Vậy là xong coi như là cái project chúng ta rồi đấy. Ở đây thì lúc này em có dính cái lỗi mà liên quan tới cái xử lý đa luồng á, thì lát nữa đến cái phần sự kiện em sẽ nói sao với mọi người ha. Rồi quay lại cái project demo của chúng ta, là cứ ở đây chúng ta để cho nó một cái timer là cứ khoảng tầm 3 giây thì chúng ta sẽ tính toán một lần. 3 giây là nó cứ vào đây tính value 1, value 2, chuyển sang kiểu số, sau đó cộng tổng hai cái lại, sau đó ghi xuống đây. Rồi bây giờ chúng ta có thể thay đổi giá trị nhé, 15 chẳng hạn đi, thì tính toán kết quả của nó phải ra 35. 15 cộng 20, 25 này đấy. Rồi giả sử chúng ta đã khoảng tầm 5.5 ha. Kết quả là phải là được 20.5. Này, mọi người để ý xem là cứ khoảng 3 giây nó để nháy xanh một lần không? Thì cái nháy xanh này á, là có cái sự kiện là write completed. Tức là khi nào mà nó ghi thành công á, thì nó sẽ hiện lên một cái xanh để thông báo này. Để ở đây mọi người thấy là chúng ta lấy thực hiện cái hàm write liên tục này. Đây có thực hiện hàm write liên tục. Thì chúng ta không nhất thiết phải ghi. Ở đây chúng ta có thể làm cái hàm so sánh if value chấm toString. Ở đây chúng ta sẽ so sánh đi. If string. Nếu như mà cái giá trị của tắc total value mà bằng với cái thằng value toString thì chúng ta không cần. If nếu như mà nó không bằng thì chúng ta mới ghi ha. Cái hàm string equal này là cái so sánh, đây là cái hàm so sánh string. Nếu như mà hai thằng này nó không bằng nhau thì chúng ta mới ghi. Còn nếu bằng nhau thì khỏi cần ghi. Được chưa? Rồi chúng ta chạy lên lại nhé. Thì nó sẽ tránh được cái trường hợp là nó cứ bị nháy màu xanh đó. Bởi vì cái nháy màu xanh này là một cái thuộc tính có sẵn trong cái gói tool rồi. Nó xảy ra khi mà chúng ta ghi. Khi mà update đó, ví dụ nhé 20 này, thì sau khi ghi xuống nó sẽ có một cái nháy xanh này. Thì cái nháy xanh này là thông báo cho chúng ta biết là khi nào là được ghi thành công. Dạ, rồi giờ hết nháy rồi. Bởi vì nó sẽ so sánh. Chỉ khi nào giá trị khác nhau thì nó mới ghi thôi. 20 còn 30, kết quả 50. Đó. Đây là cách đơn giản nhất chúng ta làm. Là cứ khoảng tầm đặt một cái timer tính toán á, sau bao lâu thì chúng ta thực hiện một cái chu trình nhiều lần. Rồi, đến đây thì không biết có anh hoặc có bạn nào có câu hỏi thắc mắc gì không á? Mình có thể đặt câu hỏi đây để em giải đáp luôn. Năm ơi, Vâng, em nghe anh bạn. ở trong cái chương trình timer 2 của tích ấy, thì mình thấy có cái câu lệnh là timer stop và timer start ở hai đầu ấy. Dạ. Năm có thể nói thêm cho mình cái chỗ này được không? Tức là kiểu này anh bạn. Tức là cái chu trình của đây em để là cứ 3 giây là tính toán một lần phải không anh? Đúng rồi. Nhưng mà cái quá trình tính toán này của mình là mình giả sử nó xảy ra lỗi đi thì nó tính rất là lâu chẳng hạn. Hoặc là một số cái quy trình chẳng hạn như sau này anh làm liên quan tới log database á. Log database mà lúc mà nó bị mất kết nối hoặc là cái database mà kết nối không thành công á, thì cái khoảng delay của nó là rất là mất thời gian. Rồi, một câu hỏi đặt ra là giả sử khi mà cái timer này á, chúng ta đặt 3 giây thì cứ mặc định sau 3 giây là nó nhảy vào đây một lần. Đúng rồi. Cứ 3 giây là nó nhảy vào đây một lần. Nhưng mà đặt câu hỏi giả sử như là cái hàm này chúng ta xử lý trên 3 giây thì sao? Thì lúc này là coi như là sẽ có hai hàm cùng nhảy vào. Thì đôi khi cái trường hợp này nó sẽ làm cho chúng ta tính toán sai. Nên thành ra chúng ta ở đây mới có một cái mẹo
là khi vào timer thì chúng ta tắt timer đi, Ừ. để cho nó không có nhảy vào, không có một cái luồng nào vào nhảy vào hết. Sau khi mình tính toán xong xuôi á, thì mình mới bật timer này lại để tránh cái tình trạng như em nói á. Tức là mặc dù tính toán xử lý chưa xong nhưng mà nó lại nhảy vào timer một lần nữa. Thì đây là một cái mẹo, một cái kỹ thuật mà khi sử dụng liên quan đến cái timer, tránh cái tình trạng là có nhiều thằng là cùng nó nhảy xung đột vào. Vâng, em lấy ví dụ một cái đơn giản như vậy này. Giả sử ở đây em không để top nha, ở đây giả sử như là em cho ví dụ đi, ví dụ như là một cái sự cố nào đó chẳng ra, nó làm cho chương trình của chúng ta bị đứng, bị đơ đó, trong khoảng tầm 10 giây chẳng hạn thì sao. Thực hiện đây nó slip 10 giây, 10 giây mà cái thằng timer này cứ 3 giây là nó vào một lần, nên thành ra cứ 3 giây sau nó nhảy vào, 3 giây sau nhảy vào, 3 giây sau nhảy vào, mà mặc dù trong khi là cái hàm này chúng ta chưa xử lý xong. Thì cái trường hợp mà để cho nhiều cái nhảy vào như thế nó có thể xảy ra lỗi, nên cho an toàn là cứ đặt một cái timer stop rõ ràng như vậy á. Vâng, tránh cái tình trạng là xử lý chưa xong mà đã có hàm khác gọi tới. Rồi. Vâng. Ok. Tại vì mình cũng lúc đầu thì mình cũng chưa nắm rõ, là mình sợ ví dụ mình thêm một cái timer high stop vào đấy thì bên dưới nó có hoạt động được không ấy, dưới cái không sao anh, không sao anh. Okay. Tức là coi như timer anh cứ coi nó là một cái thằng độc lập riêng á. Nó không ảnh hưởng chương trình. Mình gọi timer stop thì nó vẫn thực hiện từ trên xuống dưới. Đến đây thì mình lại timer start thì nó lại chạy lại. Sau 3 giây thì nó mới nhảy vào đây. Đến đây là nó dừng timer không hoạt động. Thực hiện xong xuôi thì mình mới gọi timer này nữa. Nên thành ra là cái timer này của mình á, mình đặt 3 giây nhưng thực tế là cái vòng của nó là phải trên 3 giây. Cái thời gian trên đó là cái thời gian chúng ta xử lý này. Dạ. Đây là một cái kỹ thuật, một cái mẹo mà để tránh những tình trạng là nó bị xung đột. Rồi. Anh Nam ơi, anh nghe đi Quyết ơi. em có câu hỏi là đợt trước ấy thì em cũng sử dụng cái đoạn code này của anh ấy, thì để ghi ngược lại vào PLC ấy thì em thấy là nó không ghi vào được anh ạ. Không ghi hả? Em để timer thời gian bao lâu? Nó chỉ đọc lên thôi chứ nó không ghi vào được ấy. Cái này mình sử dụng là mình có ghi trực tiếp trên AT Driver server được không? Đúng rồi đấy. Có phải là em kết nối PLC này với AT Driver, xong rồi em sẽ thay nó, AT Driver sẽ load các thông số từ PLC lên, nhưng mà ví dụ em mà thay đổi cái giá trị của ở AT Driver ấy thì nó thay đổi được một phát, xong rồi nó lại load ngược lại từ PLC lên, chứ nó không thay đổi theo cái số của mình thay đổi ấy. Vậy là do ở dưới PLC rồi chứ đâu phải là do ở trên đâu. Nó ghi xuống xong nó nhảy lại giá trị cũ phải không? Vâng. Vậy là do PLC á, tức là nó không cho phép ghi á. Rồi. Nói chung là muốn test ghi được hay không thì trước mắt là em cứ test ở trên AT Driver server hoặc là OPC trước. Nếu như mà OPC và AT Driver server mà ghi được á thì lên phần mềm cũng ghi được luôn, chắc chắn. Còn trường hợp như em nói mà ghi xuống rồi nó nhảy giá trị sang đầu tiên là nhảy sang số mới, sau đó nhảy sang số cũ á, trường hợp này là cái vòng quét của PLC nó không cho á. Rồi, vâng. Rồi em cảm ơn. Rồi. Không biết về cái phần này thì không biết có anh ở đây, có anh hoặc có bạn nào có câu hỏi thắc mắc gì không ha? Mình có thể đặt đây em có thể giải đáp luôn á. Buổi hôm nay thì coi như anh em chúng ta thao đổi thảo luận á. Ở đây thì theo như đề xuất của mọi người thì em sẽ có trình bày đi sâu một xíu về một số kiến thức liên quan đến lập trình như đó thôi. Coi như phần này là nó nằm ở cái phần lập trình nâng cao này mọi người. Coi như là ở phần này là chúng ta coi như là đã thành thạo một số cái tool cơ bản rồi. Giờ chúng ta sẽ tự phát triển, tự tạo ra dự án riêng của mình. Vâng. Hoặc không ở cái phần này á, ở đây có thể đây là đi theo quy chuẩn này. Còn không thì mình có thể sử dụng một số hàm nhanh có cung cấp. Đây, chúng ta có thể sử dụng một số cái hàm nhanh như sau này. Để sử dụng cái hàm này thì chúng ta cần sử dụng cái gói thư viện. Cái này thì nó có thể không đúng lắm nhưng mà ở đây thì tùy mọi người. Có hai cách ha. ATKDA tool. Chúng ta add thêm cái thư viện là tool extension á.
method. Đây là một số hàm viết mở rộng cho driver. Thì thay vì chúng ta đi từ trên xuống dưới này, chúng ta có thể viết một cái hàm ngắn gọn như vậy. Tức là ví dụ như là tag power sẽ bằng iDriver chấm get tag iDriver 1 chấm get. Đây, chúng ta có thể tùy vào cái trực tiếp này luôn. Đây là tag name from tag file, tức là nó sẽ theo cấu trúc là như vậy. Đây, đây, chuyển y chang vậy luôn. Coi như là thì nó về cơ bản thì nó không thực hiện đầy đủ các bước như này, nhưng mà cái hàm này là một cái hàm viết tắt, là một cái hàm mở rộng. Chúng ta xem để sử dụng cái hàm này thì chúng ta sẽ sử dụng cái gói là Atkada tool iteration method này, khai báo thêm vào. Lúc này là chúng ta sẽ khai báo theo kiểu là start name chấm tag name, tức là bằng power chấm power 1. Đấy mày để yên rồi. Một ngấn này. Tắt bút rồi, mày đừng ngay tắt chụp cho Thật. Tag name. Rồi tiếp theo đây là rồi tương tự tag 2, tag power 2. Đó, get tag by name. Thì lúc này cái hàm truyền vào chúng ta là cấu trúc. Mọi người để ý ha, đây là hai cái kiểu khai báo ha. Nếu như mà chúng ta khai báo chi tiết từng cái start hoặc từng tag thì chúng ta sử dụng cái cấu trúc như thế này. Còn nếu mà sử dụng cấu trúc này thì tên nó sẽ tương tự như là trong tag file. Cái hàm truyền vào là tag name from tag file, tức là start name chấm tag name. Tương tự tag gì nhỉ? Tag total power đúng không? Nó nằm ở trong là cái internal chấm total power. Đó, chúng ta có thể comment cái đoạn code này. Đó, check một lần. Yeah. Rồi chúng ta thử chạy lên nhé. Kể về kết quả thì nó cũng ra gần tương tự như nhau hết thôi. Thì đây là một cái hàm tiện ích viết thêm, hỗ trợ chúng ta lúc lập trình mà khi mà muốn chúng ta build nhanh. Đó, các tag này đều khác không hết này. Đó, kết quả nó vẫn chạy tương tự hết. 12 cộng với 30 là kết quả là 42 đúng không? Ồ sao chưa tính nhỉ? 30 cộng 2 42 đây. Đó. Đó, mọi người để đây ha. Cái comment đây là đi theo đúng quy trình này, là đi theo cấu trúc cây. Còn cái hàm này thì coi như là một cái tiện ích mở rộng. Cái này thì nó sẽ đi theo đúng cái chuẩn của Ekada hơn, là driver đi vào start, để từ start thì chúng ta sẽ lấy ra các tag. Còn cái hàm này thì hỗ trợ cho việc lấy nhanh. Thực chất thì coi như cái hàm này là một cái hàm như vậy này, nó đi đầy đủ từng bước như thế này thôi, mà trải qua là chúng ta mà viết nó thành một cái hàm rồi truyền vào để nó tính toán đỡ cái việc phải lập trình code nhanh hơn kiểu vậy. Nam ơi, cái hàm lấy nhanh này Nam không sử dụng cái null Check null hả anh? Cái phần null check null ấy không cần thiết cái này nó tự động check luôn anh. Giả thì sử như là giả sử như đến đây mà nó bằng null này, giả sử như đến đây mà khai báo start mà bằng null thì coi như tag này bằng null luôn. Rồi. Vâng. Coi như tức là cái hàm này là coi như là nó đã viết sẵn, nó đã check cho mình rồi. Nếu như bằng null tức là cái tên này sai, còn nếu không null là chính nó luôn. Vâng. Thế thì tiện hơn nhỉ? Dạ vâng. Để sử dụng cái hàm này thì chúng ta sử dụng cái thư viện này. Khai báo cái thư viện tool iteration này là cũng có trong cái gói cài của Atkada luôn đấy. Ok Nam. Dạ. Đó. Bởi vì thực sự là cái khúc mà thế này cái khúc mà logic thế này là tùy theo từng dự án nó sẽ có khác nhau. Có cái điểm chung là ở đây thì chúng ta để lúc mà sử dụng được cái kiến trúc mở của Atkada thì chúng ta sẽ thực hiện một số bước. Bước đầu tiên là khai báo cái sự kiện này để biết khi nào chúng ta có thể lấy các giá trị tắc.
khi nào chúng ta có thể thực hiện các tool cái tính toán này dựa trên cấu trúc dữ liệu của iDriver. Sau khi mà ở trong cái hàm này thì chúng ta sẽ khai báo các tắc. Và khai báo tắc xong thì chúng ta sẽ thực hiện tính toán gì đó. Nói chung là về cơ bản là kiểu mà kiến thức mà liên quan đến tạo tool custom gì đó dựa trên nền tảng AT thì nó cũng chỉ dừng ở mức này thôi. Khúc dưới này là coi như là chúng ta tự chế, tự viết thêm tùy theo dự án của mình. Rồi, đến đây thì ở đây là sử dụng timer ha. Rồi sẵn tiện đây em sẽ viết thêm một cái nâng cấp nữa. Là cách thứ hai là dùng sự kiện. Cái này là hôm qua mà anh Luận có thắc mắc hỏi em đây. Tức là khi mà làm sao mà chúng ta tự động tính toán không dùng timer, mà là khi mà sự kiện thay đổi là nó tự tính toán luôn. Khi tắc thay đổi giá trị. Khi tắc thay đổi giá trị thì chúng ta có một cái sự kiện. Đó là sự kiện tắc value chain. Đó. Được chưa? Đến đây. Thì đến đây thì em sẽ tắt timer đi nhé. Chúng ta tắt timer đi. Rồi đến đây chúng ta sử dụng sự kiện. Dùng sự kiện là sao hả? Ở đây. Dùng sự kiện thì chúng ta cần khai báo là tắc power 1 này. Sự kiện tắc value chain. Bằng. Một cái hàm tương tự. Khi tắc power 2 thay đổi. Thì hai cái hàm này đó, nó gọi hai cái hàm này. Thì trong hai cái hàm này thì chúng ta sẽ viết ra một cái hàm private void update value. Đó. Và khi mà sự kiện này một trong hai thằng này thay đổi thì chúng ta sẽ gọi cái hàm này. Khi mà giá trị đã thay đổi thì chắc chắn là cái tổng nó sẽ thay đổi rồi. Thế không cần bước so sánh này nữa. Đó. Mọi người hình dung cái khúc logic code này của em phải không ạ? Đây. Đầu tiên là khai báo ra các tag. Sau đó đăng ký sự kiện. Ở đây if chứ. Ở đây thúc này thì mình phải so sánh này. If tag power 1 in null hoặc là tag power tức là 2 in null hoặc là tag total null thì chúng ta trả về không có làm gì hết. Còn nếu như mà nó khác null thì chúng ta sẽ khai báo sự kiện. Tức là câu lệnh này nghĩa là sao? Tức là khi cái tag power này thay đổi giá trị thì nó sẽ chảy cái hàm này. Thì khi vào cái hàm này chúng ta sẽ gọi cái hàm update value tương tự đối với tag 2. Đấy chưa? Khi vào đây thì nó sẽ tính toán và sau đó tính ra giá trị tổng và update lại cái giá trị này. Đây là ghi theo kiểu sự kiện. Mọi người thấy không? Ghi kiểu này là không cần dùng cái timer nào hết. Thì khi làm mà lên cái dự án custom tool thì chúng ta nên viết theo kiểu hướng sự kiện như vậy, không nên sử dụng timer. Bởi vì timer thực sự thì nó thứ nhất nó cũng không chính xác, không bắt được cái thời điểm chính xác á. Giả sử giá trị thay đổi rồi nhưng mà phải tầm 1 giây, 2 giây hoặc 3 giây sau nó mới cập nhật theo cái interval của timer chúng ta set. Và một vấn đề nữa là giả sử như chúng ta đặt timer cái giá trị nhỏ thì nó gây áp lực lên CPU rất là nhiều. Tức là nó cứ update liên tục, nó cứ check cái vòng của nó liên tục, mặc dù giá trị của các tắc không thay đổi nhưng mà nó vẫn cứ check. Thì điều này rất là tốn CPU, mà trong khi cái quy trình process này nó không có cần thiết. Trong khi cái ứng dụng chúng ta là chúng ta chỉ cần check cái giá trị, chúng ta chỉ cần tính lại cái giá trị tổng mới khi mà các số hạng thay đổi thôi. Còn nếu giá trị nó vẫn giữ nguyên thì cái tổng nó vẫn giữ nguyên mà thôi.
Được chưa? Rồi, nhưng đến đây thì có một cái sự kiện giúp em nha. Tức là chỉ khi nào mà giá trị này nó thay đổi thì nó mới gặp hàm này. Rồi, nhưng mà chỗ này chúng ta cần phải gọi thêm cái hàm này thêm một lần nữa. Đây. Cái này là sao ạ? Cái này là mục đích là để tính toán giá trị ban đầu. Ban đầu khi mà chạy lên á, thì nó không có bật sự kiện đâu. Giả sử chạy lên là 10 á, thì mình giả sử thì mình phải cập nhật nó xuống là 20. Chứ nó, bởi vì lúc mà chạy lên lần đầu á, thì cái sự kiện tag value trên này là nó chưa hoạt động. Chỉ khi nào giá trị thay đổi nó mới hoạt động thôi. Nên thành ra chỗ này chúng ta cần phải ghi thêm là update value một lần nữa. Mục đích là để tính toán cái giá trị ban đầu. Rồi, giờ chúng ta chạy đến thử nha mọi người. Đó. Nói chung là tùy theo cái dự án mà chúng ta sẽ có cái cách lập trình khác nhau nha mọi người. Cái kiểu viết theo kiểu sự kiện này chỉ khi nào mà cái dự án nó lớn lớn xíu hoặc phức tạp một xíu. Chứ còn không dự án bé bé thì cứ viết thăm mơ cho nó lẹ. Update nào. Được chưa? Rồi, bây giờ mọi người cứ để ý ha. 42 này. Rồi bây giờ là khi nào mà giá trị của cái tắc này nó thay đổi là nó sẽ nhảy vào đây. Nó sẽ bắt cái sự kiện. Khi nào giá trị của tắc thay đổi thì nó mới nhảy vào. Được chưa? Đây. 12 còn 30 là 42 đấy không? Giờ chúng ta thay đổi rồi nhé. Bằng 0 rồi rồi. Giá trị vừa bằng thay đổi là nó nhảy vào đây đây. Tính toán lại. Nó thấy không ạ? Bình thường nó không có nhảy vào. Bình thường không nhảy vào. Nó chỉ thay đổi khi nào mà giá trị của tắc thay đổi mà thôi. Rồi. 12.5 chẳng hạn đi. Giá trị vừa thay đổi là nó vào. Đó. 42.5. Được chưa? Tiếp tục 12 thay đổi giá trị tiếp. 12.5 chẳng hạn. Đó. Khi nào giá trị thay đổi thì nó mới vào. Đó. Thì làm theo kiểu hướng sự kiện như thế này thì nó vừa logic, nó vừa dễ quản lý mà nó cũng tốt hơn cho cái ứng dụng chúng ta. Chúng ta chỉ xử lý khi nào mà nó cần thiết. Cụ thể ở đây là khi giá trị tắc thay đổi mà thôi. Còn những cái thao tác thừa thì chúng ta không thực hiện. Thì đây là cũng là một trong những cách mà để tối ưu cho cái dự án Escada của chúng ta. Rồi, đến đây thì không biết có anh hoặc có bạn nào có thắc mắc câu hỏi gì chúng ta có thể đặt câu hỏi nhé. Đây là viết theo kiểu sự kiện. Chúng ta tắt, chúng ta chấm một cái sự kiện tag value trên. Khi chúng ta đăng ký sự kiện này thì khi mà giá trị tag thay đổi thì nó sẽ gọi cái hàm này. Rồi, đến phần này thì không biết có anh hoặc có bạn nào có câu hỏi thắc mắc gì không ha? Chúng ta có thể đặt câu hỏi đây. Ok, cái này phần này không cái này. Dạ, cái phần này thì ok đâu phải anh Luận ha. Ok. Đến bước này là khai báo tắc xong rồi anh thêm một cái bước này là ok này. Tại hôm qua là thử như nó câu lệnh nó không như này. Nó thử mấy nó không được. Dạ. Rồi, bây giờ thì em có thể tạo ra một cái như theo yêu cầu của anh Vạn luôn và cùng cả anh Luận luôn là mình sẽ có thể tạo ra một cái tool thực ra xong. Thế để có thể tạo ra một cái tool mà có thể kế thừa thì ở đây em sẽ tạo ra một cái tool nhanh là cùng thực hiện đơn giản luôn, là tính toán như thế này, là tạo một tag 1, tag 2 tính tổng ra. Thì em sẽ làm mở một cái project. Thì sau này chúng ta có thể phát triển dựa trên nó thôi. Bởi vì tạo ra một cái tool thì nó cũng có các bước như sau, là đầu tiên là gắn làm sao mà cái tool này chúng ta có thể gắn được cái driver, làm sao để gắn được tag, rồi sau khi làm sao bắt được cái sự kiện driver connected để biết khi nào cái cấu trúc data của chúng ta load xong, rồi chúng ta get tag. Đây, get tag xong thì chúng ta bắt sự kiện. Bởi vì đa phần mà khi liên quan đến các tool thì chúng ta đều có liên quan đến sự kiện hết. Một là timer, khi mà cần những cái sự kiện nào mà có tính theo chu kỳ liên tục như là log data chẳng hạn. Còn đại đa phần là sử dụng event theo kiểu tag value chain hoặc là status chain hết. Rồi,
Ở đây có thể tạo ra được một cái thư viện, thì ở đây em sẽ tạo ra, mình sẽ chọn cái solution này, rồi sau đó vào add new project, chúng ta sẽ chọn ra một cái nó có tên là library ha, library project, đây, class library project. Cái này nó chỉ chuyên về cái thư viện DOL thôi, không phải WinForm, cũng không phải WebForm, không phải gì hết, nó là một cái thư viện. Thì iDriver, iTunes là cũng được xây dựng dựa cái này. Ở đây em có thể tạo ra, đặt tên cái project của chúng ta là custom tool chẳng hạn ha, custom tool ha. Sau này khi chúng ta làm dự án thì chúng ta có thể đổi tên bất kỳ, tùy theo cái tên công ty hoặc là một cái tên nào đó chúng ta tự đặt. Rồi, về cái tool của chúng ta thì ở đây mọi người để ý này, nó có hai loại. Loại thứ nhất là chạy ngầm. Loại thứ nhất là chạy ngầm ở dưới như này này. Thì cái này nó gọi là component. Mọi người để ý ha. Cái loại thứ nhất chạy ngầm dưới này nó gọi là component. Cái loại thứ hai mà cái loại có cái giao diện như vậy này thì nó gọi là user control. Nó gọi là user control. Đây. Cái loại có giao diện là nó sẽ như vậy. Add user control đây. Chúng ta có thể đặt ra là cái tên của nó là user control đi. Cái tên không được trùng, cái tên không được trùng. Chúng ta đặt một cái tên khác. Chúng ta đặt một cái tên là display tool ha. Đó, nó có giao diện mọi người này. Em thử kéo thả ra một cái label nhé. Vậy ghi đây cho nó cái chữ là hello chẳng hạn này. Được chưa? Rồi bây giờ chúng ta build nhé. Đó, lúc này ở trên cái form 1 này, mọi người sẽ thấy ngay display tool này. Nó show ra ngay cho chúng ta đây luôn này. Kéo thả ra. Thấy chữ hello đấy không ạ? Y chang như bên này đấy. Đó. Đây. Bên này chúng ta thiết kế sao thì bên này nó xuất hiện y chang như thế. Đó. Giả sử bên này chúng ta thiết kế hello rồi thêm mấy cái text box label gì đó ha. Nên chúng ta kéo thả ra vài cái text box giờ này đi. Cái form này chúng ta để cho nó kiểu 3D chẳng hạn. Thiết kế sao? Border style 3D chẳng hạn đi, thu nhỏ lại. Rồi chúng ta build lại ha. Thì ở đây chúng ta thiết kế giao diện thế nào thì đến khi mà lúc chúng ta kéo thả ra nó cũng y chang như vậy luôn. Đây. Mọi người thấy y chang không? Đó. Thì đây là cái kiểu tool liên quan đến giao diện. Rồi cái tool thứ hai là nó sẽ chạy ngầm giống như iDriver hoặc Timer đây này. Giả sử đây chúng ta sẽ tạo ra một cái tool nữa ha, thì nó là một cái component. Giả sử ở đây chúng ta sẽ tạo ra một cái tool nó tên là adder, tức là cộng hai số với nhau ha. Này nó là một cái component không có giao diện gì hết, chỉ có cái giao diện code thôi. Thì lúc này chúng ta thử build nhé, xem rồi nó ra cái gì ha. Đây, nếu như là đây đây có cái adder đây, kéo thả ra nếu là component thì nó sẽ chảy ngầm ở dưới đây. iDriver với Timer là cũng được xây dựng dựa trên cái thằng component này hết. Đó. Được chưa? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ qua thiết kế. Mọi người cứ để ý cần 2 ý đó thôi. Tức là nếu như mà lúc chúng ta thiết kế, nếu như chúng ta cần giao diện trong gói iTunes của chúng ta có một số tool có giao diện như là label, textbox, Island Viewer, Reporter rồi Heterogen gì đó thì nó được xây dựng dựa trên user control. Còn mà cái nào mà chạy ngầm, ví dụ như iDriver, Alarm Logger, Data Logger hoặc là iWebport, iCloud Type
thì nó được xây dựng là dựa trên cái nền là component. Rồi trong cái header này giờ chúng ta sẽ viết một đoạn code để chương trình tính tổng hai số. Thì đây chúng ta sẽ khai báo ra một số cái thư viện cần thiết. Đầu tiên là thư viện ATCADA. Đây là cái để lấy ra cái chúng ta cần add và run ha. Khi vào đây chúng ta cần add hai cái là iRiver và Tool Extension để chúng ta một số cái tiện ích mở rộng như là gắn smart tag hay gì đó. ATCADA rồi using chúng ta sẽ chọn vào cái thư mục kia Tool Extension method. Rồi còn có thêm một số cái thư viện là tag collection, tức là giả sử như chúng ta mà cần khai báo để cho phép là gắn tag thì chúng ta sẽ dùng cái này tag collection. Ở đây chúng ta sẽ khai báo iRiver là một cái field ha, iRiver. Coi như đây kiểu như là một cái biến nổi á, cho phép gắn vào đây. Rồi private ở đây tương tự giống như bên này chúng ta khai báo này, giống như là cái logic bên này thôi. Đây ở đây chúng ta có các tag này thì bên này chúng ta cũng có đầy đủ như thế, y chang như thế thôi. Mọi người thấy là không có gì khác biệt phải không ạ? Ở đây thì để cho lúc mà code cho rành rọt thì chúng ta có thể phân vùng nó ra. Mấy cái thằng này nó còn được gọi là field, là các biến nổi. Chúng ta quy hoạch ra như thế. Property là các thuộc tính mà cho phép bên ngoài truy cập vào. Đây chúng ta sẽ có các constructor. Constructor. Rồi chúng ta sẽ có một loạt các method. Cái chỗ region này là cái region này, đây là một cái từ khóa hỗ trợ trong Visual để cho phép chúng ta quy hoạch code theo từng vùng nó dễ nhìn hơn. Thì cái thằng này là cái hàm hỗ trợ chúng ta method. Rồi việc đầu tiên chúng ta cần làm là khai báo iRiver để cho gắn iRiver. Đó. Thì ở đây thì nó sẽ còn có một số cấu trúc liên quan đến get set. Cái này thì mọi người có chịu khó tìm hiểu liên quan tới lập trình trong hướng đối tượng ha. Ở đây thì coi như em sẽ viết sơ sơ qua rồi em sẽ hướng dẫn sau. Tức là sao? Đây là coi như là một cái biến nổi này. Khi mà ở ngoài gọi cái hàm iRiver lớn này thì chúng ta sẽ trả về cái thằng này. Get là lấy giá trị, còn set là gán. Được chưa? Thì ở đây thì chúng ta sẽ cần làm một cái bước là driver bằng value if. Thì chúng ta sẽ gắn như này, driver bằng value if driver không bằng null. Nếu như driver không bằng null thì lúc này chúng ta sẽ gọi cái sự kiện driver committed. Được chưa? Trên này thì cần có thêm một đoạn lệnh. Cái đoạn này là kiểu như là bỏ cái sự kiện đi. Tức là giả sử mà khi chúng ta gắn một cái driver mới đi, tức là trong một project chúng ta có driver 1, driver 2, chúng ta kéo thả ra vậy đi. Thì khi mà chúng ta gắn set là gắn giá trị, khi chúng ta set với giá trị mới thì chúng ta cần phải bỏ cái sự kiện mà chúng ta đăng ký đi. Bỏ cái sự kiện thông báo là khi nào khởi thảo xong. Rồi chúng ta gắn giá trị mới. Gắn giá trị mới xong thì nếu mà giá trị này khác null thì chúng ta mới đăng ký. Mọi người cái hình dung là kiểu như là mới vào phòng thì cần phải đăng ký. Còn khi ra phòng thì cũng phải đăng ký một lần nữa là để thông báo là đi ra. Được chưa?
cái chủ đăng ký chấm cộng này là coi như hiểu là đăng ký đi vào, còn cái dấu trừ bằng này là coi như là đăng ký đi ra, là bỏ đi, không xác nhận nữa. Tức là xác nhận driver này là đã được add vào PHP tool chúng ta, rồi cái dấu trừ này là bỏ đi sự kiện, đã thông báo là cái driver này chúng ta là được bỏ đi, nó được thay thế bằng một cái driver khác. Rồi chỗ này thì mọi người có một số rồi chúng ta sử build rồi nhé. Đây, kéo thả ISR ra, chúng ta coi property của nó này. Mọi người thấy cái driver đấy không? Đây là cái mà chúng ta cần gắn vừa khai báo xong này. Nhưng mà so sánh với cái thằng ở trên driver xem, nó có một cái là AT setting hoặc là mấy cái thằng này này, để có một cái thông báo là AT setting thì làm sao để có cái này? Thì ở đây thì chúng ta sẽ có một cái thuộc tính category gì đó. Này, chúng ta có một cái thuộc tính là kiểu như khai báo cái tiêu đề cho nó, khai báo ra một cái tiêu đề. Chúng ta sẽ có là trong ngoặc vuông đây, category đây, đây đặt tên cho nó nằm trong cái nào, giả sử ở đây đặt tên là AT Ekada setting đi. Dạ, rồi chúng ta build lại thử nhé. Đây mọi người thấy không? Lúc này driver chúng ta đã nằm trong một cái tiêu đề tên là AT Ekada setting. Đó. Rồi sau này thì nó sẽ tự động load cái thằng iDriver chúng ta luôn. Rồi, ở đây mọi người thấy để ý xem là khi mà chúng ta có một số tool này, khi chúng ta re vào thì nó sẽ có một cái description. Đây, là một cái chú thích. Mọi người thấy đúng không ạ? Đó. Mà cái này của chúng ta là khi re vào là chưa có gì hết. Thế để có thể tạo ra cái chú thích đó, chúng ta sẽ có một cái thuộc tính nó tên là description. Dạng như hello world chẳng hạn đi. Description này thì có thể tùy chúng ta chọn ha. Rồi build lại để coi. Đây, khi re vào là thấy có chữ đây. Đó. Đây là chú thích, giải thích thêm chúng ta cái thuộc tính này là gì. Rồi tiếp theo đây là cái thuộc tính này là để gắn iDriver. Giờ làm sao để gắn tag? Gắn tag thì chúng ta sẽ khai báo ra một cái public string. Bởi vì tag name của chúng ta là một cái string mà. Đầu tiên chúng ta sẽ khai báo là power 1 chẳng hạn đi. Đó. Public string power 2. Dạ. Yes. Set. Rồi. Để cho nó nằm trong cái này. Đây là power 1. Đó, đây là power 2. Rồi build lại xem thử nó ra kết quả sao nhé. Đây, mọi người thấy không? Trong mục AT setting bên cạnh driver thì chúng ta có power 1, power 2 đây. Nhưng mà cái chủ power 1, power 2 này mục đích của chúng ta là cần gắn tag. Mục đích làm sao để có thể tạo ra cái này này. Tag name này khi vào đây á, nó sẽ sổ chọn ra một cái danh sách này để chúng ta chọn tag. Thì để làm được cái điều đó thì chúng ta sẽ viết thêm một số cái câu lệnh hỗ trợ sau. Nó cái này nó sẽ liên quan tới cái thằng, nó sẽ liên quan tới đến một cái thằng trong kia, trong cái gói tag collection đây, trong cái gói tool notation đây, tính năng liên quan tới smart tag. Chúng ta sẽ gọi cái thằng là gọi ra một cái editor
editor này có tên là Smart Tag, cái mã của nó là tie up, Smart Tag, Smart Tag editor, Smart Tag editor. Rồi tie up UI, UI cái này là nó nằm ở trong cái thư mục là system. System drawing. Đây, vậy là giờ chúng ta đã gắn được tắt xong rồi đấy. Đó. Rồi tiếp tục gắn tắt cho cái thứ hai thì gõ thêm cái câu lệnh mã lệnh này vào. Rồi, bước còn lại thì sao ạ? Rồi copy y chang như cái mà chúng ta đã làm bên này qua. Đó. Rồi, vậy là coi như chúng ta đã build xong được một cái tool đơn giản đấy là tính toán hai số. Khi giá trị của các tắc thay đổi, tắc 1 thay đổi, tắc 2 thay đổi thì nó sẽ vào đây thực hiện tính toán và cập nhật lại vào cái tắc total. Chúng ta đi qua từng cấp như vậy ha. Vậy bây giờ có thể áp dụng vào cái dự án của chúng ta nhé. Đó. Chúng ta không cần một cái này nữa. Rồi build lại. Thì đây là cũng coi như là một cách mà để chúng ta triển khai một cái dự án custom theo cái mong muốn, theo như mục đích của chúng ta. Dựa trên cái nền tảng là ATCADA, chúng ta có thể phát triển đi lên. Chỉ cần nắm những kiến thức cơ bản là cách làm sao để khai báo, làm sao để truy cập đến cái data thông qua iDriver. Rồi việc còn lại chúng ta là phát triển đi lên. Rồi kéo thả iDriver ra nhé. Ở đây quên một cái, quên mất. Còn một cái nữa. Ở đây sao nó không báo lỗi nhỉ? Quên mất. Ở đây còn cái nữa là total power. Chưa? Chỗ này thì quên mất, đây là chúng ta phải gắn vào đây là cái tắc gì đó, là cái power 1 này. Chỗ này là chính là gì ạ? Chỗ này là power 2. Lúc này là cái tool của chúng ta là có tính kế thừa. Đây là thực hiện một cái phép tính tổng. Đó. Nếu như code thì cứ phải copy code. Còn viết mà theo kiểu tool này là chỉ cần kéo thả ra, dùng khi nào thì kéo thả khi đó. Rồi, gắn lại ha. Đây là power 1. Đây là power 2. Đây là đây. Đó, xóa đi làm lại cho nó an toàn coi.
chưa? Rồi chúng ta build lên. Rồi thử debug thử ha. Chạy lên. Thì khi vào đây thì nó sẽ chảy cái hàm mà khi nào mà load xong á, thì nó sẽ vào cái driver construction này. Đó. Chưa? Rồi. Đây, tính toán giá trị như thường đấy. Đó, bây giờ là coi như chúng ta không có code, không có làm gì trong Windows Form hết, mà tất cả mọi thứ nó là bằng tool hết. Ở đây cái form này giờ chúng ta có thể qua đây xóa toàn bộ code luôn, coi như là cái coi như là cái kỹ năng mà lập trình chúng ta mà lúc vào đến bước làm tool này ấy, đã lên một cái cấp level mới rồi. Đó, cái timer này giờ cũng không cần thiết luôn. Đó, bởi vì cái hàm trong này thì nó y chang thôi, không có gì hết ha. Đó, cái chương trình form này chúng ta bây giờ mọi người thấy ngay là nó rất là gọn, không có gì hết ha. Đó. Tất cả mọi thứ là chúng ta dùng tool hết. Những cái nào mà tính toán thì cho chạy ngầm, những cái nào hiển thị thì cho hiển thị cái này, là dùng user control. Đây, mặc dù phía sau này là không code dòng nào mà nó vẫn chạy như thường. Đó, 31 khi mà sự kiện thay đổi thì nó sẽ tự động tính toán lấy 31 cộng 30. Rồi từ từ đếm xíu, sao chỗ này nó bị gì rồi. Nó đọc lên hơi chậm á. Đó, thì coi như là cái phần trình bày này của em cũng coi như là đang thao tác một cái dự án mà khi mà các anh và các bạn khi triển khai dự án ở công ty mình cũng vậy á. Khi mà các anh các bạn đã quyết định mà áp dụng AT-Akada vào trong cái dự án của công ty á, thì chúng ta sẽ dựa trên cái nền tảng lõi của AT-Akada, mà cụ thể đây là các AT Driver server, các driver đi kèm và cái linh hồn của cái phần mềm là iDriver. Thì thông qua một số cái hàm cho phép chúng ta có thể truy xuất trực tiếp vào trong cấu trúc dữ liệu của iDriver thông qua bằng một số cái cách mà em vừa trình bày từ đầu buổi đến giờ á, thì nó sẽ lấy ra được cái data, và từ cái data này thì chúng ta có thể xào nấu thành ra một cái dữ liệu, hoặc tự thiết kế ra một cái custom tool để phục vụ cho cái dự án của chúng ta. Nên thành ra đối với sử dụng AT-Akada mà khi chúng ta áp dụng á, thì gần như là nó không có giới hạn. Có chăng thì nó chỉ phụ thuộc vào là cái thời gian, cái công sức với cái khả năng lập trình cũng như là cái óc sáng tạo của mình thôi. Đến đây thì không biết các anh và các bạn có câu hỏi gì không ha? Nam ơi, mình hỏi một câu này. Dạ vâng, em nghe. Cái chạy ngầm thì tạo ra cái biểu tượng chạy ngầm thì cái đấy thì mình cũng nắm được rồi, nhưng mà mình hỏi một chút, ví dụ như kiểu là tạo ra cái nút bấm, mình lấy ví dụ như nút bấm các bạn hay tạo ấy, đúng không? Ví dụ một cái tạo ra cái tool nút bấm chẳng hạn nhé, thì khi mà tạo như vậy thì mình muốn chỉ có một hiển thị là chỉ có một cái nút bấm mình kéo ra ấy, nó không có cái chữ form 1 ở trên như thế Được anh. thì làm như thế nào nào? Cái này có một cách anh. Em để ví dụ nha, ở đó thì mình sẽ dùng kế thừa. Tức là có hai cách, tính ra là có ba cách ạ. Cách thứ nhất là dùng cái thằng component nhá. Cách thứ hai là tạo user control. Và cách thứ ba là kế thừa tên các tool đã có sẵn của Windows Form. Rồi em lấy ví dụ như vậy nhé. Đâu rồi nhỉ? Add. Lúc này chúng ta sẽ add vào đây là một cái class custom button ha. Okay. Rồi ở đây thì ghi là public, sau đó anh làm kèm thêm bước là kế thừa lại từ cái thằng button này. Đó, button này nằm Windows Form. Đây,
thấy được không? Đây này. Đó. Rồi giả sử trong cái đoạn code này thì chúng ta có thể tạo ra một cái luôn. Chẳng hạn như đây là cái hàm khởi tạo ha. Custom tool. Thì nó sẽ dựa trên là cái base là cái chúng ta kế thừa. Sau đó nó sẽ giả dụ như thay đổi là cái test đi. Backcaller chứ. Backcaller mặc định của nó là bằng caller color ví dụ như là mới ra thì cho nó là màu red luôn, nền là màu xanh, màu đỏ. Chữ thì màu trắng. Rồi chúng ta thử add lại nhé. Anh thấy được không? Đó. Dạ. Còn về cái phần mà gắn iRiver rồi gắn tắc làm sao á thì mình làm y chang như bên này. Cũng y chang vậy luôn. Là có các bước là gì ạ? Đây. Là khai báo các biến nổi này. Gắn driver này. Gắn tắc này. Gọi cái sự kiện driver committed. Lấy tắc từ driver. Check. Kiểm tra sự kiện tắc value chain. Đó. Cái quy trình của mình là có một cái module, một cái mô típ, một cái luồng như vậy thôi. Nói chung là để sử dụng ATKDA kể cả đối với lập trình nâng cao á, nó cũng không khó. Chỉ cần chúng ta hiểu và sau đó áp dụng vào thôi. Vâng. Ok, mình hiểu rồi. Dạ vâng. Đó. Có 2-3 có nhiều cách nha anh. Cái này á, là tạo ra một cái user control. Nhầm nhé. Cái này là tạo ra một cái user control để cho phép thiết kế phức tạp, tức là kết hợp nhiều cái control với nhau. Cái kiểu adder này á, là một cái component là chạy ngầm ở phía dưới. Còn kiểu mà chúng ta dựa trên một số cái tool cơ bản đã có này. Đây. Dựa trên một số cái tool cơ bản này đã có mà chúng ta muốn điều chỉnh lại thì chúng ta viết như kiểu này của em. Tạo ra một cái class, sau đó 2 chấm, tức là mình kế thừa lại á. Tức là dựa trên một cái đã có thì chúng ta tùy chỉnh, chúng ta modify, chúng ta override, chúng ta modify, cập nhật lại theo mong muốn. Chẳng hạn như ở đây là em kế thừa từ thằng button, sau đó cập nhật lại là cái màu back, màu nền và cái màu test, màu chữ. Vâng. Đó. Mọi người thể thấy ngay là khi mà sử dụng ATKDA mà khi chúng ta đã quen á, là quen ở cái việc mà có thể truy xuất, sử dụng cái tính open, cái tính mở của ATKDA, thì chúng ta build một dự án bất kỳ là cũng hoàn toàn khả năng. Ok, mình để rồi Nam nhá. Dạ vâng. Rồi không biết là có anh hoặc có bạn có câu hỏi gì nữa không ha? Nói chung thì buổi hôm nay thì em cũng cố gắng, nói chung thì so với cái mục đích ban đầu, cái nội dung, cái hướng ban đầu mà em dự định cho cái buổi hôm nay á thì nó cũng hơi khác. Nhưng mà sau khi nghe chia sẻ của các anh thì đa phần các anh mà tham gia và các bạn tham gia buổi học ngày hôm nay á thì chúng ta ít nhiều đều có thời gian tiếp xúc nhiều, làm việc với ATKDA rồi. Nên thành ra em cũng cố tình lại một cái hướng sau đó để cho cái buổi chia sẻ ngày hôm nay có thể góp ích được cái đó để hỗ trợ các anh hơn trong quá trình mà mình sử dụng phát triển lên trong việc là sử dụng phần mềm ATKDA này. Coi như đây là một cái lớp, một cái buổi để nâng cao hơn, cung cấp cho thêm cho chúng ta được một số kiến thức về trong việc sử dụng ATKDA. Sau này mà khi mà các anh sử dụng ATKDA áp vào trong các dự án của công ty mình á, thì việc triển khai dự án nó cũng sẽ linh hoạt hơn rất là nhiều. Đấy, không biết hoặc có anh hoặc có bạn nào có hỏi thắc mắc gì nữa không ha? Nói chung là về cơ bản thì những cái mà yêu cầu liên quan đến phức tạp thì đa phần chúng ta làm ở WinForm hết. Thì dựa trên cái con này đó, mọi người có thể tạo ra một cái tool bất kỳ dành cho cá nhân sử dụng hoặc là dành trong team hoặc là trong công ty luôn. Chúng ta tạo ra một cái class library mới, sau đó add thêm các tool này vào. Về quy trình tạo tool thì nó cũng không có gì hết, nó khá là đơn giản. Đây là các biến nổi, gắn driver, gắn tắc, gọi sự kiện driver collected là để biết khi nào cái cấu trúc data được, cái cấu trúc dữ liệu được load thành công. Gắn tắc, gắn sự kiện. Rồi khúc chuyện này là cái hàm xử lý của chúng ta.
Ừ. Chỗ này chúng ta có thể ghi gọn hơn bằng một cách như thế này. Cái này chúng ta có thể sử dụng lambda express. Lúc này cái code chúng ta nó lại càng gọn hơn nữa. Đó. Mọi người thấy không? Viết ra một cái tool này nó cũng đơn giản thôi mà, đâu có gì đâu. 3 phần, khai báo field, khai báo driver, khai báo tag. Cái hàm này thì có sẵn rồi. Đó, chỉ cần viết thêm cái này nữa là xong. Đó. Cái đoạn chương trình này thì chắc là em sẽ share trong group Zalo cho chúng ta luôn ha. Đến đây thì không biết là có bạn hoặc có anh có câu hỏi thắc mắc hoặc yêu cầu gì nào được không ạ? Em có thể giải đáp ngay luôn. Em thì không có câu hỏi nào nữa. Coi như là buổi hôm nay là biết thêm hơn về cái cách mà tạo tool đúng không? Từ code đúng không? Vâng. Thay vì dùng cái Timer thì nó chán quá, giờ dùng cái này đi. Bởi vì dùng Vâng. cái này là mình kế thừa được. Giả sử như là dùng cái Timer gì đó là phải code. Lấy tag 1 cộng tag 2 bằng tag 3 là code một lần. Lát nữa là có tag 3 cộng tag 4 bằng tag 5 là code thêm lần nữa. Còn dùng cái này là chỉ cần code một lần. Sau là chỉ cần kéo thả ra. Đúng không ạ? Kéo thả ra rồi sau đó gắn vào, gắn tag vào. Muốn cộng số nào thì gắn tag vào số đó, tùy ý mình luôn ha. Thì cái phần này là nó thuộc về cái lập trình nâng cao. Là cái buổi hôm nay là cũng giới thiệu cho đây là có các anh ở bên Inno với anh Luận ở đây. Nam ơi, cho mình hỏi một chút. Dạ vâng, em nghe ạ. Dạ vâng. Tất nhiên mình nhớ ra một cái thao tác lúc ban đầu ấy, tức Dạ. là mình phải mở tường lửa để cho cái AT SCADA này nó dùng được ấy. Thế thì khi mà mở tường lửa thế thì cái security của máy thì với các phần mềm khác ấy thì nó có vấn đề gì không? Tức là ý anh bảo là nó có bị ảnh hưởng gì tới các phần mềm khác không hả anh? Đúng thế, ví dụ như là mình mở tường lửa thế thì cái tính bảo mật của cái máy của mình ấy thì có vấn đề gì không nhỉ? Thực chất thì cái tường lửa là một trong những cái hàng rào security cũng khá là hay của Windows á. Thì cái trường hợp tường lửa ở đây á, thì lúc đó em làm á, là chỉ là check là em, nói chung là khúc đó em làm cũng khá là nhanh á. Tức là để tránh cái tình trạng là nó chặn á. Tức là thường thường cái tường lửa là nó sẽ chặn là từ bên ngoài truy cập vào anh Tuyền. Đúng rồi. Chặn từ bên ngoài vào, thành ra mình có một cái là inbound hay outbound á. Inbound là cho phép từ bên ngoài vào hay không, còn outbound là cho phép từ trong đi ra. Thì thường thường cái inbound này thì lúc này em làm cũng khá nhanh, tức là em mở ra hết là cho phép truy cập vào. Mà lúc mà mở cái tường lửa đó thì chắc ở gì em quay lại chỗ này ha.